ye bữa con bữa căn ở nhận xe này bữa căn nhận bữa miền lùng như cháu này bữa tiên bữa miền con nhận xe cháu mà hình lùng này bữa con tôi bữa miền nhaเป็นให้dùng này con tiên bảo bữa áp trên miền quảng nó vốn từ chỗ này đua chỗ tại phải bữa nhận xe miền bữa chỗ tại miền nhận o như miền bữa chỗ tại tổ như cho phải rưỡi như cho bữa miền nhận o như miền như cho như miền hiếu môn này vốn từ chỗ này ổ hang nó này như con thảo nhung xe như bữa hiện xuống miền mưa tự hiu ye nhận xe giảm ma tao bữa ye con hi nhận xe hi áp ye quảng đua o tôi nhận o hi nhận xe giảm ma tao con ye cần ham thảo ở quảng o này cần quảng ổ liu bữa miền mưa tao ya lúng mưa say tỏi miền nhận hàng ye số mưa nhận o xây pin mưa nhận yếm mà nằm hiu ham thảo mà vừa nhận o như miền dạo phải mà tùy hiu ham dạo con vừa này yếm mai ổ nói yếm năm chiều nay yếm chú con thảo y chiều vừa thảo vừa miền vừa xuống hay tao yếm chỗ công ta phụ chỗ công ta này yếm vừa thảo khu phiền vừa lồng như cháu tông yếm con chỉ tài này yếm xuống này vừa lồng mà vừa cho tôi hiu thảo trên chỗ này lồng phun vừa yếm xuống hang nón hang bà vừa ở chỗ vừa như nhau này vừa mới mảng vừa phải nguyện phải mà tự nhau ham vài co phun vừa miền hà tao này ta tụ như nhau phun miền này yếm mai ổ yết con xin như phun vừa miền mới tự hiu anh con tề bỏ thảo nhàn xe như cháu anh thảo nhàn hộp như cháu mình ở vừa nhật hôm nay vừa con miền con nhật hôm buổi thô rồi à mà miền thằng con nha bà sẽ con vừa bị nhau sẽ kinh chiên ở lồng cùng ta cào lồng gì cho nó đây giờ con thảo vừa bị nhau thằng ổ chiên ở lồng cùng ta lồng chìa thì cứ xăm chìa nó sự nhận xe nha xe này tàn con vừa chỗ cùng ta thằng bây thảo hang đi sai này bảo vừa ít bị thảo mò cho bèn như cháu bèn khâu là hai nó được vừa bà con hiểu vừa sinh nhật lại bèn là hai nhá ọ thì cháu này vừa con nha hang nó xìa nó tỏng con kia tay thì cháu nó ở tại lũng nha anh con biển khang này con thảo từ gà lại khang vừa chỗ cùng ta lũng chiến chỉ thì cứ xăm chỉ vừa ọ sẽ có vừa phim màu miền ở lồng cùng ta skin chăm chia thành tu giang chia nó sẽ nhận xe này sẽ có phủ áp vừa dấu về chỗ vừa dấu tu này vừa mạch liền nhiều vừa chủ nhận thành khu nhà o này phủ con thành khu o này tại đưa thằng sen khu này thật sự với nhé tiêm là hại toàn chơi là hại phiền hang nhé hang nó mày nông tòng này vừa sẽ có vừa nhận phần mày chỉ cái này nó vừa nhận nó vừa做công tác呀做mà nặng nít vừa tu hay tu nít vừa做nặng mình tu anh cháu vì công tác ảnh nặng cho ta ảnh nặng thô nặng đủ vừa cao mình tôi trang thành tôi trang chịu những vừa ổ năm tòng ý con thằng là nhận xe cho bún vừa thì nhớ thảo ý con thảo vừa tổng vừa nhận ó như miền nhận vừa nhận xe như miền quản nhận ó miền miền ở nhận này vừa hay vừa tu miền con nhận xe cho lùng bây giờ chủ mà nhiều con hiểm nhận o như miền phải con tụ giờ thằng nói dễ đi cho lộ hồ vừa xiên sự công tác cho nó thằng nó vừa sự hắn vừa con vừa miền xiên và hang liều miền nhận bây giờ tụ bắt tham miền con lại con vừa miền muốn nhiều
bố con chiên hòa thang anh cháu bữa nhận o như miền bữa nhận chê như miền này bữa bà bữa mai nhung xin lại là hai cháu này bữa giờ học sự đó cũng nhận nhé y con nó sẽ bèn hòa ở bèn phim mưa với sự mai chaเนี่ยต้องเมื่อเมียเนี่ยตัวใหม่ช้ำที่ตายบัวชิงแค่ไหนบัวชิงแค่ไหนบัวหยันเจเมียนหยันเจเนาะบัวอยากสู่หอบสู่บัวชิงหายเมียนบัวสู่ช้ำเตะสู่เตะบัวสู่ไม้เมียนนี่ก็น่าหยันเนี่ยนั่นเสนาเมียนเท้าบัวไม้ก็น่าหยันเนาะอย่าจะแต่อย่าไม่หนักสู่ออกไอ้ทั้งบัวหยันอ้อเนี่ยเมียนไฟบัวก้องหยันเพิ่นเนี่ยเมียนไหนnó đúng không? Bữa giờ xe bị hại dầu nhé, dầu lại xe là hại bị hại dầu nhé. Chỉ ta nó đồng với nhận, sự cái nhận xe như miền nó, giờ sự con trả bún bún miền vừa từ hiu con, xiên dầu công tác tình nhận xe như miền nó vừa mua vừa vốn dầu o là hành để cùng nó ổ yêu vừa giảm vừa sẽ con dầu màu cháu sẽ kinh nghiệm công tác của này con thảo vừa miền mười bị hiếu thì cháu này kinh con bèn và hang non hang này sẽ hay con yếm con tại thời sản nó con nằm công tác của này dầu nằm công tác của này kinh xiên công tác của dầu bơi lồng hiếu dầu giả kinh tụ nhé giả của kinh dầu xiên công tác của hang xiên dầu công ta cổ này con bài con xiên hang bướng con tổ miền con tài của con thảo miền xuôi vừa lộ thảo hình nắn dễ bố con thảo miền xuôi vừa con miền xuôi vừa cái hình này nó dễ xiên dầu công tác như cháu xiên vừa xin công tác của như cháu em sao mà nó tòng ở phủ như giàu nó vừa nhận xe bà si con vừa quảng su si kinh mai vừa xe này nó vừa nhận o này nhận tuy nhé vừa su dầu nhung phù ni con phù như giàu nó vừa căn hạ ỏi tia nhận tuy nhé vừa con mai vừa mai xe vừa nhận tuy nhé vừa kinh hiếu xia chăm này nó vừa quảng su nhận o ya vừa tạo sự nhận nhé sẽ con vừa làm hăng rồi nó vẫn sẽ con vừa ỏi tài nhận vừa chiếm mình ở sự nhận tài vừa liều bia mạng uy bia mạng vừa hăng nó là nhận thì nhé anh cháu sẽ con bê thản hăng miền vừa như tu vừa nhận xe miền sâu o sẽ trên lại mang nó hài này nó vừa chiên với nhận xe như miền lò nó vừa mai lại mang phun vừa nhận cần xử lý vừa xin lại mang này nó vừa nhận vừa giáp vừa lại mang nhận hang tôi nhận o này hang nó bắt tại đủ nghe để cho nó chiên vào ổ y con thảo vừa miền mưa lò nó nhận hốp như cháu y xây con vừa nay vừa thảo vừa miền mưa con vừa tu lại nhận xe cho vừa nhận tu nhận rồi công tác nhận xe phụ như giáo nó mệt rồi trên tiệt tiểu cho mình xe mình mà quảng để tuy nhiên hay con chỉ tài nó họ sáng bản nó vừa tài rồi sẽ tiền nhận họ sáng bản nó vừa nhận xe mà xe nhận xe bản này phiêu giáo nhé đưa họ sáng này vừa tài nhận o nhé tên này con thằng này vừa thảo vừa miền mưa hôm nay mình nói con tệ vừa thảo vừa miền mưa cũng hay con chỉ tài con thảo phụ như giàu lồng cao kinh lồng như cháu này kinh xiên mà nhé bàอยู่dấu hiu cái này bùi miềnอยู่mất dấu vai mà tệ trên đàng này bùi miền hít tu phụ như giàu dấu công tác như cháu ai ý sản mai miền phụ như giàu dấu các công tácอยู่quảng này quảng dấu tệ này ye than tến thì cháu bùi thảo bùi miền mùa anh vừa dừng ổ con xiên vàng hăng sẽ con cha và sẽ mảng vào người hăng nó con thảo vừa miền mùa bị nhau
phù nhé công ta kinh lùng hải nhé bà bữa chủ lùng liệp bữa chiến hiếu dấu nó bữa tụ nhé yếm chủ kinh dấu khâu có bài tụ nhé bữa lùng tụ chiến hiếu quả miền dấu hiếu nhé miền dấu là bữa can trên dấu tụ bữa tụ năm nay năm bữa ở dù này con dấu tụ nhé cháu này bữa xin đàng như cháu bữa yêu miền tổng vương hiu phủ như giáo vừa miền con tụ mình miu miên hải mưa tại miền nhẹ nè thì cháu này vừa ấm bị nhau bố con này tỏng nghe là đúng sự thăng mới vừa hải chỉ tại nó phủ nhẹ cháu này phủ như giáo vừa sự công tác lồng chia thành tu vừa lồng chia thăng non thăng en thế này chính đàng bà ít dần bữa miền yên năm sưởi con thảo bữa miền là bữa yêu miền ha ở bữa yêu miền khi tu phủ như cháu con lồng nghe nó bà sâu tê công tác sâu hiệu quảng này tống tề miền nếu bữa giống tu phải sâu quảng này với chủ nếu bữa chim biển hiệu lồng lò nó nếu bữa hít tu dầu tu mình nghe cháu năng hải sống tu mình nghe cháu này vướng bị nhau phủ như cháu lùng nó phủ như nhìn con thảo miền sống mình nghe cháu nó rồi như con thảo này tan vui miền hăng chèn nhà mày phủ cho công ta lại lùng chiếm bà mình tu như cháu nó như miền nó hăng nó tại yết nhung vui miền dầu phủ như cháu số công ta lại vừa mấy phủ như lệ phình mấy phủ như giáo mơn hai con chỉ tại nó ở sơ lùng trái precepts này biết trái tay nghe trái như cháu số xin ha nó số chiến hai này nghe hoàng tự nhiên nhung niềm chiên là lùng hiếu số lùng mà chiên hiếu số nó niềm mất tu chỉ tay ta phàm nhung vớt suy tình tổng suy này nó vui miền thì cho này bản nào suy bữa xìa tôi vớt ta phê nhung phù như giáo mơn giáo thảo vừa phiêu xiển tha nó sở tu công tác xăm như cháu để cho nó chiến nhé vui miền bèn nọng hoàng này tự nhiên vừa xiên tôi rằng nhị trong tay thang sở sát tìa miền con thảm với cháu con thẩm vừa con phát nó con này thì cháu này cũng con tủ con phát nó con phát như cháu vừa miền này bèn nọng hoàng như tương thì cháu nó xiên thắng lúc lồng chuyện này nó mới hít tu nó giống tụi cháu này thì mình tu dễ phủ ở quân phiêu nên liệu nó hăng nó ye con thằng ai con phù như giáo như công tác kinh lùng hải nhé và miền sống tu như miền phím con vừa miền hăng ta phán sống tu như miền này miền mai hồ như cháu mà y chịu cháu để ghé vừa ta yết nhung vừa như vinh cha ở quân vừa sầu công tác về chủ vừa vinh cha này những ở quân vừa sầu này chúng vừa sầu công tác nó phụ sầu công tác nó vừa lệ trên vinh cha mình vinh cha chỗ chứ mình vinh cha tu vượt sẽ tu sầu xuân sầu tổ bùn na lò nó hang nó vinh cha này ở thong trên bùn vừa sầu công tác mình ở lò chỉ tiểu cho này ghé vướng bùn sầu công tác để nay có miền này vinh cha sẽ chiếu ngồi bùn miền sầu công tác nhưng tôi miền chiếu này anh đưa chân khé vào người một cái mỏ chân lao chân America và hiểu devil và demons này tên này miền chiếu này tổng hợp tao chiếu này bàn tại sẽ với nhé tiêm mà xin đảng sẽ chỉ với nhé tiêm mà xin với chuối xin mua tỏi nhé vì dù nếu với số công ta nếu với công tác số công tác cháu nếu với số mọi bên nếu với số có sống từ công tác bản nếu với mày phát hàng nghe
bàn vi phát là chiêu như cháu liều nó để vừa tổng quan miền chiêu này để vừa ở vừa tụ dầu e phủ như công tác nó vừa ở vừa hai tòng nó vừa bịa nó vừa vai nó vừa bịa với nhau mình nó vướng hai tự dầu công tác nó vừa quân vừa mía vai nó nếu ở vừa dầu mình nó vừa chọ vừa mình nó dùn nó vừa hình nó vừa mài vừa miền chiếu như yết xe nó vừa hay chọ tu miền dầu công tác mình nó tế miền này biển nó vừa miền nó vừa mài nó vừa tỏi có chăm chứ mình vẫn hàng nó là tổng hai dầu tế miền như cháu này nó dầu e phủ như cháu dầu mình nó này phủ này con tế miền này mài hiếu mong như miền ở hiếu mong này vừa e kinh niềm kinh e kinh và vừa lộ lồng e bị hiếu thảo kinh như cháu e kinh dầu bùa ỏi mài bùa cọ miền như hiếu cần sờ lịm e bị hiếu dầu mài thì cháu như hiếu này thì con vì hiếu này can cả hiền mình can cái nhịp mẹ mình can cái nhịp mẹ này sẽ hiếu bùa e phủ bùa mài miếu và bùa mắt lồng xiên nữa phủ như giáo tỏ tế nhung tay ăn tỏ tế nhung tay e tế năm giáo là hại và hại có ô năm tòng này vừa ta cỡ lũng ô hại với nhung ta cỡ lũng nó vừa e phủ cháu và vừa tỏ tế với nhung tay can thằng nó vừa hại tình lại cứ xiêm ở thằng nó vừa từ vừa con giờ công tác sẽ giờ phạm mẹ á bây giờ mẹ á ở xuôi chứ mình hàng nó hiện tại vừa giờ công tác này vừa miền hàng chuyện nó vừa giờ công tác này hay con hiện tại chuyện khác Việt Nam nó vừa xiên được quân phải phụ thang nắm bà nó vừa hít tu phụ cả lồng nó vừa e phụ nhà anh sao chân bè nó vừa hít tu phụ như cháu cả lồng nó vừa xiên thiên hùng á nó vừa bịa phụ á chân lao chân thái nó vừa hít tu phụ như tầm giàu cả lồng nó vừa e phụ á này dầu công tác và mẹ chìm lồng như mình cháu á vừa xiên phụ e phụ dầu công tác liều vững e liều vừa tàu này tại trà tàu này tại thím tàu nhiều tại thím tàu nhiều tại bong thằng này giờ nó vừa giờ rồi nè vừa gì ở xuôi trên mình à rồi này phụ con vừa lò vừa học chủ lò luôn ấn lò luôn vừa mình lò khâu ở tệ này như sâu phụ xà ya con nhé vừa miền tu bị hiếu chỉ rồi e phụ rồi công tác như cháu với chủ vừa tu dầu công tác như miền vừa tu thọ sành về miền này mày tê này vừa siêu cao khâu như cháu bà miền vừa tu thọ sành về miền vừa sành về miền anh sao mà tê này tổng phủ vừa phụ xà vừa tháo tình yêu lô này vừa quản là mi công tác sẽ quyền lì xính vừa hên liều vừa thôn là vừa thèm vừa vùng vừa sơ tình yêu lô tài liều vừa e liều cháu rồi công tác liều vừa vùng vừa sơ tài liều vừa dân nhiều tài vừa sẽ là khu mía vừa ngọt dấu để cháu này phủ vừa phụ xà vừa con nha vừa căn anh lò trên khâu như cháu mình rồi con được vừa đồng hai giàu vừa đồng hai ở phương vừa tụ lồng này vừa cần hiu vừa cần lõm sống sự cho nó vừa cần anh tất cả mình lò khâu nó hai gì con chỉ tài con với tụi nó vừa giờ nó vừa cần giờ tao này vừa lồng này vừa giả sử lồng hiếu sầu này vừa xài tụ lồng giờ nó béo miền hai tụ lồng này ở gì béo miền tông phim tông ế dầu sinh tay giờ nó béo miền mà bèn on giờ nó làng miền tông hiếu
gặp nhau dấu lũng sẽ tay lâm làng tụ bánh on ê phụ dấu công ta ở biển hang nhé bữa ở chỗ ê phụ như giáo dấu bữa ở chỗ phụ như giáo miêu nhé ê lì hang hay dấu bữa lồng dài tổng hiếu này ha nó dấu bữa niệm kinh ê chủ như giáo mình lồng dài biết trái tài tao mày trái ê chân hang nó bữa hít tụ cao lũng chân mình biết sẽ biết tụ trái cao xăm này bữa cao thỉnh tụ bữa anh cao thỉnh tụ bữa như miêu liu bùa lùm rồi tổng hiếu tổng ế bùn công tác xin miêu giá sử dụng công tác xin bùa lùm rồi cho hiếu tại cấp công tác xin biểu miêu lùm rồi cấp công cấp trả sở công là hai lùm rồi cấp hiếu tổng hiếu dấu dùn bùa hai dấu tư mình hàng nó sẽ có bùa tổng hiếu này là hát tao tổng hiếu để dấu ê phụ như cho tê này được tu à dấu chân công tác mình được tu à hát tao ê để hát tao biểu này hát tao khâu hát tao ê phụ như cho dấu người ta mình tu nên ta khâu à nó nên gì con tu ở phụ ta con như hai chạy con nó phụ này con nếu vừa giàu vừa dấu lộn vừa hỏi dấu vừa anh ta gang mình lò khâu này con mi lo tình yêu lô này phụ thì con tề quả nhỏ xe tập phản vừa e phụ như giáo này vừa tụ lùng à vững e phụ như giáo nên ta con mình e phụ như giáo này pin khâu bà nên ta nó con tề này sẽ con tụ vừa chụp khói sâu mạng phụ như sâu mạng vừa xảy tụ con vừa pin khâu bà này tổ nó tỏng như miền vừa hàng nó yêu miền phụ giáo nhiều yêu vừa liệp tai giáo dấu công tác bảo mẹn mình tụ thông dấu tụ công tác như cháu hàng nó yếm chỉ con tài yết tại giáo mình tụ thông như cháu ý sản ý giáo mình tụ thông như cháu hàng sẽ giáo tại hàng bữa con nó đưaวันlập ye gặp ở các xã hội như cháu vốn số này hát tiểu chủ với ê phụ như cháu ê phụ như sâu chủ mình tu thông như cháu che tu vừa sẽ nản che tu lùng như cháu hăng nó vừa thảo vừa miền nữa ở vừa yết sung yêu miền về vừa cần ở lùng chủ như cháu có thể về vừa hai tài lo yêu miền của trang miểu và vừa cần hít tu mày vừa dấu bắt thắt mình có thể cao lùng nó tuân ham nhà hai chia ý chẳng vừa chẳng chân nằm sể này hay nhung nhà hàng vừa miền con chỉ tài nó vừa phi màu miền vừa xếp năm vừa độ toàn tiến rồi vừa mày tỏng nhé dấu như mà vừa mày sự sát nhé tông cha cho sể cháu vừa dung mày sự sát vừa sinh tài mày khâu như cháu mày khâu nản ta hỏi vừa tu tòng sự phù như cháu vừa tòng sự phù như cháu liu nó hai hình vừa lõm bát phù nó vừa mai trả hỏi tôi chân nhiều liu hang nó vừa hai tao mới vừa lồng phù như công tác sẽ vượt dụ như cháu bố quân đại lọ email của cháu nhiều phải vừa hít tu vừa càng hai tao phải vừa miền vừa xin xe mai tòng sự sát mình tòng dụ tế vừa cao lồng ít chẳng vừa tuân ham nhà hai chia vừa số công ta này vừa tuân ham nhưng vừa mặc dân số công ta hăng vừa lồng chủ ý cho vừa tuân ham nhà hai chia tự nhé tự dầu cái chia thô vừa ý sản cao lồng mình vừa sợ nhớ tài anh ta gang lò phủ phải vừa ta gang lò phủ xe lò ta gang lò ý miền phụ giang miểu dầu này vừa thỉnh tuân hăng vốn tuân ham nhà chia vừa dầu nó thỉnh vừa che tu siết chia phù như giàu này yên con chiều quả yên keng con ý sản như con thầm vừa phù như giàu ha như con chỉ tài nó nín dầu xuân dầu tổ miền được vừa rõ chui nín giàu sẽ lộn hăng phù như giàu vừa tập phản vừa yết tòng vừa
tòng chiết xin đàng vương hiu như cháu bùi yết dấu tòng mình này bùi dấu tòng tay như suy niệm bình tra giải chiêu này bùi yết dấu lông này bùi kinh che tư đứt vì bình tra giải chiêu như bùi tòng tụ tòng sự phù như thực hiện quyền nhà bùi cạo lông ít chẳng bùi yết hiu bùi tòng này bùi tề can chân đứa ta gang nhiệm lông phù như cháu sầu bùi hay đứt nhé phù ní quảng suy phun bùi nhé nhung này bùi dấu lông này tại đứa che tự siêu như cháu nhé bùi ham chân dấu cái chiều hồ bùi ngài phải nó bùi tay quân lệ quân cô này cái hình này bùi kinh tu lò chìa sẽ có vững xiên năm tòng hang bùi chẳng chân ọ xin đàng si cha mô ni phù trái chân mi lệ phù y tao nó bùi cha lang dấu công ta si cha mô ni phù nín lùng tổng chát dấu nín tu phù tại y hàng tu y xin bẹ lùi chỉ hiện hàng à mi lệ phù ở trên mai biết chữ xin hàng xin ta hai tuเป็นphù ở thằng nó yếm nay mình ye con tề này phun tề bu miền mưa mảng này trụ lùi này ở hiện biết trái với phù như cháu biết trái với hiện năm trái nhé trụ lùi với ha nó lệ phun bu miền mưa tự hiu phun vừa tục vật tề lệ chẳng cho con này yết xuống bùa thảo bùa miền mưa bị heo thảo lùng như cháu hăng tề lùi này bùa dụ tại châu công tác niềm kinh nghe chuẩn hăng dễ dụ tại xa liang phải châu vừa chỉ trả hàng như cháu ở bùa thảo bùa miền mưa tự hiu thì hiện nay miền tổ bùa làm giải bị heo làm giải hiu tề phun nhung xe phun bùa tự hiu phun bùa tục vật hăng nó hôm nay mình dụ tề vừa lui miền biết phủ như giáo phiêu biết thành phủ biết phát liu hay nhung trái dụ nhung lui qua dụ tề phun bùa miền mùa bị nhau bằng này đúng ít chẳng thì cháu này chẳng chân phun bùa miền mùa tự hiu hăng sẽ con xa liang dấu lòng mình tao dấu hiền mín sẽ ổ buông con này miền mùa tảng ba mà tờ hiu như vườn hang ý sản tề lui này từ farm trái chú như lui ở farm trái tôi trái chú cứ như này buổi niệm kinh như lui ở niệm kinh như chỗ chú hang sẽ buổi chú chân sự công lại chú na mình sẽ hang nó ở thì cháu này buổi sẽ sự công chú như lui này từ farm trái xin sam vừa chân bẻ và nếu bây giờ chụp bây giờ mưa rồi đi phun bùa miền mưa tôi hiu bia trái ở vai hùng trái vai xin hà vai precept như lui tổng cái nhẫn điểm này xí này ở này tổng cha sở sẽ như xin hà như lui để lui này bữa chú này cái nhẫn này ở chú cái nhẫn này bữa trái như vai farm trái như này chú đắp trên phiền hang như ở anh chào tổng này tổng cha sở sẽ miền biết thao phụ sa trái phải biết thao phụ sa trái này cái nhẫn điểm này ở chú nàyดูว่าสิเจียนายฝิ่นห้างเนี่ยนี่เนี่ยเลยห้างนอเอ็นชาวสก็มีเปียดเท้าเขียดจ่ายเนาะกระเหยียนเหยียบในแต่ห้างนอฝิ่นห้างเนี่ยโอ้ยจุ้งห้างนอฝิ่นห้างเนี่ยอีสันเตะได้ตัวว่าแต่ห้างฟาร์มจ่ายเนี่ยลุยนาว่าแอมป่านเตะได้สติสติเมียนสู้เนี่ยลุยยุ่งลุยได้เนี่ยไปเหวหายชิงออกตรงว่าความจ่ายว่าอย่างเจี๊ยว่าไหนชาในฝิ่นห้างเนี่ยได้นี่เซกันกับสิที่เตียนห้างนอนห้างนะแต่ว่าเจี๊ยว่าความจ่ายไหนไม่น้ำป้ามิวสติเมียนปัดสู้ยงก็อยู่ว่าอย่างไหนหายชิงไหนจะเจ๋งเนาะสติเมียนนูสู้อีสันยงนะดูว่าตรงก็อยู่อย่างดีนะสู้ตรงเซตนะอีสันchú trên này cứ nhẫn nhiệm này giờ sát thì miền này mày cứ nhẫn nhiệm đuôi này mày bùa xét ổ mày bùa nhung đuôi ổ mà nhung hiểu bia đuôi chẳng khẽ và hiểu hù y ở bùa miền và hiểu bia đuôi
ai chắn nhung nai hiểu xỉa lui ổ chẳng khe và quỷ y này với hiểu chi y nai dấu sát tiết miền chú tông nai cứ nhện điểm nai bữa mảng nó tông nai xì yang tế phải nàng yang phải nắm chiên chiên nai tông nai bữa mảngว่าnai nín lùn địa khoái chăm khoái ở địa ngút chăm khang với hàng nó bữa chú mảng này nín chiên nín tòng như nàyอีจานนายอย่างนายเหยียบนายโจโจสติเนียนลุยเหยียบนายเหี่ยวเดือลุยออกเจียงแค่ว่าเหี่ยวกุยยี่นี่ไม่เจียวยี่ออกนายโจสติเนียนต้มยาวโอ้ต้มยาวนี่ไม่กุยเหยียบแมงกุ้งนายเนี่ยไม่ปุยยำลุยปลาลุยเสียลุยเดือลุยไอ้เหยียดจุนปัวจุนี่เจ้าไหนมันผิดทางหรือว่าให้น้ำตองลงให้เหยียบลุยกุยเหยียบแมงกุ้งน่ะพี่ทางบัวโจสติเมียนนี่น้ำป้าโชนี่จู้ว่าก็เหยียบแมงปุ้งเหยียบหน้าอยู่กันยืนยงส่วนป้าน่ะนินกิงอยู่ป้ากิงนะบัวจู้กันยงนะพี่ทางโอ้แต่นายแต่พุ่นบัวเมียนบัวตุหิวอ๋อบัวเมียนเมืองหิวเจ้าพี่เหี้ยวเท้าพุ่นบัวตุหิวเซียนนี่เจ้านะอ๋อโจเอฟูโจกงตาเจ้านายบัวไม่โจหมาไม่หรือว่าซาเลียงโซตาหลงเมงเตานี่เจ้าไม่โอ้เบื่อไม่ซาเหลียงไม่หลงเมงเตาเจ้าน่ะเบื่อให้สมทุกกงตาได้ยีเบื่อเท้ามือเมียนมือที่หิวทั้งตรงอีสานเหยียบหน้าอ๋ออีสานเหยียบหน้าอย่าหิวหายชิงเหยียบยังเนี่ยสีเสเจยังนายเสโจยน้อมิวโจสติเจียวนี่เมียนให้เบื่อหนิมจริงบุจุนายคุณอยู่เหยียบเหี่ยวหายชิงบุจุนายยังอ๋อเบื่อห้างนอนเราบัวเท้าอยู่น้ำมิวไหนนี่ดูว่าต่อโจสติเจียวไหนนี่จู่ไหนบุหิตุกองนี่โจเจียวตรงน้ำมิวโจเจียวโจสติเจียวเนี่ยเมียนนั่นเจกองห้างตองจ้าโจเสนี่เจ้าโจเจียวไหนโจโลหลงไม่ตามเจียวให้ก็หิตุช้ำชาวโจตุหลงนี่เจ้าก็ยาวตุช้ำเมื่อห้างนอโสตุคงตาลงที่เจ้าช้ำเมื่อมิวยี่เจ้าผู้ยี่เจ้านั่นหั่งนออยู่นาผู้ยืนเหยียบหน้าโจสติเจียวนั่นสู้นายหายชิงนายสู้นายนี่เสเจให้หน่อยอย่างเนี่ยโอ้ไอ้สาวถุงก้องจะตายว่าอยู่เพื่อเจนสติกว่ามีสติเนี่ยต่อยตาเขาเสียงไหนตรงนี้นินเป็นผู้เมียว่าให้หมางตู้นินปวดเยี่ยมเกณีเจ้าทั้งผู้นะเว้นต่อสติไหนเตาเสียงไหนนี่เนี่ยมาเสือนเสนี่มาไหนยี่ปวดทีเนี่ยยี่เท้าเจียนเตาสติเนี่ยมิวเนี่ยนี่มาเสือนเสมีงั้นเนี่ยสติมีสัจเจนหรือว่ามีหนิมจริงฟุงเนี่ยมาฟุงหรือว่าเจ้าเนี่ยมาเนี่ยป่วนสินเสไหนหรือว่าจางเจียนจางจอยอย่างเกณฑ์ว่าดาวเปเปียกจางหลิวทั้งหลิวเปียกเนี่ยเฉียวหรือว่าต้องมีเท้าว่าจางเนี่ยจะโหหรือหรือว่าอยู่หนิมจริงแต่หรือว่าสิจามอในฝูว่า关于菩萨不会中ยามดาวดำลุงกว่าชื่อเจนะชื่อหรือว่าหนิมจางฟุงจางหรือว่าคุยบัวยางเมียนเจ้าอีเจ้าเจ้าจางไหนนี่มาเนี่ยหุ่นแปะไหนแต่หรือว่ายามเมียนเนี่ยเจ้าเหล่าไหนแต่ว่าเอามีทอฝูว่าสิจามอในฝูว่าสเก่งจิบตะเจียนมิงแต่เจ้าน่าอยากเชียนมาเนี่ยตรงเตาเขาเสียงไหนนี่ปวดอ๋อนี่กิ่งปวดมาเนี่ยหรือตาลฝูนี่จอมตาลตรงเตาเขาเสียงอยู่บุปวดอีบัวหายกล้องจิตตานห้างหรืออีบัวแองไม้เจียนไหนเสียนฝูยี่เจียนเนื้อบัวอย่ากล้องเท้าดูว่าไม้เจียนไหนเนื้อบัวเสียนจางที่เฉยยันยุงเสียนแอมปัดตายมีไหนล้อเขาเสียงว่าเสียนฝูยี่เขาเสียงไหนหนิมจริงฝูงฝูยี่เจ้าเสือไหนสกิ่งฝูงตู้มีเท้าฝูยี่ตะปุงอยากสกิ่งไม้เนี่ยแต่เจ้าไหนดาวเนี่ยอ๋อมาทำน้ำตองเนี่ยอีเสกองเท้าบุญบัวเตไหนทั้งนอเองชาวอีเมียนผู้ย่างมิวอีบัวอีเมียนผู้ย่างมิวนายบัวเอาลงจ่ายว่าพรีเซปไปสินว่าให้เปียตู้จ่ายพุ่นเมียนตรงไหนฟาร์มจ่ายสินซ้ำนะอ๋อสินซ้ำนะบัวเปียเท้าสินซ้ำนะฝูแทงบัวปูเจนบัวนั่นสู่ทอดแซง
gì ai có thể bươi trái ai có thể bươi trái ta phá bươi trái này thọ sangเป็นงมาแสงคู่แต่เหยื่อใจเป็นตัวหนานเมียนแควเมียนเราหายดอกหนานเมียนเมียนเชี่ยวเราหายจะตายแต่ยึดวิจัยเข้าจิ๋วใจเยี่ยมเสียฟ้าใจไหนเข้าจิ๋วใจไหนเย่ดอกติญโลเตไหนตู้เท้าฟาร์มใจไหนฝูแทงบัวปูเจียนบัวฝิงโมเมียนสู่กำจีอสู่เท่าแสงเป็นงมาแสงคู่มีเข้ายึดต่องเตไหนปุ้ยใจออกไอเปียทางใจเปียทางใจไหนปุ้ยเอเจนฝูยังจะหลดฟิวปุ้ยเจ้าเองใจไหนปุ้ยหลงเหี้ยวยังฟิวจนเสให้มีตัวเท้าฝูยังแต่ปุ้งจะใต้ไม้เท้าไอไม้เปียให้เปียตัวเท้าเฮ็ดใจออกเฮ็ดใจชาวผู้สาใจไอชาวเจ็บใจเตไหนหรือว่าอีเมียนผู้ย่างมิวเพื่อให้เจ้าตัวทนายนอกจากสติเนี่ยลุยออกนายจุลุยกันเหยียบเหยียบลุยนายจากสติเนี่ยลุยนายเบื่อจุเท้ากันเหยียบเหยียบลุยนายเบื่อจุไม่ว่าเจียวนิ่มเนี่ยออกฟูเนี่ยเจียวกินเจียวว่าเจียวว่าบสุนิ่มแต่เจียวไม่นี่โซมาเจนเนี่ยเอเลนี่เนี่ยเดี๋ยวนี้เจนเนี่ยตองใส่ยงฟูเนี่ยเจ้าจางเจนตะเย็ดกองเบื่อจุไม่เจียวเนี่ยไม่น่าจ่ายเนี่ยเจ้าแต่เนี่ยเบื่อสุนิมจริงนิมเสียวน่าเจียนน่าเตไหนเบื่อเก่าถิ่มตุจังทองตุจังแห่งเจียวตุจวางแสงจังเขลียนตุจังเต่าตุเถาดูว่าจวางแสงเต่าตุเถาเมียนมันจังเนี่ยเจ้าเยี่ยมไหนตายสุดเดียปุ่นเบื่อเมียนเมื่อตุหิวปยาจ่ายออกไฟหูจ่ายไฟสินหาไฟพิเศษเนี่ยลุยตรงกระเหยียนเหยียบนายสีนะออกนะตองเจ้าเสียเนี่ยสินหาเนี่ยลุยแต่ลุยนายเบื่อสู้นายขึ้นเนี่ยนายสู้ขึ้นเนี่ยนายป่วยจ่ายเนี่ยไฟฟาร์มจ่ายเนี่ยนายสู้รับเช่นผิดห้างเนี่ยออกไอ้ชาวตรงนายตองเจ้าเสียเมียนเปียเท้าผู้สาจ่ายไฟเปียเท้าผู้สาจ่ายนายขึ้นเนี่ยเหยียบนายอยากสู้นายดูว่าสิเจียนายผิดห้างเนี่ยนี่เนี่ยเอเดห้างนอไอ้ชาวสก็มีเปียเท้าเขียดจ่ายเนาะก็เหยียนเหยียบนะอย่าแต่ห้างนอนฟินห้างเนี่ยโอ้ยจุ้งห้างนอนฟินห้างเนี่ยอีสันเตะได้ตัวแต่ห้างฟาร์มจ่ายเนี่ยลุยเนาะแอมป่านเตะได้สติสติเหมียนสุเนี่ยลุยยุ่งลุยได้เนี่ยไปเหวหายชิงออกตัวฟาร์มจ่ายเหยียบเจี๊ยไหนชาวนาฟินห้างเนี่ยได้นี่เสร็จกันกับสิที่เตียนห้างนอนห้างแต่ว่าเจี๊ยฟาร์มจ่ายไหนไม่น้ำป้ามิวสติเมียนป่าสู้ยุงก็อยู่ว่าอย่างไหนหายชิงไหนจะเจ๋งเนาะสติเมียนนูสู้อีสันยุงนะดูว่าตัวก็อยู่เหยียบลุยนะสู้ตรงเสร็จนะอีสันสู้เช่นนั้นก็เหยียบนะสติเมียนนี่ไม่ก็เหยียบลุยนะไม่ปัวเสร็จโอ้ไม่ปัวยุงลุยโอ้ไม่ยุงเหวปลาลุยเช่นแค่ว่าเหวหูยีอ๋อปัวเมียนว่าเหวปลาลุยไอ้จันยุงน่าเหวเสียลุยโอ้เช่นแค่ว่าหัวยีเนี่ยเหวชีอีน่าจะสติเมียนสู้ตรงนั้นก็เหยียบได้บัวหมางเนาะตรงนั้นสีอย่างเต็มไฟหนังอย่างหาน้ำเจียนนะตรงนั้นบัวหมางว่านั่นนี่รุนเดียควายทำควายออกดีงุ้นสำคัญไว้ห้างนอผู้สุมังนายนี่เจียนนี่ตองยังไงอีจันนายย่างนายเหยียบนายโจโจสติเมียนลุยเหยียบนายเหวเดือดลุยออกเจียนแค่ว่าเหวกุยยี่นี่ไม่เกี่ยวยี่ออกนายโจสติเมียนต้มยาวโอ้ต้มยาวนี่ไม่กุยเหยียบแมงกุ้งนายเนี่ยไม่ปุยเหยียบลุยปลาลุยเสียลุยเดือดลุยไอ้เหยียดจุนปวดจุนี่เจ้าไหนมันฟินห้างหรือว่าน้ำตองลงให้เหยียบลุยกุยเหยียบแมงกุ้งน่ะฟินห้างบัวโจสติเมียนนี่น้ำป้าโชนี่จุว่ากุยเหยียบแมงกุ้งเหยียบหน้าอยู่กันยืนยงส่วนป้าไหนนิ่มกิงยุงป้ากิงนะบัวอยู่จุกันยุงนะฟินห้างโอ้แต่นายแต่พุ่นบัวเมียนเหมือนตัวหิ้วออกบัวเมียนเหมือนหิ้วเจ้าพี่เหี้ยวเท้าพุ่นบัวตัวหิ้วเสียนนี่เจ้าทั้งออก
chỗ ê phụ chỗ công tác cháu này bướm mai chỗ máu mai đưa xa liang chỗ tại lồng mình tàu như cháu mai ổ vừa mai xa liang mai lồng mình tàu cháu là bướm hai chỗ tu công tác nay bữa thảo mũi miền mùa thì hữu thang tông ý sản nhiễm na ý sản nhiễm na giả hiểu hải chính nhiễm yang nghĩa sĩ sẽ chế yang na sẽ chỗ yên nó miêu chỗ sát thị chiêu như miền hai bữa niệm kinh bữa trụ này cũng nhớ hiểm hiểu hải chính bữa trụ này yang bữa hàng nó bữa thảo yên nó miêu này niệm bữa tao chỗ sát thị chiêu này niệm trụ này bữa hít tu con niệm chỗ chiêu tông nó miêu chỗ chiêu chỗ sát thị chiêu như miền sẽ con hang tông cha chỗ sẽ như cháu chỗ chiêu này chỗ hồ lồng mình tạm sẽ hay có hít tu chăm chào chỗ tu lồng mình cháu cao giáo tu chăm mưa hang nó chỗ tu công tác lồng chỉ cháu chăm mưa miêu như cháu phủ như cháu này hang nó thì là cứ nhớ nhiễm này chỗ sẽ thị chiêu này sự này hải trình này sự này nhiều sẽ chế nó dạng như dù đi anh bún này nhiễm lùi này bún bùi miền Sam tự hiu này chỗ sẽ thị chiêu như miền này cứ nhớ nhiễm lùi này tổng này xị này nếu bây hiểu chiêu lùi nó chuyện khẽ và nếu bây hiểu chủ ý anh hàng nó là vừa chỗ yếm năm miêu này sẽ thị chiêu miền này tổng giáo phiêu giáo chân lao chân Thái chân Việt Nam như phiêu giáo nó nín sẽ hang nó chỗ sẽ thị miền tại lĩnh cô hang nếu vừa mai ở chỗ lĩnh thì ba mà để cao yang sĩ để cao yang cô để hang là vì tuy này phiền hang nghe cái nhiều này nếu vừa mình ở đâu ở chỗ tổ để cái này mình phiền hang nghe mai thiếu gì nó chỗ sẽ thị chiêu như miền vừa giờ nó miêu vừa miền chỗ sẽ thị chiêu này cũng như này nè chỗ này cũng như nhiễm này chỗ yang cũng như nhiễm này nên như sĩ hay nó sĩ này mà thế này nó vừa chỗ tại căn dùngที่ tiền như ele nó sẽ sĩ mà như mà thế nó vừa chỗ tại vừa căn dùngที่ tiền sẽ chế mà như bà như mà như ele như vừa lùn tại như điệp quảng là cho này phiền hang chiên như tòng này yếm này anh con để bỏ thảo nhận xe như cháu anh cháu nhận hộp như cháu mình vừa nhận hộp này vừa con miền con nhận hộp về thô rồi giả mà miền thằng con nghe bà sẽ con vừa bị nhau sẽ kinh chiên ở lồng cùng ta cả lồng gì cháu nó đây con thảo vừa bị nhau nó chiên ở lồng cùng ta lồng chỉ thì cứ chăm chỉ nó tự nhận chê nhé chê này tàn con vừa走cùng ta hang bây thảo hang đi sai này bà vừa ít bị thảo mò cho bèn như cháu bèn khâu là hai nó vừa bà con hiểu vừa tự nhận lại men là hai nhá thì cháu này vừa con nhé hang nó chiên nó tỏng con kia tay thì cháu nó ở tại lồng nhé anh con biển khang này con thảo từ gà lai của khang vừa走cùng ta lồng chiến chỉ thì cứ chăm chỉ sẽ con vừa phim màu miền ở lồng cùng ta kinh chăm chỉ thành tu giang chỉ nó sẽ nhận chế này sẽ con phủ áp vừa走về chỗ vừa走tu này vừa mạch liền nhiều bướm chủ nhận thành khu nhé thành khu nhé này phủ con thành khu này tại đưa thằng thành khu này thật sự với nhé tiềm ma là hại toàn chơi lại vì thằng nhé thằng nó mày nó tòng này vừa sẽ con vừa nhận phần mạch chỉ cái này nó vừa nhận nó vừa chụp cùng tay giờ mà nặng đi vừa tu hay tu đi vừa dấu nặng mình tu anh cháu vì công tác nặng cho ta nặng thô nặng đủ vừa cao mình tu trang thành tu trang chịu những vừa năm tòng này ý con thằng này nhận xe cho bún vừa thì nhau thảo ý anh con thảo vừa tổng vừa nhận như miền
nhận bữa nhận chê như miền phần nhận o miền nhà miền ở nhận này bữa hai bữa tu miền có nhận chê cho lùng bữa ảnh chủ mà hiếu con hiểm nhận o như miền phải con tụ nhận thằng nói ấm chê đi cho lộ hồ bữa chiên cho con tay cho nó thằng nó bữa sự hắn con bữa miền chiên và hang liều miền nhàn bữa ảnh tụ bắt tham miền tụ con ngoại tụ con bữa miền muốn hiếu bữa con chiên và hang anh cháu bữa nhàn o như miền bữa nhàn chê như miền này bữa bà bữa mai nhung sinh lai là hay như cháu này bữa giờ học sự đó quân nhận nghe như con nói sẽ bèn và họ bèn phim mưa với chủ mai cha mẹ tôi mưa miền này tôi mày chăm thì tài bữa xin khe này bữa nhận xe miền nhận xe nó bữa ở chủ họp chủ bữa xin hai miền bữa chủ chăm tệ bữa chủ mai miền như cái này nhận nhé sẽ nó miền thảo bữa mai cái này nhận nói à cho tay ở nào chủ ọ em hăng bữa nhận o như miền phải bữa con nhận vân như miền này nó đúng bữa chủ xe bị hai chủ nhé chủ lại xe là hai bữa hai chủ nhé chỉ ta nó tổng với nhận sự kinh nhận xe như miền nó giờ sự con trả quân bữa miền bữa từ hiếu con xiên dầu công tác tình nhận xe như miền nó vừa mua vẫn dầu o là hành thì cùng nó ổ y vừa giảm vừa sẽ con dầu màu cháu sự kinh nghiệm công tác của này con thảo vừa miền người bị hiếu thì cháu này kinh con bèn và hang non hang này y sẽ hay y con yếm con tài thái sản nó y con làm công tác của này dầu làm công tác của này sự kinh xiên công tác của dầu bữa lồng hiếu dầu giả kinh tụ nhé giả của kinh dầu xiên công tác của hang xiên dầu công tác của này con bài con xiên hang bướng con tổ miền con tài của con thảo miền xuôi vừa lồng thảo hình nắn dễ bữa con thảo miền xuôi vừa con miền xuôi vừa tự hình này nó dễ xiên dầu công tác như cháu xiên vừa xin công tác của như cháu em sao mà những năm tòng ở phủ như giàu nó vừa nhận xe và sĩ con vừa quảng sự sự kinh mai vừa xe này nó vừa nhận o này nhận tuy nhiên với sự giàu nhung phủ này con tổng vừa bật tệ lùi nào vừa giàu công tác biết này tệ lùi này thành phủ biết phát này yết nhung mày nhung nghe nên mày chiến như tòng nghe lồng yếm kinh thành dầu công tác như cháu nhiều chọn xem là như cháu thành nên cho lồng như cháu thằng nó ổ vừa thầm vừa miệng vừa bị nhóm thì cháu thằng nó vừa này vừa giảm kinh sẽ giảm vừa thằng mình có yếm bê giảm tông bê hay nhung ya đưa cao đồng này cao thành thứ sáu cao đồng quân vừa hang bê thảo nhung dễ ở vừa hang tỏi đồng hiếu nhỉ nhung hang tỏi nó mày y tao cao đồng chỉ mày giật tao sự con mày bia tao nó anh cao đồng tề mày y tao hang tỏi vừa ở bây giờ làng miền mày y buồn nó cao đồng tề buồn sự con vừa mày giờ làng miền mày vẽ buồn nó anh cao đồng tề xịt buồn vừa hang nó vừa mày nhàn yếm vừa nhẹ buồn xin này sự con vừa mày yết xin nhàn lò nó cao đồng tề vừa mày nhàn vừa sự con vừa mày nhàn cao vừa yết xế lồng nó dù nó vừa sự giàu vừa nó phủ dầu công tác này vừa dầu ở lồng này vừa dầu chăm cho mình vừa ở hang nó là vừa biết thành phủ biết phát biết trái này
vừa cầu tu sắm chỉ vừa chọn tu nhiều lồng tu sắm chỉ vừa nó vừa cầu thành tu sắm sau công tác này cầu thành tu sắm là xe bê thọ hăng thành vừa che chiếu như cháu và cầu thành tu sắm em thành tu vừa sau tu lồng như cháu là em cầu tu sắm chỉ hăng nó vừa việc gì biết tu nay chạy cầu hàng này cầu xăm liều nay ye thêm chiều nay năm tàu này tháng nay buổi thảo của miền mưa hay tháng tại của miền mưa hát tao giờ vừa lồng vừa ở hát tao giờ vừa tu lồng anh cắt lồng chia tu vừa lồng cắt lồng chia vừa lồng vừa ở hàng nọ là ye con hàng nọ buổi thảo của miền mưa yến sẽ áp hát tao sẽ thành ye con chiên hòa vừa cảm chiên vừa yết xuống thật tàu con như vừa con như vậy nó chiên như vậy mai chén mai tàn hay tao con vừa như vậy vừa hay con và biết thầm vừa hay con như vậy con thù vai con chén này nó yến sẽ con chén của con chiên và vừa thầm vừa hăng vai vừa hay như vậy tàn thở nó tòng vừa hay gì tàn thở nó là ti tàn hăng gì vừa chiên và vừa miền vừa chiên và hăng nó con thảo cho sa kia ở cho họ sáng phủ nhẹ họ sáng này nó ye ham tại bùi miền ta tao ya lồng đống nó bùi miền này ta tao chín tao ya hai tụ cho họ sáng dình hai cho tự nhé bùi ta tao ya hai tụ cho đống dình hai tụ cho họ sáng dình hai cho tự nhé vì cho hướng niềm kinh này con chỉ mưa niềm kinh này hai yết chế chám yết chế cắt đống vương hai và chú chiều này ta hay hộ tu phủ nhé phật đạo và hay hộ tu phủ như vậy hăng nó vừa mãi vừa bế thản hăng vừa như sự chẳng này vừa giờ nhung nhà vừa cạo ạ chỉ vừa giờ họ sáng nó ở giờ sự kiện này vừa bế vừa tông cha giờ sẽ như cùng kinh tại nó giờ họ sáng này cao vừa không cao hùng hệ chia giờ công tác này cao hùng hệ chia nhung hong dình vừa dù ý con bế thản hăng vừa yên mấy quên được cũng này ở vừa nhiều chia này khỏi chia này này và kinh như hộ sai tu và vừa chỗ vừa lồng này vừa lồng hiếu hộ tôi nhé lồng hiếu hộ tây miền này mà tu thằng hang vừa tổ sơ nọ tổ yếm mấy quê tập trung này yếm làm tập trung nhà vừa lồng sâu hong lồng hai mình tu thông nhà sâu hong nó vừa tổ này én rồi á rồi mà xếp lửa hàng sâu tổ sinh tài tại biển tu lồng vừa sinh tài hai mai con tổ sâu nhé nếu mình tàu tỏi tu năm tết buông liều cháo bia tổ sâu nhé thông minh sinh tài hay sầu tu công mình chia tay ở lồng cao lồng chia chủ tổ chức tổ tông với doctor với ở tùng họ tông khang với này tên này anh sẽ hỏi anh cao lao bà vừa tông cha cho xây nhàn vừa chia ya vừa tóm mình vừa mai vừa chỉ năm béo vừa养ให้tóm mình vừa mai vừa chỉ chín chỉ hoàn nhàn vừa养ให้tóm mình chỉ nhàn nắngให้thành vừa chỗ công tác maiให้chỗ công tác vừa ý chán sẽ tự nhiên nhiều thang nó vừa sau tự nhiên này tao này chung chỗ sát địa chỗ sáng này có đồng chí phụ như giàu này vừa chỗ họ sáng chỗ sát kiến chỗ mình tao vừa lồng chỗ công tác này như con như vậy năm tay vừa mà chiến nhau thế nào vừa chủ xiên như vậy như con như vậy này phụ như vậy kinh lồng như vậy ham gì quay con tay như kinh yếm sâu nhiều kinh tim tay yếm phụ như sâu ở kinh phụ như vậy kinh thiên dình như vậy thằng nó vừa này chỗ này vừa kinh tụ hay nhẹ thằng nó vừa sẽ biết tụ lang này vừa sẽ tụ chăm vừa biết như miền vừa tắm tụ vừa tại sống chơi nhung vừa chẳng mà chín mà nhàn được chỉ vừa tại lồng điếu tại dình nhá mày vừa chung chỗ họ sáng dình chung chỗ sát địa dình lọ nó vừa trên phủ như sầu cháu sầu nên thì con mẹ hãy tụ bên phủ như này họ vừa tụ bên phủ mình dù nó vừa dù giàu ní chín nhàn vừa ấm dù giàu
bướm rụt rào bèn xin rụt rào khâu như cháu bướm rụt rào bèn on gì nhìn nhiều gì điều nó hăng nó bữa anh chẳng lùng con phụ như giàu này vừa mai khuê hay tao mai mặc hay tao không có mười nhung hong tròn sen này vừa tàu dình vừa ọ sẽ con vừa mày nhung bèn nó vừa hay phiếu tu ọ tao phá phiền vừa mày nhung bèn nó vừa hay sống tu phụ như cháu tông lồng chiếu vừa lồng tông lồng chiếu này vừa sự thêm phụ biết vừa thảo tông này vừa sát tía này tôm giàu như sát tía vừa xin tay vừa xài tu tông gì ye anh thêm năm tông phiêu giàu như giàu vừa nửa con nửa khung con vừa ở chỗ tôi phán phiền vừa ngoài như chó này nhung ngoài như chó này vừa xuống tu chỗ nó được vừa con phiêu giàu này con thân này hăng tôm giàu này thì con vừa ở chỗ tôi phán lồng như cháu này vừa ở xuống ở chỗ tôi phán phiền lồng như cháu này vừa ở chỗ dầu gì chào tôi phán lồng như cháu này vừa ở chỗ xím dính vốn tự sầu nên nó con vốn sầu này tháo sản vừa tặng hai tụ vừa sản hai vừa sản sầu cạo lồng chìa vừa ta hai tụ nhé nên ta nó con yết sim phù như giáo chào số công tác như cháu này skin liệp nhớ sim sầu này yếm yết xin chưa bé chưa chịu vừa yết sim tài khởi sản nào bài yến tình ổ lưu như chẳng hồ này hít như chỗ này chỗ như ổ yêu bướm vừa hiện hoi yêu muốn này như lồng phun như chẳng hồ từ vừa hay giàu như chỗ giàu bướm phun vừa giàu tảng pa như chỗ này yếm mạch chiều yếm mạch chăm như ta chỗ chứ mình mảng sâu nhung hong ta phan từ vừa anh nhung yếm chỗ ta phan chim vừa số công tác như cháu tiêu anh thêm coi nhiều như cháu thì ảnh tin tại nó số chứ mình con thằng này liệu chỉ tay ứng dụng này bé thản hăng vừa tan sinh nhiên thì cháu này chung vừa số tại chung mà tế này chung ứng dụng vừa tôi con số công tác tan sinh nhiên cháu mà số tại chung chỉ hiện tế liệu này chung vừa số tại chung mà nhỏ như cháu vừa xăm nhé nhỏ như cháu nó sẽ hăng nó vừa bê thản hăng yến nệ vừa ổn tên này yến tại chỗ con giả quân vừa miền mượn mạng vừa ở chỗ lèng hăng chẳng lao vào con chẳng thay vào con nó nhòm lắp vừa ổn nó chỉ kinh mạnh để cho nhé vừa ở chỗ con để cho nó sẽ tại lũng tu nó sẽ bê thản hăng vừa ở con tạo sĩ miền mài hăng nó phải vừa chín buồn miền mài hăng nó bà niệm mài để cho nó xuống dạo cho nó tán để này ý con này mà tề hăng xí miền này vừa sổ sai miền này vừa buồn pa vừa ở thỉnh hát tao xít lọ nó vừa ở thỉnh buồn pa miền vừa hải mỏi này mỏi buồn miền pa này vừa sổ tấn nặng vừa hải nó nặng ỏi là vừa ấn thỉnh nó xít đây là nhóm bèn phiền hăng nhé chào vừa xin xí miền ở xin xí miền này vừa miền chỗ mày xin xí miền ô tao xếp tại cậu lồng tao xếp tại cậu lồng và tao nhiệt xiên miền như cậu ỏi tế nó dẫn dễ cho công tác như cháu hàng đầu xí miền vừa xin xí miền mà tế này vừa ngồi tế này vừa ta bằng vốn làm phong nghề tế này vừa ở mày vừa nhau xin như nhau mày cũng xin như nhau nó rủi như nhau nó bê thản hăng như số sai miền như số sai miền như xí miền như chẳng là quân giáo miền nó như vừa bê thản hăng như số sai ông như ở số xí miền nha như số sai ông nó như này như ship này như xuôi miền xin này những quân ổ bà như sai số sai miền nó đồng vừa số tài vừa chế như cái này tại hỏi miền này tề này yếm mọi chỗ này
tan tông này hang chỉ tai ye chỗ sai miền nó tăngตัวบุmiền hiểu vừa xét bài là hai ở xét bài lô hai để cháu này tổng đô hạ ổ giống như cái này bài bữa hung như cháu này phù xả bữa to là bữa phù xả bữa này bữa hiếu này chìm yếm nọ chìm yếm bữa này từ yếm đuôi chiếc bắt trái đuôi trái với trái bữa yếm này pia trái bữa to lục quân giáo này thiên như trái này trụ trái này bữa to này tại chỗ xuân chỗ tổ chỗ suy của phù như giáo suy niệm na thô chia ổ y bùn bữa nó yếm mọi chỗ này y bùn bữa con đã giống tu kinh giống tu suy niệm thô chỉ cháu y con hai bùn bữa con ok yếm phù như giáo phù xài như giáo nó hai y con chỉ tại quân cũng mang em bữa sự bị nhau này em ba sám ba bốn bị nhau nào tập phán phim choàng sang kèn quê đó là miền nhung hòn này bữa xuống tụ sổ tổ bữa hai sổ tổ này bữa xuống tòng liu dùn hỏi con thảo phù xà bữa này bữa phát bữa ở này bữa khuyên hiếu này bữa hỏi pun bữa choàng sang tạt tàu này pun bữa xuống tụ khuyên bèn on dình này bữa như giáo kinh này bữa kinh lô hai bữa cháu này bữa tổ tạt tàu choàng sang này bữa tổ thảo dình tổ tu dình liu này hắn nói như chỗ sai như chỗ sĩ miên như chỗ sai ông này như thành miền sẽ bài này mất dễ hệ xì mất dễ hệ xì này chính cái này bữa tổng số phụ như giáo nó yếm kinh này bữa yết địa thảo phụ như cho bữa sim thảo phụ như cho nó yếm kinh này thì con thảo con phím bữa tập phán bữa phụ này thì choàng sang này thì chiều dình thì thèn dình thì khuyên dình bữa mai hiu là bữa thèn bữa hang là bữa chín tàu này bữa chín tàu choàng sang này bữa thèn dình bữa liu lọ nó hang nó bữa tập phán bữa xiên phụ như giáo như miền bữa e phụ số công ta miền nó bữa giang miền nắng hiu hay tham này tham bữa cho con tổ tham này chỉ mình chỉ tại con với nhỏ miền con tổ này con tàn miền tàn yêu sư tàn phụ nhung hồng ở mai này nhé e phụ như giáo nó ni con yếm miền này tổng phụ xả vươn tế bữa hai tao xiên phụ kinh phụ như miền này phụ bữa xả bữa liền chế anh hay chỉ bữa được bữa kinh liền chế anh hay chỉ sinh tại quân miền bữa thành phụ biết pháp nó phụ sinh nụ quân miền tại cầu bữa hàng nó anh cháu yếm miền này đưa yếm miền này hình miền nhà bữa xiên phù miền này bữa chịu câu dình bữa chung khuyên dình bữa chung tại chịu câu bữa phiền hang miền chiếu tây à chịu câu bữa như vậy bữa miền chiếu ở tụ lồng nhà bên phủ giải tụ lồng hang nó miền chiếu này nín hai chỗ xuân chỗ tổ bữa nên chỗ xuân chỗ tổ bữa nó phủ giả cho nó bị chửi nha hang nó bữa chỗ xuân chỗ tổ bữa thủy bài bữa con tòng phủ như cháu nó yếm miền này bữa chỗ công tác này bữa sức kinh lồng chiên tỉ ngạn hay tòng tu ai liu nó yếm miền này bữa quá bổ bữa chỗ tòng phủ như cháu nó mai quan yếm miền này bữa chỗ suy chủ phủ như cháu là hai nó bữa quang bữa mía ổ bữa quang bữa mình bữa pin bữa mình bữa liu này bữa tu hai phủ như khuyên hiếu phủ như công tác sẽ quyền hai dịu đến thảo bữa ổ với chủ bữa tòng chủ phủ này con bữa xiên bữa này là bữa e nín phiêu này bữa tụ lồng chia con nín bữa oi e nín phiêu này là bữa tạt bình không bảo ở bữa chẳng trên nắm tòng con bữa mọi e nín là nó bữa anh chỗ tổ như lê phím này nó bữa này sẽ con nín liệp tài nín phai tài thằng nó trốn gì nín con nín nhà ở lồng nhà sự in thì cháu chỗ sinh tài tu e này trốn tu bữa tao lồng ở lồng chỉ e này chỗ bữa e này chỗ là bữa nắm tu sẽ con bùm hoàng phụ
tim tai lùng nhé công tác bảo lưu là nó buông hoàng sự dầu xuân dầu tòng nó dùn nó bùa tan con bùa giảm kiên xê chẳng chia kít nhé xê tòng tay nhé sự nhịp bùa chủ xỉu hăng lưu bùa chủ anh bùa tòng này phủ nhé lê phím này phủ phai tại dầu như công tác sẽ quyền là bùa tòng thế nó bùa hai bằng tu hai phủ nhé cho hoàng tu hai phủ nhé cho này bùa giờ lưu nè mà giờ nhiều cho sự con bữa tòng su bữa chỗ ta bữa tòng bữa suy niệm hang đó nó bữa tòng như con yếm chỉ tài bữa nhị sẽ phải năm trang hồ này bữa giờ kít lùng đĩa này bữa suy niệm ít xíu bà bữa suy niệm ít xíu số tên sẽ suy niệm là mà năm thôi này bữa tu bữa mà xế này tu thọ sang bên miền hay sản bữa nó tu quần hoi tu mỏng tu hai tiệm ba như cháu bữa mà sửa tu khuyên thì nhé bữa hai tu sửa công tác nhé con bữa tổng số phụ như cháu nó y liu hai phụ nhé công tác sẽ quyền nạn rồi này y liu câu ạ nó yên lục quân giàu này yên mảng thảo bê thảo hăng đúng là tổng công tàn tề liu rồi nói nó bữa sinh miên bàm kiên miên này bữa tắm mai khi tu sửa công tác như cháu bữa ship đồng hải để bữa hay chui tập ba bữa hang để bữa mai giàu bữa phiêu phim cháu để bữa hay tu công tác như cháu để bữa hay team công tác như cháu để bữa mai giàu hay sầu công tác buồn vui như cháu này mai ở hết sim thảo để bữa tông này phim miền thế này phạm sinh phạm phú vườn thế này để bữa mai bữa tổ nhé để bữa tổ như cháu này bà để vừa bà bài số tài này lúng hay nhé lúng hay nhé thành miên này để vừa bà thành tụ mãi lúng hay nhé bà chẳng cho con thiên như giáo này yếm thiên tông này ta tao này số a thiên tông như giáo nhé thiên giáo này vừa yếm vào thiên tông này bà tôi giờ liu chẳng cho con tôi giờ liu này vừa số bài pin khâu này tại yết nhung tôi giờ liu đồng vì công tác sẽ phần yết sinh nó vẫn ta áp dụng pin khâu gì thì những đồ là hành của trong hai bà sao tổng số thiên như giáo này vừa số anh mạch suy nhé thiên này vừa đưa tụ động thiên này ta tao đã sự e này thiên như lệ phim thiên như lệ phim này xoay mày vừa màn như cháu mày bệ như cháu tòng sự tại để vừa ta chọn sự như thằng nó thế này hay con thằng này nó giống con sẽ con mảng và mười ở con này thì cháu này cái xiên thằng nó nhé nó xin tại bệ thản hang nhiều tài hùng nó yếm này thiên tòng mày bua giang thiên tòng yết giang là mày xăm hay nhé ta yết giang thì nhỉ giang ta pham giang này hang chiếu giang thiên tông hang nó vừa tôi hiếu thảo con đưa yếm này phiêu công tác như sơ này yếm này đưa tê sơ này nó mai thảo nhiều tài hùng như vừa hang chỉ mình tê xuống mai lò nó bê thảo nhiều tài hùng này nên xuống vừa sinh miên này lồng nên chiến chiếu tao bao nhiêu tài hùng nên khi tôi con thiên như giảm tôi giờ lưu động lưu nên chúng anh thâu phủ như miên mình này nhiều tài hùng pha thiên này khang thiên tông này giàu nên giàu phủ như cháu với chủ nín hỏi tài này hỏi yếm này thiên tông tôi lồng nhiều lưu yếm này cái gì này yếm tôi lồng nhiều lưu rồi nó nếu mình phủ như tập bung quá thằng nó như tài hùng sữa mình phủ như tập bung liu nhưng mà vừa sẽ anh xiên lục quân giáo bây giờ con lục quân giáo thằng nó với tôi con lục quân giáo này nín hai tu lùng nhiều liu tan thằng nó thằng vừa anh bị nhớ thảo con chèn khe này tùng y con chỉ tài để thiên miên này phiên miên này yết trung yếm miên phàng này yết trung này chèn khe để vừa phiêu tu tài như tổ như miền
nếu bữa chân khe rồi là bữa con miên bữa ở chân khe như miên á bà chân khe nếu bữa hết tu phủ như giáo cọ lùng tôm giáo này nếu bữa sung bịa phủ gì ngạ nhiều tế nếu bữa xiên quân giáo ha xiên mấy giờ nhung ít giờ nhung là ta sớm tu hết nhung bữa điều nếu bữa hết tu phủ như giáo cọ lùng chia nếu bữa sinh tai mình nếu bữa hết tu tế nếu bữa thiếu mình phủ nhé nếu bữa bịa phủ gì ngạ hàng nó y hiu thảo năm tòng liu nó y chính tại con ô nhung à y hiu tu bữa cháu tại vì sai hiu con nhung à bữa sống căn mình xiên phủ e phủ như cháu xấu ở lò nó hang nó y con xịt y năm tòng này y con thảo bữa miền bữa mấy bữa y xuống bữa sáng là quân giàu như miền mấy bữa bị nhớ thằng này lầm rồi e phủ xấu à e phủ như cháu xấu cùng ta e phủ cháu xấu cùng ta tụ lùng tôi y con chỉ tài bữa liu non ha nó xấu hay xấu tu tuy tụi mình với tại con thể bữa thảo bữa miền bữa hang nó y bữa thảo bữa miền bữa tông bữa dấu sai xịt miền phải dấu gió miền phải sai ông bữa nào bữa lục cùng ta lùm rồi e phủ như cháu số bữa niệm kinh hộ dấu sai tía dấu họ sáng cùng ta đồng hải lồng như cháu phủ như cháu y con chỉ tại quân bùm ảng bữa sau bữa niệm kinh này nên nhà cùng cao số chia bữa xịt miền lồng xin lồng nhà như cháu bây giờ cao số chia xịt miền như cháu đó là vừa chọn để cho là dầu lùm rồi dầu vừa cao tu lồng chia nó là nó chẳng theo ở vừa con vừa dầu nhung vừa tông cha dầu xề bây giờ ở lồng cao lồng vừa miền xìm lò trên cao lồng như cháu mình nó vừa giảng như cháu vậy vừa hay dùng cao thiền tu vừa cao lồng này vừa sử lồng nhung nó con thằng này vừa xìm miền như cháu nó ở vừa xếp việc sọ miên này anh rồi à số mấy án bây thằng hắn sáng miên hắn phải vừa số mấy án như cùng phải cả lao chia vừa rồi anh lo miên số sai miên thì chân số vừa xếp việc sọ miên số lồng ông che phải lồng người tao tung tây à xin nhàn chia tay vừa chủ lồng mà tây vừa số lồng miên sắm có mà tây số chiến hoa nhé phải vừa số nếu vậy tòng chiều xe này vừa chẳng hàng như chung bến xuất tài nếu vậy bến rồi phải thằng xin nhàn chung bút chung lón tay搞được xấu thằng nó mà cả vừa lồng chẳng hồ đồng hay lao chêm được hai nhàn bà vừa xí miên này vừa nhiều tròn sen và mai hay nhiều tròn sen nhiều xe nhiều nặng từ ba tháng anh chào vừa ship này sự kinh thành tu nó thành tổ标miền hang vừa cặp chân dầu như miền vừa ấm con cặp chân miền này mai cùng ta dầu thành những tiền ấm gì xe tai mai thành lắm bà vướng hai tổng tu mình phủ như tập bung chia nhung nhớ hai con gì ở một cần ham tại pe vừa phủ như giàu tông như con chỉ tại con nó tiểu vừa nó ông phu cháu vừa sinh miên này vừa ấm hay chen đứt tổng vừa con mày bèn xin lô hàng vừa che bình trà vừa phu cháu này vừa ấm hay thì vừa che vừa nhiều suy niệm như cháu này mai hai chỗ thì cháu này hay chen đứt liều thang nó ai mày giàu thảo vừa bị nhau rồi con tại cao thiền tu vừa mình ý chẳng che tu vừa tổng vừa con vừa khâu nạn như cháu này vừa giảm hít tu hành nó rồi liều nó xăm những hai con rình ở để PC này vừa thảo vừa miền mưa vừa đặt tàu bị nhau thang hai con rình đúng anh chào này chẳng cho con thiên như giàu này non giàu này vừa tổng vừa xiên vừa này vừa giàu này vừa lệ phí này nó vừa tổng vừa này vừa tại chót suy nha mạch suy nha phụ như giàu nên khung giàu vừa sim hang vừa tổng nên điểm chót suy nên mai phụ như giàu nên mai chót suy vừa mai nó có mượn miền vừa hang nó đau như hai con rình điều đó yêu say con
ye anh lại xin thảo vừa miền mưa ở tao ya về miền mưa trên xe tổng vừa xi miên vừa xi miên đi miền phải giảm quân giàu miền bà mai miền mưa tham thảo con về tu ye chăm vừa giảm miền ở vừa xiên phủ này vừa ấm chủ quảng biên miền ở vừa xiên phủ này y con thảo vùng vừa xiên phủ như giàu này vừa ấm chủ quảng biên những miền vừa chủ hà nội vừa niềm kinh lô hài ya anh liêm này cái tài hùng vừa thiên như miền nọ thiên như phiên miền này thiên tòng vừa này xuống nhà thành dình nhé vừa này hai phủ như kinh hai phủ như vừa ya hai tổ tu nó vừa hai tu lồng phiền hang nha hang non vừa chẳng lồng nó tòng sẽ có vừa lại kia quay con nó phủ như giàu vừa yết niệm kinh này yếm vừa diệp phát trái vừa yếm pia miền mà yếm pia trái này vừa niệm kinh yếm phủ như diệp trái vừa thành thảo đưa trái hiệp trái xỉa trái chú trái pia trái miền man pia trái miền siêu vừa trái ngô mà sang khu y trái đó là nhẹ miên tô là nhẹ miên yết trái từ nhựa lô tê xuống thành dễ ngọ hang nó yếm vừa thảo vừa miền mưa vừa con lồng thảo ở lồng lại tông hái vừa hay nhung ở lồng tông hái vừa tông cho sơ cháu ở lồng vừa giờ xe ở lồng cạo lồng chia hay tu cạo lồng chia hay con nó xiên phủ vừa thành vừa dễ liu vừa yên niệm kinh tao vừa thành dễ mía thang nó anh sẽ con thằng anh bị nhớ nhung vừa anh bị tham thảo vừa ở chân khe lục quân giàu này chân khe như giàu nếu vừa tài quân vừa giảm vừa phạm sinh phạm pu như tài hùng vừa này nếu vừa chân khe như miền biển tổ miền bà nếu vừa sung thì tôi hai này hai thành tôi nếu vừa sung xiên phủ à miền con mà nhiều mà xây sang à nếu vừa sung chân khe sung anh xiên phủ miền vừa sao xe anhต่อแต่สิบดอกไฮเราไทยจันvừaแต่ไม่เมียนvừaสิเมียนจะใส่เมียนเนี่ยไม่เป็นฟินออกไม่เป็นฟินตะก้องในฝูตะปุงเป็นฟินเนี่ยสงหายเจียไอ้ชาวvừa dân xeเนี่ยก้องฝูมีอย่างเชี่ยวตรงออกฝูมีอย่างเชี่ยวตรงนะเจนแค่เนี่ยvừa như chào tรงnày phạm sinh phạm phu vừa này xuống vừa này vừa xin đào vừa sớm thì công ta hai tuเป็นฟินเนี่ยvừa to thì cháu tại số vừa anh con duyên xe này phù mi à chiêu tổng này vừa cần miền con ha số tay giờ anh mất tỏi chia ở chia nhung này nhìn phiền hang nó là vừa thì cháu vừa anh số tận ham con nhưng là vừa số này thường thành tu vừa nhân phai vừa số hay nhung này ở số mà hay thành tu vừa nhân skin hay thành tu như cháu nó nói sẽ vừa thảo vừa miền mùa vừa lùm rồi vừa giảm ông thái miền vừa xiên phủ tại trung ông thái vừa ấm quảng vừa như miền như lệ phình quê kỳ lệ nhỉ trọng su vừa ấm mất sự quảng vừa su vừa trả phình tan vừa mất sự nó trở vừa yên thêm tại niệm kinh ha vừa yên niệm kinh là hai niệm tại tu lồng cho tổng con chia tài này liều hang nó là vừa mất sự con quảng hiệu miên lô hai vừa sự vừa đi bây giờ ông thái quảng vừa sự đi nhiều tài hùng vừa phải chuẩn vừa quảng là hai vừa sự sau này vừa tại mảng chết e phủ niệm kinh hang nó hang vừa e phủ như cháu sự công tan hang chỉ mình vừa miền như cháu vừa mất sự con vừa bây giờ sen pong vừa bây giờ như cái này sử dụng là hai vừa sự vừa quảng vừa mất sự xấu vừa liều trên này mất nhàn hàng mất xấu nhưng vừa điều trên hiện tại siêu chúa dẫn hai con bốc sợ những ở hang nó điều này sẽ lành trình của thảo của miền mưa tổng vừa nhiệt dung tham thảo con phải tia chạm vừa chạm thái nhé cho chạm vừa miền xí miền thì cho vừa chạm vừa số này yếm bà ỏi nhé bà ye tan này liu y tụ con phủ như cho tổng như con tài nay có thành tu vừa này nay mình vừa ấn sự hiểm miền mưa sự mang miền bao người hát tao ya chế với miền mưa trên xe mưa xiên miền vốn chạy xiên phủ mưa xiên miền hiện tại nhiên trên xe bình hang nhé yếm mai giông hát tao mai mang bao người hát tao
lô hai ye xiên phụ ye ăn con ye chỗ con ye mai mình tao hai á ye ăn sẽ bữa chỗ cùng ta mang kiến chỗ cùng ta bữa chỗ hay nhưng bữa ta mang kiến chỗ nhưng hang miền ở sau bữa chỗ bữa cạo lông bữa chỗ cạo lông này thành tụ miền sau bữa chỗ ya miền kín tên này hang phụ con nó mẹ ở sau ye chỗ mẹ ở tụ lông khuyên diêu can ye như cháu mẹ can này xuôi mẹ sẽ bị heo con tên này quỳnh hai bà khâu như cháu khâu nàn hai tình quen hàng nó liu y tuân để cháu tại y sẽ tại xiên phủ bà nó lông quê miền mưa xin xế nhỏ tên này y con thọ vừa xin miên và lục quân giàu nhé vừa xin đảng yêu miền chẳng là thấy sản nhé vừa ở y con bữa nay xăm nhé y à hai con rình nó y rừng nó con bữa nay vừa thảo của miền mưa khá nó lông vừa miền mưa xin xế vừa lông rồi y chung cặp chân xiên phủ phủ nó vừa y chế mà chăm vừa cho công ta có gì về tu vừa sau bữa ông vui chừng nhỉ phim yêu miền ông thái trả phim tổng đó là mình có thể duyên sẽ mình khâu để vừa liều vừa giang như vậy vừa tổng hiếu chỗ này để vừa cặp giờ chung cặp giờ chơi chỗ đó xăm anh thành tu vừa giang miền anh cặp đồng như cháu cả xăm mình vừa thằng nó vừa xin miên giàu lục quân giàu này là tổ như giàu ở thiên như giàu anh sao mà giờ nó nhung xe vừa mảng thảo con năm giờ này chân khé và hai tao xiên lục quân giờ và mai hai tao con hai tuเป็นnhiều tài hùng vừa xiên phạm sinh phạm phu vừa yang hai tuเป็นphạm sinh phạm phu vừa miền xiên nụ này lao và mai anh chào chân khé lục can xiên nhà tại hai tu maiเป็นvừa ở tây nam nhung xe anh chào Việt Nam nhung xe yếm vừa xiên lục quân giả sinh miên hay cháu này đi ẩm mai xin cháu tại giáo vừa ha nó vừa hay sầu tu gặp lục như cháu gặp thành tu vừa cháu giáo mưa ẩm mai lưu anh sao vừa xin như cháu tổng không chỉ tài vừa xếp tàu mà xếp chủ cháu sầu anh sao tổng vừa ship này tổng con chỉ tài này bàn bên miên thế này tổng như vừa tu cấp chân sầu chỉ tài vài vừa chung cấp chân sầu chỉ tài hộ chỉ tài này mà hiện bé sao hiện sổ miên hang là nó liều vừa sim thế miên là nó hai mai đúng là pun vừa sim nó vừa tu tiểu ba lồng hang nó vừa yang hai pun team công ta sẽ quyển vừa hang phủ nó thì cháu thì vừa yang hai mai tu thì cháu vừa ship này có miền yếm có miền như piao ha vướng hai yết sung cặp chân sầu tôi con yết sung cặp chân mưa tỏi sung hai sung cặp chân sầu hang nó có miền yếm có miền như piao này thì cháu này đó nhưng hai con rể như con để phê gì này bukan cần ở sự bị nhau ở sự non ham ai năm tòng chiến chỉ chẳng luồng con vừa xiên năm giàu này hai thành vừa che sự niệm vướng hai tàng vừa quỳnh khâu như trong hai bà vừa vướng hai béo đút vừa phủ như sâu nên con vừa hai béo đút vừa gì ai có thể vui trái vừa thọ xem gì ai thể vui trái vừa hăng nó là nó anh vừa con xiên gì con nông tóm nhưng vừa xi miên là hai vừa miên duyên xe này vừa cho vừa sai tại trên kênh đàn điều con taเป็นตาจะฟินนินตายมิงเดินเซมิงนินเป็นแจเป็นตูงนี้เนาะยังหายก็โอ้ปัดเชิดจะเมียนป่าเนี่ยหมายจีก็นายกีเซนินเชิดทอดแซงเป็นเมียนไฟนี่เป็นฟินมิโลเนี่ยยังหายเมียนก็ขี่ออกน้ำตองไอ้เนี่ยน้ำตองเซียนเนี่ยปุ่นเบื่อตัวหิวปุ่นเบื่อโซตันทำเราหายเบื่อเอ็นชาวเบื่อซิมีนี่เจ้าหน่ะบุบเบิ้ลหายบุบเบิ้ลกว่ายิ่งโซกว่าหายเตนะนายอย่าphủ như cháu con này vừa câu chân trở thang anh sao mai xăm nhé là vừa trở cháu này tại phun ta này vừa tại câu chân trở hang kinh ha nó kinh chủ phun vừa đồng hại đồng như cháu này vừa mai tụ xiên như tòng này thang nó điều nào như xe vừa được quân giàu như nó con vừa nãy vừa thảo của miền mùa điều nào như con bịa
tiền năm giàu miếu tàu hai mình ye con thảo để ye sim tu bị sim thảo xiển thiên hùng phải Giêsu như giàu này ở năm giàu này xiển năm giàu này ya tại lùng đi miền manเนี่ยมันเสียนช้ำแต่ห้างบุรุษคนยาวเนาะมันจะก้องบุเมียนเสียนเจ็ดแค่เสียนห้างอย่าไม่เมียนเสียนช้ำเมียนคนยาวไหนหรือทินหุงนะยิสูนะป่าใหม่ลุงดีใหม่จีฟิงเนี่ยเสียนพินห้างเนี่ยหรือห้างเนาะบุอิวเมียนเสียนไหนห้างอีก้องกี่ตายเนาะยิสูน้ำบัวทินหุงน้ำบัวไหนอ่ะมาเอ็มเจนบัวเนี่ยสิเมียนเนี่ยโซปุสิเมียนบุยาชินที่เนี่ยห้างนอนอยู่ในยาทินเนี่ยยาวในยาโตเนี่ยยาวบุเมียนอยู่เองปุ่นตายน้ำตองในอยู่เองห้ามตายเองสามตายสิมตายnhưngบุเมียนอยู่เองก้องเองปุ่นต่อยบุก้องไอจุนต่อยบุไอตรงเหี้ยวเนี่ยจุนต่อยบุบุยเอาจุปุ่นต่อยปุ่นต่อยบุก้องโจแต่นั่นเกาะหลงnhư cả lồng như cháu này ha nó ở mai yung lên chế với nó lưu là nó ye tu sim tai ye hiu như cháu này mà chăm nhé lưu ye hay bóng rình ye bóng tề phê chế với chết như tòng bún bún miền mùa tề hiu thằng nó ở thiên hùng như cháu này dẫn sẽ con ye con thảo bún bún hoàng ở thằng ye con chỉ tai nó xiên thiên hùng như miền mùa xiên chế ya chế như xiên chế phiền hang như ye mai xiên chế mùa tỏi xiên chế phun pha là hai xiên ye mai phiền hang như đây liu ye chỗ hiu có nhung xiên thiên hùng hai bữa miền mùa có xiên thiên hùng này cạo lông chia ye ở mà cá nhung tím mà cá cứ như này mình kinh lông như cháu này thằng hải hai năm tòng này thỉnh tôi như cháu này thằng hải vừa ở nó đây sim ta nãy vừa thầm vừa thằng nó cái mảng có như thiên hùng như sâu tông này kinh sâu là ở Giêsu như kinh sâu phải vừa con mà tại miền con xiên thiên hùng ổ mà tại con xiên Giêsu ổ nó con ở những hai tỷ miền con xiên Giêsu phải xiên thiên hùng này phải chung này xiên thiên hùng như miền con vừa xiên thiên hùng nóอย่ามาเจchung hai là con mà miền con xiên Giêsu ổ nó hai là con ở mà thế có ý xiên thiên hùng ồ nó này mất tỏi năm tòng này hang nó giờ anh giờ năm tòng mất tỏi vừa bà ý màng tháo này cũng như kinh sâu như sâu này phải thiên hùng như kinh sâu này ý tu màng tháo này nó tổ ý tổ chăm nhỉ ồ ý tại tổ bùn bùi nhỉ tổ tê sâu nó bùi khung màng này bùi xiên thiên hùng phải Giêsu hang nó ta hang vừa xiên thiên hùng miền con nó ô na kinh lông hải ta hang xiên lục quân xiên miền nó ô ye lục quân xiên miền na kinh lông hải nó hang nó em bà nhìn mai liền như cháu nó chăm gì hay bóng rình ye tu hiu chân như tòng tài nó yếm phủ như sâu con thiên hùng này mai nhìn nhà tu thiên hùng như chào phải Giêsu chào nhìn nhà tu thiên hùng chào này nhìn nhà tu trên trượt liu nhìn hai tuเป็นphủ liu hàng nó mai thiên hùng như chào nó phủ như sâu nhìn nó con phủ nhìn tuเป็นphủ tai ta con trượt liu hai tuเป็นphủ thang nhìn tuเป็นphủ tai chiều ngoài bữa con thìn tòng khang này bữa rằng trong những thìn tòng này nhiều có miếng mai tòng bận mai tòng thìn hùng anh cháu vừa tiền năm thang con phủ như tệ bung phải phủ như đào bê này nè tự nhiều có này bận mai thìn hùng tạo này phủ sâu nhìn thang nó con anh cháu tổng vừa xiên phủ như chèn nếu phiêu tu dầu công ta phủ tuเป็นphủ miếu tề nếu vừa dầu hang phủ chỉ mạng tu thông tềอย่าไม่nếu vừa con chếtอย่าcon thiên hùng tao mai đểอย่าcon thằng này nhé anh cháu mà tao học sáng ye quang su nín tao sáng nay cần tỏi miên tu quang chỉ nín nhé
yến sẽ con y bà này thiên hùng nhị cháu ở nì cần tu con bìa nì con thiên hùng tao nó mai ổ nì con phủ như phát phun y bùm hoàng ở này nì hiểu con phủ như phát phun hoàng nó nì con chăm như nì con thả thiên hùng tao này mai nó con tại anh tùng này đưa xiên thiên hùng như chuyện mưa hiểu đưa tao chẳng hoàng nếu hiểu Mother Teresa nó ít chẳng nhiều mạng dân xế nhé tao Mother Teresa nó vừa miền xiên Giêsu và thiên hùng nhé cha yêu tu miền đồng ni chăm nó mai ở kinh mai yếm con tổ vừa miền chống bênนั้นเจโอy con thảo phun bùng mà Mother Teresa miền hậu ni cho hăng Mother Teresa này ni mình hành đạo nàyนี่มีดาวไหนเสียนยิสูพระทินุงเมียนไหนกิ่งช้ำหายโหนินหายเนี่ยกิ่งช้ำก็จังกวนเนี่ยมีปวงนินมีโหนินไว้ห้างเนาะหล่อนอนตามาเดอทรีซานะเนี่ยก้องเจยินเจหายนี่ว่าเยี่ยหายเชิดทีวีลาวเตะก้องตามาเดอทรีซาก้องทินุงไหนnhìn xiên con mai thiên hùng là nhìn nó con liều chia ta anh con mai thiên hùng này y anh quạt ưa chẳng phải miêu nhẹ sâu và sợ con thiên hùng này mai nó hang nó nông tòng này quạt con thế này anh chia ta anh hang đưa bê thản hang mấy cuối như hùng tiề diêm mi khá tờ tao ưa nhìn xiên thiên hùng này mình chơi xiên thiên hùng này tu lựa sinh hàng ở bà ni anh chợt như vậy nó anh sao tam tổng này hang vua miền nhà ít xiên thiên hùng như miền ít giang nhà mai xiên tu lào như anh chợt nhà mai như thì cho này nhà mai hang nó mai xăm như để vừa hang y con chỉ tài nó xiên thiên hùng này để vừa chợt tài xiên phủ nhà mai xăm như tàn hang nอนhangเยี่ยมว่าภาษานี้มีจังแค่เนี่ยมีว่ากว่านี้มีอีสานเนี่ยมีที่เนี่ยจะเจอไหนเยซูเนี่ยจันหรือว่าเนี่ยฟินแซงพาสเตอร์ไหนต่อเช่นเยซูเนี่ยหรือว่าเนี่ยต่อยว่าออกเนี่ยคิดฟังต่อยเสียงกวนเนี่ยเสียบลิงตาไปหยีเสียลิงตาเนี่ยตาไหนมีหูตายหูฝูเนี่ยเจ้าเนี่ยห้างเนาะเอ็งจีใต้อยู่เมียนผู้ย่างมีอยู่ไหนcái mà miền Nam đồng hải sản mai bà chuyện này trên mấy ca này người ta như liu tan hang nón hang anh mai chuyện mấy ca này nếu vừa chớt như chuyện này nếu vừa tên bia tề mà tề vừa lò ye mình con phủ nhé pháp bún bún bảng nhé bà ye giống hi miền sổ tài ở yến tức của mình con bún bún bảng nay giờ xiên mà nhé yến con cha ở anh sao yếm nay thiên hùng nhé kinh sơ nó ở em mày nhìn anh con thảo thiên hùng này nhìn yếm kinh sơ này nhìn con thảo con bữa tòng nhìn lò nó nhìn tại chót sủi vừa nhé bữa tòng ní giáo này bữa chót sủi nhìn chót sủi vừa nhé anh sao nhìn ở quân vừa đót thì nhiều lô này ở nhìn ở si vừa đót thì nhiều lô này thì cháu này xiên mày nhé anh mày nó chiến như tòng ở bữa xiên thiên hùng này bữa thế này châu bô ở bữa thế này châu bô và bữa thế này châu nô yếm này sâu con bữa châu thế này châu này bữa thế này tháng sẽ thành bữa sau bữa con xiên thiên hùng này bữa giờ tựเป็นtạo thiên hùng tháng này nó tự lồng này mai này hàng nó bây giờ con thiên hùngเป็นổn gì con tàn thì cháu này ai con thọ hăng nó y con thọ bùn bùa bị nhau y chìm tay cháu hăng nó đưa anh mảng thọ Giêsu ở Giêsu tao này nín chế thiên hùng như tao này bà nín chung năm tao này vừa miền xiên thiên hùng miền chung nào hi tu năm tao này Giêsu tao này nín bịa chia miu nha bịa chia xiên kia phủ nha xiên phủ diệp linh hàng nay bùi miền xuống nặng hiu năm tòng nay sẽ yếm
thiên hùng như kinh sơ yếm phủ như sơ con thằng này lò nó nếu thang nó sẽ con xiên Giêsu tao này nhìn sự kinh chỗ tu lồng như nó nhìn xiên phủเบ่งหางเนาะนี่เป็นอรหันต์เนี่ยอรหันต์ไหนตัวเสียยิมเจ็บฟัดใจไหนตู้เฝ้าเสียใจพวกเนี่ยนินตู้ฝนายเนี่ยนินตู้ฝนายมีเนาะนินมีฝูว่ามีโอนินเจริญทินุปูงาห้างเนาะนะเยี่ยงก้องนินวายเยี่ยงก้องนินหลงเยี่ยงก้องไอ้ยี่ก้องถาห้างเนาะคุณมุมาห้างเนาะเสียงที่สูได้บัวเสียงทินุบัวก้องเสียงที่สูไฟทิศเสียงที่หุ่งเนี่ยยาวนะทั้งโน้นเนาะตรงนั้นยิสูนเต้าสก้อนนินจะโจลงเนี่ยเนี่ยบัวนินมีฝูพวกเนี่ยอันนั้นบัวเสียงที่หุ่งเนี่ยยาวนะไฟยิสูยาวนะนี่ก้อนแปลงกี่อ้วนหนุ่มหายนะบัวโจไม่ให้ตัวออกอย่าเองก้อนไม่ให้ตัวอย่าไม่น้ำตองออกอย่าทิ้งเนี่ยยาวอย่าบัวซิเมียนไหนบัวชิ้นยันตายเนี่ยบัวชิ้นยันเนี่ยบัวเนี่ยหนุ่มบัวอย่างกันเสียนในบัวโซ่ไหนกันเนี่ยยุ่งออกสู่ชาวลูกคนยาวปีนห้างเนี่ยไอ้ชาวห้างนอหล่อนะบัวเสียนที่หุ่งไฟยิสูบัวอันตัวเป็นยิสูบัวอันตัวเป็นทินหุ่งปีนห้างเนี่ยชาวบัวเมียนเสียนทินหุ่งเสียนยิสูแต่เราอย่ากองหายตัวเป็นทินหุ่งเนี่ยสกิงมิงทินตองเมียนอย่าเสียนไหนกิ่งเซอร์ไหนกองห้างสกิ่งตู้มิงทั้งฝูเนาะสกิ่งไม้เมียนหมากตู้เท้าเก่งกว่าเนี่ยไหนไม่ไอ้ชาวผู้เมียนเสียนตู้ตรงไหนเล่าอย่าไม่เมียนสกิ่งให้หมากตู้เปิดทงเอี่ยมเกณฑ์ทั้งหมากตู้เปิดทั้งผู้กองสิงทงไหนไม่นั่นต้องบุญเมียนทั้งเจียนยิสูเจียนแปะไหนเชียเต้าไหนหรือว่าทุกวันหรือว่าตัวอีกองนั้นตัวนั้นบัวสกิงให้ยุ่งโซโลงี้บัวเต๋บัวเยอะตัวไหนเท้าบัวแต่กองบัวไม่เจียกองให้หมอกตัวปัดเอ็มกินยี่เมียนนั้นไม่เนาะดงฟูยี่ยางนั้นไม่ดงกองปัดเจียเสียนทินหุงบัวแต่ห้างบัวโซกองเนาะกองใหม่ตัวมีทินตองกันห้างแน่ริ้วเหล่าเนาะเตะไหนกองถนัดไอ้ชาวที่น้ำตองหล่อเนาะห้างเนาะก้อนเท้ามีทินเป็นตู้มีทินตองเจนเซมีทินตองไหนไอ้มาเต้าเสียนทินหุงเนี่ยฟินแซงเต้านายนินสินดางนินจุ้งตู้เซงเกียไม่กุ้ยเนี่ยหุงเนี่ยดูว่าเจนแปะเนี่ยนินยี่หานินก้องโตก้องเท้าไม่เมียนก้องนายนี่เนี่ยว่าเชิดว่าทีวีว่าออกยิสูเจียนในการนินอีบัวอายุก้องถิ่นตองไหนถ้าฮานอไม่ฮิตุฮานอเนาะเต่านี่ก้องบัวอุเตก้องโอ้ถิ่นตองอีเจ้าเนาะบัวนั่นน่ะก้องช้ำวิสูไฮเวอร์ science ไหนว่าจะเล่าจะไทยว่าก้องวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์ในบูมีนวานแต่ไม่ตัวหายเจียไหนที่ตาเราก็นั่ง science ไปวิทยาศาสตร์ไหนต่อฟินแซงก็science ก็ทิ้งต้องไหนเพื่อมาเตะหรือปีซองเราหายตรงว่าจันฝาหาหายเตะไหนมาเตะปวดควายนะมาเตะหรือปีซองเราหายมาเตะสจิลเราหายห้างแต่ป้านี่ห้างก้องบูมาเยี่ยมตุ้ยตองเอ็นนี่ก้องบูเมียนเบื้องตู้ก้องไหนช้ำบุอีจานได้มาเห็นก็ได้หยัดลงยืนโยลงตัวทำไหนช้ำเนาะนี่ก้องอยู่ว่าห้างเนาะแองสาวมาอย่างน้องตองออกเสียนอิซูมพัทินหุงได้ยี่หมายว่าเจนไปมิวต่อยชาวเจนนี่นั่งต่อยนะในบุเสียนทินหุงพระเยซูไหนเสียนตาหยำพินห้างออกมาเตในบัวต่อองค์ถ่ายเนี่ยตอนบัวองค์ถ่ายจากฟินเนี่ยบัวเมียนเสียนอยู่เสียงนั้นต่อองค์ถ่ายจากฟินออกแองสาวบัวเมียนได้เสียนทินหุงอย่าโจในเย็นจะก้องเห็นจะก้องป้าทานออกเซียนตัวก้องเซียนยี่หิ้วไตวัวก้องถาวคุณผู้เมียนมุมปีเหี่ยวทางห้างนอ
xiên thiên hùng nghe miền bu can miền mùa này chung con kinh sâu này phiền hang nghe nắm bà tăng sâu này yết tàu con đừng có sâu tại cao su với cháu thì con đừng có sâu tại cao su bỏ thì cháu này thằng nó sẽ có ý xiên thiên hùng và Giêsu nó như tụi con can tao ở tao như can anh như can ham ta nó chỗ chủ cao chủ nó tăng như can anhเป็นquan mía hắn nói yangให้ชาวต่อยgìให้cắm chun con thang bùi miềnอีสานบùiมาเตmiền conจะnhung buôngกับchun ở đưa thang nó nói yangให้กับชาวบุกับchun tăng như chỗ chủ bu con chủ tăng một con chủ yêu con chủ này yêu những cáiตัวhàng nó tại em mang thao của như này một con chủ phiêu xiển như cháu ở một con phiêu phim như cháu này nó chủ giờ em đưa mà tòng này bà này của như giáo mơn này bà chủ tại này tại mày bệ như cháu ở mày màn như cháu như thiên hùng như giáo này tại thiên như giáo tại lính cô phiền hang nha hắn vừa dầu tòng vừa tài đốc tại nhiều lối như nín xỉa vừa liu tây giờ mai chỉ tai vừa anh quảng viên ông thái chặt phim lo hái vừa anh mai tรงnày vừa nhẹ chặt phim tan lo hái vừa chìa sen pong nhung hong này làm tên hắn sẽ vừa chìa sen pong là hái vừa kín chuẩn là hái mai chỉ nhung này chặt phim tan này hắn sẽ con mai miên ngâm chứ này chặt phim tan nào vừa mà số anh số vài bây giờ bây kia là nhỉ vừa miền nhỉ cháu nhỉ chăm nhỉ tan số vài hăng vừa xuống anh coi quảng bây giờ để phì lại chăm nhỉ e phủ như cháu con tài nó chủ e phủ như sâu tím gì tài nó tùng vừa số đưa ye sẽ tim tài hăng nó vừa số con vừa xiên thiên hùng phải Giêsu bây giờ tôiเป็นGiêsu tôiเป็นthiên hùng vừa tại trận nào hang nếu anh sao phủ con thiên hùng Giêsu như giờ này thiên như giờ vừa ngay biểu đút khâu nào như biểu vừa tại pin khâu bà như pin khâu bà này tại vừa hai tu vừa sự kiện hai tu vừa yếm sâu này con hai tu phiêu tuเป็นcông tác phiêu tu công tácเป็นฟินแย้มป่าแก้หายมาเมียนหายตู้เป็นเจียชาวตรงก้องบัวก้อยบุญเยเลฝีเราหายแต่อย่าเอฟูนี่เจ้าก้องเนาะนายบัวจะแต่เองไม่จืดหนิบเราหายเนี่ยบัวจะโตเมียนเราหายบัวอย่าบัวจะแต่ไม่จืดหนิบฟินห้างเนี่ยนายตามก้องบัวจังกินเนี่ยเสียนายhai phiếu tu bây giờ suy niệm chỉnh liu bữa giờ anh chọn tên này để giáo tan để giáo này bà xuống anh mai tòng nghe nhưng bữa anh thêm lại yếm bữa buổi sáng phải xem phim như cháu này xuống anh mai tòng tổ lý nhé chia tay anh sáu này đưa thiên hùng như giáo phải Giêsu như giáo này thì mai precepts trái tổ này thang phụ như này mai liu anh cháu này ngay pun trên bữa con bướm chủ thọ sangเป็นหมู่มาแสงคู่โลหะยีไอ้ปุยจ่ายแต่เจ้าเนี่ยให้มาปูบนเจียนไอ้ชาวเยี่ยปวงเตาเนี่ยว่าหาเจ้าต่อยออกว่าเมียนเนี่ยหาเจ้าต่อยว่าจั่วเนี่ยเตาตานตรงเตาให้มาทำเตาแต่เนี่ยเสียนทินหุงเนี่ยเมียนเหมือนไอ้ปุก้องเท้าโซกงตาเนาะนี่ก้องฟิวกงตาแกงกองsản nhữngแกงกองเสาcông tác กองฟิวcông tác ฮะเนาะนี่กองโอ้อยู่บัวเสียนที่หุ่นนั่นเนาะมะเลยกองเถาฟิวcông tác โอ้บัวมะเลยกองไหนบัวนะปุกองตู้ไหนอ๋อห้างเนาะนะยึดน้ำตองปีหิวกองห้างเนาะไหนเฮเนี่ยห้างเนาะไปยังกองบัวโอ้ยกองก็ยึดเจ้าเนาะไหนอีมองตาไหนยึดน้ำตองไหนเฮเนี่ยห้างเนาะเอาในเสียนทินหงไฟยิสูเมียนมัวในสีกันเมียนมัวหล่อเนาะก้องเท้า
vừa mày chế nản lô hải mày hay nhung lô hải nó chủ tại miền mùa con tại lễ tại hang vừa lủng vừa xi miên như chào nó hải bữa chào nó con vừa tại chiang tại ở chủ xỉu khâu và ní phải tại vừa tại ở chủ tiên thì khâu nha vừa tại ở chủ phòng mùi chế tại hang nó vừa tại chủ tiên khâu nó con em phụ như chào nó vừa chẳng con phụ như chào con vừa chê này đứt vừa sờ này đứt nhé giờ cái vừa sờ sờ chỉ tại đứt nhé hang nó chào vừa sờ công tác này con sờ công tác con thì nhé sờ nó cái tụi nhé hang nó này ia xe tôi hiếu thằng này anh chỉ tay nó tòng ia anh lại chính thảo vừa xiên ít số phải miền mùa phải thiên hùng miền mùa giờ ia con thảo phun vụ mạng ia than phun vừa ia hiếu tại như cháu này phun vụ mạng hang giờ xe như trên xe phiền hang nghe vừa ở lồng đồng ia con phụ như giàu vừa sát chiến xiên phụ vừa ấm chủ đi thiên hùng quảng và vừa ấm chủ đi su biểu vừa ấm chủ dầu phụ như giàu vừa phụ như giàu dầu công tác tao giờ thành gì vẫn hàng nó anh chỉ tại mày nông tòng yêu mưa thiên hùng kinh sâu ở con gái hình tao quân hùng đi nó gái hình tao quân hùng đi hay nhung miền hay phỉ miền quân hùng đi nó yên này kinh sâu này con độc giang nó tรงnày bị độc nè nó độc nè bị độc giang nè yellow skin quá yellow skin này hình cái này miền Asia miền này thì chẳng khe anh chẳng khe này nó giờ anh im đưa giờ mà tao chân họ sáng hình con gà hình chân khe quân lùng đi nó non tòng ý sản vui mạng tay hay tại gà hình là hay chiên như vậy sự ý sản vui mạng chân khe tập cung vừa đưa hay nhung nhà vừa sầu đồng chân cào xăm chân vào bộ trả như cháu nó vừa bèn nhà cào đồng chân xăm chân vào nó vừa sầu sống yun nó hay chia đai hay nó vừa sầu tại ý sản năm sầu đồng chân mấy ca như là bà nó vừa tại sầu lại đồng chân xăm chân vào hàng nó chia nhung mung là hay cháu là hay này nó vừa sầu đồng xăm chân vào anh cháu như béo là hay nó vừa sầu này kinh đồng xăm vào xăm hải năm tàu này con là sẽ cái hình này được dạng quân lùng đĩa này tại chân khe này tại phủ như giàu chân khe này xiên phủ tông này tông giàu này chân khe này nó vừa xiên phủ nên hang nó điều là nó năm tàu anh quân điện năm tàu việcที่ hiu bản hắn nó đúng hay con nó tao giờ sẽ vì miền mưa trên nhé chỉ tai anh chào sẽ có một bữa hay con nó ye anh xiên có ye xiên thiên hùng nó ye dậu lồng nhiều tao bữa ye dậu lồng nhiều tao là nó anh bay năm tàu này thiên hùng như giàu chuẩn tại hang tại thiên như giàu này xí tòn nặng hai tụt dậu phình sang bữa xí tòn hai tụt dậu phình sang tại năm tàu tại hang bữa xí miên được quân giàu này tại chẳng tòn dậu sai hang xí tòn mai dậu sai Yesu giáo tại phiền hang tại sáu được quân giáo tại lên cô anh hắn nó bức anh pun tại anh pun quay anh cần chơi nhung hắn nói chúng ít tụi con nhưng Simeon như giáo cao số Yesu như giáo cao số là chúng hiếu thế này vừa ham chỉ nhung tại vợ yếm chứ con ham chỉ nhung tại ô yên nhau đưa bố con phản phê luôn nhắm gì đại sự kinh ham tay vừa ở giờ tụi con kinh chủ xiên như là sầu tụ mình kinh sầu tụ sượt y sản sự kinh thành vừa che tụ siêu như cháu liều khai hình kinh tụ lồng thang phủ con nó với giờ tụ thang nó là giờ sầu thang vừa xiên thì hùng nó tăng giờ tụ sầu hai chỗ sầu lồng nó tăng vừa thì giờ sầu phình sang ở tăng miền có hiện dầu phình sáng yến có hiện dầu phình sáng và tăng hiện dầu phình sáng nó tăng chủ con Quảng Miên ở thế miền Quảng Miên là tôi con kita vừa thế miền Quảng Miên rồi là đưa tăng
อีสานได้บัวเมียนมาเมียนมีตุปัวหุงนิมจิงเสียนฝูเตียนห้อยแองกวางเมียแองเสียนยิสูอ๋อน้อยยิสูปุโสฟินแซงเมียนพระยิสูเมียนเพื่อเบาปลายแล้วหายถุยปลายแล้วหายต้องเบาเมียนหายตึงจุนนะปุตุยังอ๋อจุนนะยตุว่าเขาจีเจ้าตรงยี่กองฝูเนี่ยว่ากองจีไตว่าเขาจีเจ้าตามกองบัวเนี่ยเสียจังบัวbiết tại nhé dầu tổng tại sự niệm hăng bữa anh tổng ye anh tổng sự phù nhé cháu lê phiền dùn na gái hình này ye liu kinh hai tụ ye năm chả hồ nhị sẽ phê năm đứa năm chả hồ này tụ con hai nó tổ tại bữa năm tụ con bữa hai phiếu tụ dừng lại tụ tại bữa năm second bữa năm minati này xuống hai tụ lồng à e phù ye sâu này hắn nó phai tại hắn nó nên vừa ta hăng nó cái diễn xiển à, và tông ý con này đưa phủ con thiên hùng như chào này thiên như chào này tại pin hai bảo với hăng nó ở chỗ hai phủ như chính ở chỗ hai phủ như đưa phát sinh tại hai tu mình thảo phủ như tập phung hăng này nó tan tề liều chỉ tại hăng con bùi quảng miên thành miền quảng miên tam công quảng miên hang mai chi nhung này dầu tay thiên hùng như giàu này chẳng chân ổ này con thảo bùi mùi tim sức tàn hang bà bữa yến sẽ con tàn bữa sẽ con bù xiêm thiên hùng như miền ngoài con này vững tụ thang nó thang ổ ye khi tụ con ye hang nó này ye sống tụ ye mọi tiên để khâu mai tỏng như cho xăm mưa ở hang nó chỉ tại hang nó đúng ye anh con thêm thằng ai đúng ye bữa xiên thiên hùng như miền này mai miền thang chén này bữa thông niệm cao thiên hùng như ở phủ như cháu liều bữa miền này bữa thông niệm thang mà tê bữa phải bữa phủ như chỉnh sâu là hai này bữa dầu tổ tê này xuống mai sự kinh sẽ có phủ cho chú ý bảo tổng con bữa yểm kinh này mày chia giảm chỉ yểm như yểm miền vừa tòng chủ phù như cháu này vừa ở chủ lệ yểm kiên lệ phiền vừa lồng vừa yểm kiên lệ phiền cho suy vừa hang nó này mà tê này xung mà miền này kinh tu xỉu khâu miệng bản là cũng hi tu vừa ở hang nó này giờ ngồi chỗ này chỗ tại tòng như cháu này y xiên thiên hùng nó tòng vừa chỉ chăm này mà chăm như tòng này vừa chúng mà hiu ở giờ ngồi chỗ này tế này y con thằng này liều ta gam ta con hang nó mưa lại tia quay con hai y xiên phủ y phủ cho này kinh hay nhưng mà vừa cầu vừa chủ kinh sợ đồng cho này muốn xiên này con thả phun bụng vào y vừa lò tu y miền phủ giang nhiều điều y miền phủ giang điều phá này vừa y su nhé chớt ở đồ chớt này y vừa mai ta mai thiên hùng như sâu này kim sâu ya mai cứ như này mai vừa chia nhung sâu là nè lồng nghe lồng tôi như cái này y vướng quay quảng quay sầu tổ ốm quay bọ là sầu thân sầu tổ hiểm này vướng sầu y vừa siêu y vừa phiêu sầu y vừa quay thangเป็นหลงnhư cái này là hai tề là vừa vừa dễ lồng như cái này tề vừaเป็นหลงtề là vừa quảng thang sầu công ta như sầu thiên hùng lồng như cháu này dìa phủ hang nó con bà đưa y vừa tại e phủ như cháu vừa sầu lồng nghe y vừa siêu chân để kinh sâu hay như hai lồng để y vừa siêu chân y vừa anh phủ phun vừa chết như chèn ở phủ phun chết như chèn phun vừa hai lồng ta mình sầu nhưng phun vừa lồng hang là nói vừa câu lồng nghe sầu lồng nghe ở hang nó Giêsu phải thiên hùng như giáo ai con dịp bữa nay sẽ ye con phun thảo bùi miền mùa lùm rồi xiêm nheng phím yêu miền bị nhớ thảo con miền con nhung hai năm giáo à như giáo cả lồng mà thấy con ô hay nhỏ phím hang như nó này ai xiêm tai hang nó ye con bùi thảo bùi miền mùa ye hiu hang hải ye con vừa ye xiêm tai đấy con xiêm như vậy hang sẽ con hang con thảo tàn thảo xuê
hay nhung phải sinh thảo nhung hình sẽ y kinh trượt tại hang hải hay y con hang hải hang non hang nay yếm nay anh tao thảo bữa con ồ hang bữa tông cha sổ xế bữa giờ oi lồng bữa miền kinh với lồng kinh cháu mình hang liu bữa chàng phải xiên phim mình cháu giờ bữa kinh chân hay nhung cọ lồng bữa sầu chân cọ lồng như mình phải bữa khâu như khi tu con sầu ta thỉnh tu bữa giờ liu như bữa tề bữa giờ sầu như phải khi tu sầu tai mai tao nản sầu lồng tu soi anh hỏi bữa như cháu như phải bữa mảng chàng mai hỏi bữa như cháu không hay tu lồng như liu như cháu mảng chàng sự kiện chung hay hỏi bữa như cháu này bữa giờ sầu sầu này như phải để cháu này chủ hang nó bữa sầu hang nó ham đi y bữa năm giờ này đi chủ hang nó liu nó y sẽ tại bữa thảo bữa miền mùa con y chuột tại tim tại hang nó này xiên như hang nó như giàu mưa này hang nó y sẽ hai bữa thảo bữa miền mùa con y tim tại hang nó liu con này sẽ con hang bữa miền con ô này cọ lồng phải phin hang lồng như bữa này sẽ liu nó y tao thằng này phó thảo bữa miền mùa y ảnh sẽ con tàn bữa miền mùa mà bữa hiu tề sẽ bữa hi tu con hình cọ lồng phải loại bữa sự trả tim tạm mà cả ha nó liu bữa tại yếm nay xiên trên nay mình phải ní thang ye nó hay nhung lại có thể tu bữa ye kinh hay nhung bữa lầm rồi bữa xiên thiêu nghĩa miền bữa do tôi nhau tệ bữa à hai mọi con đưa thình hùng giờ nào phải thình Giêsu giờ nào bữa ấm giờ nào bữa à hai tu xiên phủ hiện tại bữa hai tuเป็นphủ bữaจะก็เป็นphủ này lùng mình tao sẽ tu lùng nhiệt liu bữaอย่าtuแปลงออนliu bữa hai tu đút khâu nản lo hai nhiệt liu ứng dụng chụp xin chụp nhàn bữa ứng dụng thể hiện giờ nào anh chào bữa giờ phủ như giàu bữa ảnh giờ thành bữa giờ công tác thành bữa anh thành bữa miền mưa trên xe anh thành nhiệt chung bữa hàng nó bữa tham mà cả nhưng bữa kinh hay nhưng bữa ở y hàng nó liu nó sẽ xiên thiên hùng như giáo phải Giêsu giáo y tham nhé y hai con gì y con thằng này bữa miền mưa lồng giỏi chẳng chết ổ bị nhiêu con yến sẽ tàn yến sẽ hiểm sẽ mạng vào mùi con thảo chiên và y hưu tài chiên và y bữa thảo bữa miền mưa lồng giỏi bị nhiêu chiên và như cháu hàng nó hát tao ya chế bữa miền mưa nhá ở bữa thiên hùng miền ya bữa miền mưa chế bị trên xe thì hàng nghe bữa sẽ bữa bữa ấy tu lồng giỏi sẽ kiến xiên phủ á bữa ấy tu hàng đưa bữa hai ỏi bữa ấy lì liu bà bữa yang miền này bữa mình chụp bún tỏi mình chụp bún hiếu mình chụp vàng máng vào người tỏi mình chụp hiếm tỏi là hai mình chụp bún gói tỏi là hai bữa lồng giỏi tổng hiếu bữa hai cháu tu bữa chi nhung này bữa hai cháu tu lồng coi ya mày nhé bữa mình chụp bún tỏi vậy liu nó thiên hùng như cháu y con bữa nay liu chỉ tài y bọ con thảo ra tổ phải phụ thang như cháu ở để cháu này y này con bọ miếng tổ con nó xiên tổ phải phụ thang này à chỗ chế như miền mùa trên xe nhé ya chiên mai như miền mùa trên xe bữa yang kiên xe chẳng bữa yêu miền như cháu này chiên mai như miền mùa trên xe bình hăng liu anh cháu yếm chỗ công tác phụ như cháu ya bữa hát tao ya chế bữa trên xe bình hăng nhé liu hăng nó ye tu tim tài phụ thang như cháu bữa tổ như cháu này ye chỗ tu tim tài ye sẽ than thảo bữa miền mùa chỗ tổ tại tim tài mà cả con ô hang bữa miền con nó ye ya ở hiu tu con xiên phụ thang này bữa miền con ô nhung này cọ lủng phai chỗ hang miền con nó ô nhung à hang nó con được à hay nhiều phiền hang như phai chỗ hang nó ở ye sự tim mà cả như ye mai miền mưa xiên phụ thang như ye xiên tổ cây dạo phải có thành tụng phải vừa ở ye sự hang nó ham ye sự ở hiu này ye sự tim xa mạng lồng của người ye sai hitu ye sai xiên hang nó này phụ thang như dạo này hiện tại thiên như dạo ở ya tổ như dạo bữa tại hitu con tổ này tại tổ miệng ya thiên
thiên như giáo tại yên là thiên là phiền hang nhé sẽ phủ như giáo hang nó phủ thang là chỗ tông bữa chiều tàu á con á yếm miền á sinh miền á và tại bữa sinh miền lục quân giáo này tại sinh chia này tông này là mù niang này quang mù niang tại yếm bữa sinh miền bữa tại sinh chia nhưng bữa giờ sinh cái này anh con này cọ con cọ lúng nhưng chẳng chế nhiều mà hiên kinh cọ suốt tại kinh cọ lúng bữa thì bữa cho mang thì cháu chỉ tai anh mang tháo của nhiều mượn như cháu mang tháo tim tháo của nhiều mượn như cháu nhưng mà hiên cọ thỉnh tu bữa con thỉnh tu bữa con bà bữa giờ tim mà cả mà hiên cọ liền chế cọ thỉnh tu thì cháu này giờ sự hiếu này người con nó con cha cho sẽ giờ lúng nhưng cọ lúng nó chỗ con ta giờ vừa chìm con nhung cào lúng mưa nọ giờ chỗ hiếu này tim tai là thằng nó vừa thảo mưa miền mưa thằng nó phụ thằng thì giờ nó nên tại tổ như giờ thì thằng nghe chỗ vừa sinh miên lục quân giờ này vừa sinh miên thì giờ vừa tại anh xin chi nhé nhưng vừa con này anh cạo lúng mà hiếu cạo lúng vừa sẽ hiện cái này em mày quan miền thì nào cảm xét để quan tài hang nó đưa yếm của nhiều mượn này đưa phụ thang như giáo ya thiên như giáo chủ con đưa của nhiều này to tai sầu yếm sầu cháu cần dùng nó sẽ phụ như giáo hang nó phụ thang như giáo này phải tổ như giáo này mai nếu cần mai vừa dầu phiêu xiển như dầu công tác cho này mai tịt khâu nhiều mai tịt sâu tai lùng vừa phụ như giáo lùng phụ như sâu phiêu xiển như cháu lùng phụ như giáo yên con này hoài con này bền những gì hang nó anh cháu phụ thang này anh mai đưa tam thảo niệm chi nghe cháu tam thảo niệm chi cháu con chi nắn sự niệm chi ngã nó từ nay lũng tu si vừa to phủ nhé đưa giáo mượn ta lũng bu con phủ nó yếm dễ phủ anh chào con đưa to phủ nhé sâu ta lũng bu anh tam thảo phủ nhé chi niệm chi nghe cháu bu chẳng lũng con phủ nhé giáo con đưa tây nhất tông này trái này precepts này lồng này tây nhé tông này chiên thỉnh tu chăm chìa liền như nhau chăm chìa ta pham dùng suy tiền này hang nó liu là nó hang nó đưa giờ sa tim ta này hang để cho này giờ anh cháu phụ tham như giờ mai tông này trái này precepts này thì hang nó anh trên như tòng chỗ yếm phủ con con mai precept nhé mai trái như giờ nó tặng hai miếng tu lao tặng bình khơi như chóm bả nó sẽ ba than cái yếm sâu con tài yếm phủ yếm sâu tím tài liu là nó chỉ tại anh yếm này của như nó phụ thang như giờ này chỗ bùa miền xiên lao nhị chỉ hàng cái tàu mai bà不干面呀，卖到走实体那本是讲农民到人家不嘛个经点建业当嘛个因海大好那不面干年卖到不面走实体จะตายเองเช้าผู้ทางเงี้ยต่อยนะตัวเงี้ยต่อยนะอย่าเหม็นเปียเปียเมบุการเมียนอีกวันใช้กวันเนี่ยเปียต่อยเองเช้าเจียนเนี่ยผิดห้างเงี้ยเจียนกันใช้เจียนเนี่ยมันเปียต่อยผิดห้างเงี้ยนอกจากฮัตตาเซียนจู่ตาฮัตตาเซียนฮัตตาจู่ในบุญหิวเองเช้าฟูนินตะก้องแต่ฟันไม่พรีเซปไม่จ่ายยาวเนาะแต่กลิ่นเครื่องให้ป่าเวอออกอย่าเองกล้องแต่งกับนะทิ้งยาวผู้ทางไหนทิ้งยาวแต่เสี่ยวฟูหายกิงหายฟูนี่กิง
như cháu xin tài hai thầy tu năng nó bây giờ con thằng anh kiếm chia anh chào yếu tu mạng tim thảo con cào chiến như tòng nó phụ như giàu con hay dùng giàu này yếm này lùng đi này hay dùng giàu vậy mày nhìn mày thiếu ta phan của như lệ phí này thiếu nó hai mình tu tảng pa chòm hiếu tảng pa hang hai tu yếu liu ở hai tu yếu liu nó hang bê thản hangตรงนั้นฝูทางยี่เจียวตอนนั้นก็แล้วหมูเนียงนะอ๋อสินดังจีก้อนไหนแล้วหมูเนียงเนี่ยไม่hiểuสื่ออ๋อเล่าสื่อไอ้หลิวนั่นเนี่ยทิ้วจะก้อนนั้นทิ้วเตียนน้ำบัวตาhiểuว่าหมูเนียงเห็นว่าหมูเนียงหลิวจีตายไอ้ทิ้วจีตายhiểuแล้วหมูเนียงอ๋อไอ้หลิวอีจันเนาะเนี่ยทิ้วแต่ก็hiểuความก่อความต่อนะห้างเนาะอ๋อห้างเนาะบัวphụ như cháu con này chiến nhẫn chế phụ anh cháu con thỉnh tuy phán tu nó vừa mà con vừa nó hay sự tu chiến này vừa con chiến và hàng vừa mà con yếm bê dạng tùng mà nhung mà nhung sự chẳng vừa bê thảo hàng ok nhung để sẽ tiền này để vừa biệt tỏi này hát tao cả chiến là vừa chống hiếu tăng y chỉ có y cọt xiên, tao chỉ có y cọt xiên, anh cháu y nông tông mảng tháo ở, phụ thang này là tuổi như giáo, là thiên như giáo, là chỗ man xế ton, hay chỗ sạch yếu á, chứ ta hàng nó, anh cháu sẽ có phụ thang này xiên phụ là nó, xiên phụ như giáo nó ở chỗ mai, thỉnh gom ở chỗ hơi sáng á, bây giờ sạch yếu này vẫn sẽ hơi sáng ởตองจ้าจะเสียเมียนนะฮะเนาะมันเสียชุดเปี้ยวสุกงตาเมียนเองเช้าผู้ทางไหนอ่ะมันเสียกองดูว่าคอยเช่นดุงน้อยคอยเช่นน่ะคุณเบื่อเมียนเอามีผู้หุงเอาสุดเจ้ายุ่งอย่าเสียปิดผู้เจ้าให้ถึงตู้เยี่ยวจ่อแสงเจ้าเยี่ยวตู้เมียนช้ำอย่างนั้นเสียฮัตเต้าเจียนอยู่เวต่อยแต่ตู้มิงนั่งมันเสียเจียนอยู่เวต่อยสมตู้มิงเองเช้ากองตะกองกะเลนะต้อเมียนช้ำเนี่ยตุเปียผู้ทางเมียนบ้านเสร็จตรงวิเจ้าเนาะเนื้อซุ้มปุ่นเปียวก็เดี๋ยวเจ้าเนี่ยเจียนใหม่ห้างเนาะต้องเท้าโจกงตาสินเจ้าออกปุ่นกงตาสินเจ้าไหนเจียนฝูยี่ยาวไหนบัวเมียนปุ่นฝูห่อยุ่งไหนลงยี่เจ้าไหนตะฟ้าเมียนฝูห่อไหนบัวสุแรงเจ๋งแรงจะยุ่งแรงจะยุ่งเมียนมาเหี้ยวโจกงตาตีดถึงฮัตเต้าฝูห่อให้ยุ่งไหนบัวปุ่นเมียนตู้โจกงตาฝูห่อเปียเท้าฝูปุ่นสตินี้ห้างเนาะหล่อเนาะดูว่าปุ่นสติเนี่ยเขาเสียงว่าหล่อเนาะให้โจถึงตาเมียนโจกงตาเองให้เหี่ยวจ่อแสงว่าผูทางนะบัวจงนั้นจะเห็นโอจากเกี่ยงกองถ่ายเลยทั้งจะเห็นจะตามกองแต่ชิงเนี่ยปีเนาะห้างเนาะห้างจะเห็นจะตามถ้าเราผูทางบัวจงควรจะแกงปุ่นเมียนปีชาวเมียนมาเหี้ยวปุ่นถากงตาจินปุยหยามแรงอ๋อนั่นแต่เจ้าน่ะเจียนเนี่ยโอยิงกองจ้าไปสู่เยี่ยกันตุสุนจีกงตาจินผูทางเนี่ยเมียนเหมือนแรงอ๋อไอ้ชาวผูทางไหนบัวเปียหรือปุ่นเปียวเลยเจียนมาอย่างห้างเนาะยินจะต้องตานประทานออกห้างเนาะเนี่ยนายฮานาเยอะทุกเจ็บเยอะทุกสองแสงยังไปว่านายเองน้องกองทนายจีใต้ต้องทาเยอะเจเยอะหนานว่าออกดูว่าให้ยี่กองจีใต้เนาะตู้บุกองตานหมังยุงห้างเองชาวบัวตู้หมักกะโจสกิ่งถึงตู้เนี่ยไปตู้ว่าถึงตู้กินก็ช้ำไปว่าออกบุกองบัวหลงเก่าหลงกิ่งถึงตู้เก่าช้ำว่าไปถึงตู้เก่าช้ำเนาะมาน้ำยุงเจออกช้ำเนี่ยไปยี่กองน้ำยุงเจตรงว่าอุตสาหนี้บัวโจเปลี่ยนหุ่งตีนว่ากับเช่นโจว่ามาต่อเบื่อต่อยนะอีพุงเนี่ยสู้มิงโจเปลี่ยนหุ่งตีนเนี่ยเจ้าการเจ้ามิงชัดเจนผู้ทางอ่ะมิงก็มีเนี่ยแปลงหนังหันตุ้หลงมีกว่าผู้ทางมิงนี่แปลงเสร็จหลงมิงออกลิวจีใต้นายมาช้ำเนี่ยไปยังก้องเนี่ยเราหยุ่งเซ่บุยบุกันอิวเมียนมาต่อ
với xiên với xiên xệ cái hang nhé xiên phụ thang điกันเจ้าphụ thang xíu nhé yếm thái quốc ở hiểu san phim tao này yกันทุกวันกินนินเนี่ยลิวกะฮาnày hải conนินมันน้ำแปลงแต่นั่นหน่อยทุลงลิวผู้ทางไอ้เจ้าให้ถึงเนี่ยสุเปียมิวอ๋อปีจันท้ายมิวมิงเสียวจันท้ายมิวนี่สินใต้ตู้นี่แปลงดุดมิงนี่แปลงตู้นี่แปลงดุดในอีชาวนี่ต่อเพื่อนายฟินอ๋ออีชาวนี่ต่อนายฟินก้องนี่ต่อกันก้องพิมพ์หวังมันเตะได้เบื่อหมางก้องให้ยุ่งกับถึงตู้ให้ยุ่งกับถึงตู้เบื่อตรงไหนเยี่ยมไหนสามสไตล์ชาวผู้ทางนั้นก้องกว่าองค์ไทยเนี่ยเสร็จลงเนี่ยอ๋อน้ำตอบห้องลงเนี่ยมันป่าผู้ทางนั้นไม่ว่าองค์ไทยเนี่ยไปเวยอ๋อไม่องค์ไทยเนี่ยหงเราไปนะทางเนาะเนาะเบื่อดูว่าโจแต่ให้ดูว่าบัวมีเท้าผู้ทางไหนบัวองค์ไทยไม่ต้องไม่ดูว่าเปลี่ยนจากไม่ได้ไปเวยทางเนาะเป็นทางเนาะจุยตุกองจะตายเบื่อกองเยี่ยมไม่เจนต่อยนายเจนแค่ต่อยเสียเจนมีน้ำต่อยเสียเดี๋ยวเบื่อเต่าตังไหนเดี๋ยวเบื่อมีผู้ทางหรือมีผู้ทางหรือเดี๋ยวเบื่อฮิตุฝูนี่ยาวเก่าถึงตุเดี๋ยวเบื่อก้อยเดี๋ยวเบื่อทิมเดี๋ยวเบื่อทิวมิงฝูนี่ยาวมิวนะออกมิวนี่ยาวตรงเดี๋ยวว่าอีเมียนผู้ยาวมิวน้ำยาวนะทางนอไอ้ไม่น้ำตองของทิวบัวเมียนในเจ้าเนี่ยไฟมันทิวออกทิวบัวกุยกีเลยเนี่ยบัวเมียนเลยฝีเนี่ยไฟมันทิวทางนอบัวเมียนเหมือนนะเสียนโตนะผู้ทางเนี่ยยาวนะมันปะโจกุญเนื้อไหนไม่ทิวช้ำเนี่ยมาเตะไหนบัวสัจเจนบัวเนี่ยต่อยนะซึ่งบัวอยู่เมียนนะหอบสก้องเมียนว่าบ้ามันก้องต่อเจนแค่ว่าแต่บัวก้องเมียนว่าเดี๋ยวตอนจริงแค่ว่าแต่เตาละออกนายเตไหนอย่ามันเสียนี่เจ้าไอ้ชาวมาเตไหนก้องดูว่าบัวเมียนว่านั้นมาจัดซินนะออกอย่ามาก้องเท่าไหร่มันเตได้ยืนก้องตัวก้องเซียนว่าอย่าจุ้งอย่าก้องถาวบุญบุเซียนว่าดูหล่อเนาะก้องจิตตายเนาะฝูนี่ยาวนี่ก้องดูว่าบัวฮัตเต้าเสียเมียนมือเชนเชเนี่ยบัวฮัตเต้าหลงเหี้ยวโซเนี่ยเอาหลงเหี้ยวโซเนี่ยมันป่ามันเตะต่องเกาบัวยังฮิตุบัวอยากโซว่าทางโน้นนะดูว่าผู้ทางนี้เมียนมืออยากเสียบีเมียนมือเชนเชเนี่ยยืนตันยืนกองตุกองเท้าเหยียดที่หิ้วตายเนี่ยเจ้าตุสาตายเนี่ยเจ้าทั้งเนาะมาช้ำเนี่ยออกผู้ทางนี้เมียนมือมันป่าโหhồn ham bùi ở sầu lồng cầu tụ lồng chiếu chiên như năm tòng vướng con ta sống bền bà hay gì con chỉ ta phụ như giờ con mai precepts mai trái nó hai tuổi liều bùi cho nhớ ít sản hăng tên này như xăm nhớ hai con gì liều hăng đây con thằng này bùi thảo bùi miền bùi con nhìn mai cứ nhớ này mày xăm nhé bà chẳng chỉ con bùi tàn bây giờ nó tòng sẽ con phụ thang ý miền mưa ya hay con nó ya chế như miền mưa nhé ya mai phụ thang ý miền mưa này yêu ye chào xiên phụ thang nhé ya xiên mai nhé ya ỏi nhé phải tim tại tổng như con thì cho này tổng mà tại vừa giờ thỉnh tụi cho này xiên nhé giờ thỉnh tụ nó giờ này thỉnh tụ liu đó nói hăng phụ con nó vừa giờ câu hăng giờ tại thỉnh tụ nói y sẵn giống bà hang nói y xây như bà vừa thảo vừa miền mưa xiên tổ như miền xiên phụ thang như miền này y ảnh tan vừa y ảnh hiểm vừa y ảnh con xuân vì con thật xiên hòa hang nói y vừa thảo vừa chỗ bị hiếu thảo vừa ở lồng hang vừa tổng vừa miền hòa của con giống như là ở lồng vừa nó y phủ như cháu nó y tụi con phủ như cháu nên cao thỉnh tuตรงนี้ก็ถึงจิตตาแต่เจ้าน่ะชีหยุ่งยืบปวดจิตตาถึงจิตตาปวดนายเสียมโซเนียวเราหายตุ้โซแต่
thỉnh tu như cho chỉ tài vừa miền mưa chỗ hang tổng bữa cho chỉ tài hang gì con chén ở nó vừa sở thiêu vừa tại tu thiêu nó vừa chỗ hai cặp bên nhau lồng giỏi xiên phủ lồng giỏi tổng nhau xiên phủ hang nó vừa anh nhiệt sẽ cặp xuân nhiệt sẽ chăm vừa sẽ cặp sầu tu vừa sẽ tổng nhau vừa cặp sẽ sầu tu mình nên tệ này cặp sầu tu mình như cháu yếm y con tệ vả tầm mười với như tại con tệ vả quân thảo bùi miền vừa bị nhau từ sẽ con vừaไปทางเบื้องอ่อยบุตรอ่อยเสียนผู้ทางเตไม่บุยเสียเมียนเมื่อปีทางเนี่ยบุยอันสุพุนเยอะบุยอันสุพุนต่อยบุยเมียนเมื่อเชนเซแต่มีเมื่อเชนเซบุยอันสุเลต่อยบัวเสียนยุ่งเนี่ยเสียนยี่อันทำทำบัวไหวยี่อันก้องทำบัวไหวบัวเสียเมียนเมื่อเชนเซปีทางเนี่ยยี่อันก้องทำผู้ทางเนี่ยยาวหน่อยไหวทางก้องกี่ตายเนาะฝูก้องบุยยางเมียนจางแสงตะเตาไหนลงเสียงว่ามันป่ามาเตไหนสุดท้ายก็ถึงตุซ้ำมาเตไหนก็เสียงตุสุมาเตนะสุดเตี้ยวว่าออกนั่งนอนเบื่อกันติ้มแต่มากาเบื่อหลงตัวเตี้ยวเตยอีหลิวที่เขาหยุ่งไฟเบื่อหลงสุดท้ายถึงตุที่เตียนทางว่าหยุ่งไฟเบื่อหลงสุดท้ายถึงตุซ้ำเนี่ยหยุ่งไฟเบื่อหลงสุดท้ายถึงตุเหยียดหลิวลงเหยียดหลิวว่าออกเบื่อสู่มากากินแต่ตรงหายออกนั่งนอนลิวน่าผู้ทางนี้ยาวยี่ก้องผู้นายออกช้ำเนี่ยออกเสียเนี่ยมีเหมือนฝีทางเนี่ยยิ้มไม่อิ่มเนี่ยไม่ให้ยุ่งเนี่ยออีก้องเท้าผู้ทางผู้มีเหมือนเตะไหนยี่ก้องถนัดนั่งนอนผู้ทางนี้เจ้ายี่ก้องผู้นายลิวจะตายนั่นส่วนยี่ก้องเท้าก้องตรงก้องฟาร์มต่อผู้เนี่ยยาวก็ออกก้องลูกแองก้องตะกางก้องส่วนลูกคนยาวนั่นไงไปก้องดูว่าไปก้องหนูว่าเห็นถ่ายเสียงว่าออกน้องยาวอย่าเสียนนะอย่าที่นี่ยาวปีห้างไงอย่าเสียเนี่ยมีนมัวปีห้างไงเสียเนี่ยเช่นเสียปีห้างไงเลี้ยวหล่อเนาะอย่าไม่เตะเมียนมัวอย่าอิวเยมีสาวในบัวเนี่ยออกอย่าหลงเหี้ยวเนี่ยแอมป่าเยบัวทำบัวเยจิมตายเยตุหิวตายเสตันห้างเนาะน้องยาวน่าตรงอีชินเจ็บเจ็บเรือนั่นเตะอีชินหางโซจุนเสตายออกหลงเนียนก้องว่าเสตายรอเนาะบุยอังก้องไหนวายแอมป่าเยอีฮิตุตายเส้นห้างเนาะออกโจปั๊มกอปั๊มต่อนั่นส่วนจุนแต่ก้องนี่เล่าหมูเนียงอยู่จุนแต่ก้องนี่ผูทางไปทางเงี้ยห้างเนาะโจยุ่งบุเมียนใช้กันหมายควันออกหมายควันอันกันสุดท้ายอยู่หมายก็ลงเงี้ยไฟก็ลงเงี้ยเหล่งเจี๊ยยุ่งอันเดียบัวยมเมียนไหนก้องแต่ก้องส่วนเดี๋ยวพี่ก็ลงเจียนะออกก็ลงเจียนะห้างเนาะยมไหนก็เยอะไหนช้ำเนี่ยออกอย่างให้ก้องเสียงป่าเยี่ยตุกวังเยี่ยลงเหี้ยวเนี่ยลงเหี้ยวถึงวังแต่ว่าจีก้อนไหนยมป่าถึงโจมแต่กงเนี่ยเยี่ยถึงอัดแต่ว่าเปียว่าซีดีฝูงผู้เมียนเมืองวังไหนเยี่ยซอหวานหนังยาวนึกก้องถนัดบุดงมาเตะไหนหนังซุนไหนกับซุนจริงตายโซแต่งก็ยาวเตะปุ่นเมียนเมืองวังไงลิวหล่อเนาะมวงก็เยฮิตุก้องโอนั่นจะก้องเซียนฝูนี่เจ้าหล่อเนาะนั่นจะเซียนก้องมิวนี่เจ้าลิวหล่อเนาะยี่ยันตันแอมไปยินจะว่าไปสู่น้องยาวนั่นแต่ทินนี่ยาวย้ำเจฝูนี่ยาวย้ำไม่ตรงไหนไม่จ่ายไม่ precepts ไหนลิวห้างเนาะหล่อเนาะโจนห้างฝูก้องเนาะตัวอยู่ลิวหลงวินเข้ายี่จ้องให้ป่าในห้างเนาะsao yếm cái nhựa này được với tài con này diệu với yêu miên hăng thái sáng được với thái sáng lục quân này hai yêu con chỉ tài nó chân khé
chiên chín đảng vừa chẳng đủ quân nhé chẳng khẽ này được vừa sung dầu tu công taเป็นฟินนิ่งป่าchẳng khẽกันđược vừa sung quảng được vừa nằm giàu được vừa sung mất dầu à được vừa xiên phủ dình à được vừa hít tu bị hiếu thảo phủ tề được vừa sung xiên phủ à thằng nó tại nằm tòng tรงnày con phạm có phạm tỏ vừa nằm giàu này ye con nằm tòng phần bụng vàng anh sao ye nằm nhung xế yếm này cái như này phạm có phạm tỏ vừa con là vừa kinh xiên hải thỉnh tu hải nó bà hang nó là nó yếm hòa này cái như này nếu vừa con mà tàu miền yếm con vừa để đây yếm con vừa mà tàu miền nó conเนี่ยมีมุสิงในการเนี่ยมีมุสิงเหลียบน้ำฝุดทางในการฟังก็ฟังต่อเพื่อให้ถึงเปลวเจนินปูตุมิงมุสิงน่ะให้เจ้าตุเพื่อฝุดทางไฟฟังก็ฟังต่อเพื่อก้องตุในบุเปลวตุมิงตุเยเนาะเดือนตาวเมียนสกิมีถามุสิงเนี่ยสมเจียนน้ำฝุดทางมิงหรือมีเถาว่ามีแต่สมเจียนในกว่างเนี่ยห้างเนาะมีกรได้ติดเจ้ากว่างติดเจ้าห้างเนาะsao biển hiếu thảo con tùng nát phạm có phạm tòn tại tùng nếu vừa tại con nếu vừa xin đàng này nếu vừa tàu miền lào á tàu tòn tiểu trao tại tam tiểu sĩ tại tàu vừa miền tò có tiểu sĩ tại tàu vừa miền và tàu vừa miền tụ này năng nó con để cháu này xin nhé nếu vừa xin đàng này tàu xin dùng miệng tàu tụ bị sàn tàu tiên phái ởอีสันตัวตู้อีอันตามอีอันกองป่าอีกองนั่นหิวแต่อีกองเสียนว่าอีอันเพียนเพียนว่าอีกองเสียนว่านั่งฝูอีเจ้านี่จะกองไม่ยาวไม่จ่ายไหนเนาะให้มิงตู้เราเนาะนี่น้องกองหรือมิงตู้เสียนมิวยี่ยาวไหนphù như giáo này tự nhiên ở số mai phù tự nhiên ở số mai kinh ở phát là hai này khổ phà này kinh là hai tự cháu ta phàm ở số mai họ sáng xuất biểu số công tác imian số họ sáng imian mai này sinh tại chế miu hang nó ý sản năm giáo này bùi miền con miu này chế phù nhẹ này giống chế phù nên tại thiên nhiên giáo anh sao phạm tàu của con tại như vậy này con y tu mạng đúng như ổ này của con phù là nắm sẽ phù như giáo miền như cháu này cần dùng ổ phù như giáo con như cháu này thằng như con chỉ tại phù như cháu thằng làm tiền không anh mày tham có phù như giáo dùng hông này yếm sâu rình phía rình sâu rình dây lồng rùi con để bướm thiêu mai hồng thiêu yếm sâu hồng rình hăng nó tê này yếm năm tòng yếm tu tim tại con phạm tỏ như cháu này hăng nó này đúng không sẽ phù hết sao ghét tu siêu như cháu này hăng phù con nó ghét tu dễ liu hăng nó này hăng con chỉ tại chiên nhé nếu vứt tàu vứt xì ban miền à dạng hai tàu tu vừa anh sao vậy nó tòng tàu tròn xanh như cháu dạng hai tàu tu tròn xanh ở sẽ có hai tàu tu tròn xanh như nó vừa chỉ còn vừa đại tàu tu vừa yêu miền dù đó thì nhiều lồ là hai tàu một con thì cháu là hai tàu vừa miền yêu miền này dù đó thì nhiều lồ à anh con có mình là nó phạm tàu của cần con tại như vậy vừa nó sẽ gì con nén tiểu này của cần con như vậy nếu bố con nếu vừa sẽ là mù nhang nhưng tổng vừa phụ thang vừa miền liệp tại sao chẳng khẽ xuyên nước tế phụ thang giờ sẽ nếu bị con nhé bà tông này phạm tỏ với anh tan thằng tế con nhé mà nhớ ở hang nô này con ta này tổng hai tế cọt xiên là bố dung hiu nếu bố cần như con thì anh tan nhớ ở phụ như giáo này xiên phụ như giáo này tan này hang nó phụ như giáo hang con chỉ tại yên nhung này xuống tan bố con thảo hay nhung này rồi thỉnh tu hay nhung này thỉnh tu vừa hang nó con hang
Đông ổ ye con tại vừa thảo vừa miền mùa ye than ye tu tim tài hay những thành tu gì cháu tổng hài ye con thảo vừa miền mùa hang nó vừa miền mùa ở lồng vừa ở lồng cào sủ vừa sụt chín mà cả tổng hai tỷ vừa tu tổng cháu này pin không hay bảo vừa hang nó anh sao mai giờ năm tổng ở tại anh tổng này phạm tỏ vừa năm giàu này con sự niềm tin ở tại sao phụ thang nhiệt dung quốc tế này đưa phiền hang nha chỗ tại anh tàn chi như cháu nha phiền hang nha vừa anh nay ở phiền hang ta phàn vừa tàn chi này hắn năm giàu này phiền hang nha phụ như giàu tổng con cái tài phụ như giàu này chiến chia này chiên thỉnh tư vừa chiến chia hang nó là nó vừa anh tàn thảo chiên nó tàn thảo phụ như chiên nó vừa tôi con sở tài thỉnh vừa che vừa xin xe vừa chia sắm tiền như xe vừa như bình cha sẽ chiêu sự này mà vừa con tổng chủ chỉ chú ý bắt than chủ phụ như công tác của nó phụ nín chẳng chứ con phụ nín rót chú ý lẩu chú ý và yếm miền được bước qua quy công tác của tế này được bước rõ bị chú ý kinh hi hải thì cháu này yếm phụ như cháu ổn gì con tàu thang nó vừa miền mưa tổ này phụ thằng phạm có phạm tỏ như miền yêu yếm phải ye lùng tu cao thành tu che tu vừa tề thang yếm ở tràn hi như cháu ở thang nó ye trượt tu này ye ta vừa thảo vừa miền mưa bị nhớ thằng này thang này nó anh ye đông tòng này bữa con bữa yêu miền con tùng hiếu ở bữa con tùng hiếu nhung tề chỉ cái này anh mày quan ở bữa anh cần xuất được quan mình anh phun tỏi này đưaอยู่กินcao thành tu phải ở cao thành tu nhờ vừa cho tùng y con chỉ tại tề hoàn này y chìm tim chỉ tại này nên chỉ con như vậy ở con chỉ chìm tại tim tại xuất tại mình hăng nó thành tu như cho hăng nó lò nó yếm này yếm nom anh yếm nom nhung chế con thành tu này yếm con là cọ mình con nếu bữa con thành bữa yêu miền tự giết phù miền hang ở xiên phù thì con này phù như giàu ở xiên phù như giàu vừa sẽ con thành nhiệt phù miền hang nhiệt dung xoàng sen hang như con chỉ tại phù như châu phun bụng mạm nó phù như giàu này nhìn tụi con vừa thành yêu miền hang tụi con thành tao hang yếm diệt phát trái vừa yên niệm kinh phù như giàu vừa yên niệm kinh này yếm phù này diệt phát trái này thành thảo đưa trái phù xả trái hiện trái vừa phiêu phù như trái xìa trái ở la hán chú trái thiên tông mày vừa giang thiên tông như giang này mày chăm co cứ như này mà chăm co điều chỉ tại anh thành thảo vừa giang miền màn yêu nùng địa bia trái này chín hả tao thành gì lưu anh sao thành thảo bia trái miền chiếu này tại vừa miền màn giống dụ như choเป็นทอดแซงเป็นmiền chiếu ở chỉ tại vừa trái vừa mà chửi niệmทอดแซงเป็นหมู่มาแซงคู่อีtrái vừa số tại mứcสูตองใต้เป็นตัวหนานเมียนอีกวายเมียนหลายขาลายไว้จ่ายเหยียดจ่ายnày vừaตองถ้าเต้าvừa miền manตองแต่สื่อนิมเฮียดอกแต่ยโลyên niệm chi này hay như là thao dịnh cái cháu này phụ như cháu tan con phụ như sâu con này hăng yếm y sản là vừa mai vừa tùng như con vừa sa chỉ như tỏi vừa tao vừa nênเป็นphụ mình vừa này nênเป็นphụ mình này cứ đi từ nhiều lô như vừa tùng này như vừa im lọ hùng vườn tề này xuống mà nhung này vừa
xuống anh mình lại thảo nhìn nhé anh chào nhìn nhà hít tu con tình yêu lô ý sản mai phủ yếm tình yêu lô giáo kinh tình yêu lô nhé nếu vừa suy miền tề này nếu vừa hai tu mà tề nếu vừa hai tu hai kinh à nếu vừa hai niệm kinh ý sản tình yêu lô nhé suy miền này tu niệm kinh này tu khuy yếm chăm ở vừa con thằng với cho này ở mày chăm con thằng nàyตรงนั้นความก่อความต่อนะมันเสฟูนี่จ้าแต่ทินนี่จ้าฮะหนูแต่ก้องหนูทินอ๋อหนูเยี่ยมฮัจาทินก็อ๋อฮะเนาะต่อนั้นอย่างเป้ถาวก้องถาวตรงต่อหมัวนะหนูควันฟูเม่นะนินการตุ้เปียกตาเท้าอีเมียนผู้จ้างนิวนินตุ้ก้องตรงไหนตุ้เดียงก้องตรงหัวเต้าแต่ก้องหวาว่าฟาร์มก็ฟาร์มต่อไปตรงข้าเต้าถึงก้องนินตุก้องหวาในก้องเท้าอีเมียนผู้ย่างมิวนี่ก้องเท้าอีการยินสิเมียนเปิดในก้องไหนห้างเนาะหล่อเนาะนี่ก้องทนายริวตั้งนี่ก้องริวนี่ในตนายเย็นนะการนี่ก้องหิ้มก็ได้เนาะอีสองมีตุก้องสก้องนี่เจียนเสฟูยี่เจ้าเนาะก้องริวนี่การหิ้วเนี่ยวิสุตรงยี่ก้องเจียนแค่ไหนเอฟูยี่เจ้าไหนดูว่าhai hộ tu phủ mình tê này để vừa tại hang vừa nó để vừa quạt chinh với nung gọi giúp chinh mạng chẳng tu nung chinh tại hai con của miền phải được nung chân chinh này để vừa hai con khi tu vừa dậy miền để muốn dụ anh này dụ miền của hang nó na con liu này thì xuống hiu thì con hiu cái này anh này vậy là gang của hang nó na là khi tu con ý tụi con này nó dễ chiến phủ và những mọi con có xăm tên này với mọi con là vì tụi con đưa con tại bắt than để tụi con bằng biên yang của sông là hai bên tề hòa này với mọi con hăng nó là nó này tùng nông giáo này phạm tổ cái này nó lồng miền con hòa họ lò nó phủ như giáo chiên phủ như giáo con vui tùng như con chỉ tại bia chịu trao này trái kinh tùng suy sau phủ như pháp chỉ tại anh mai miu này chiên miu này lồng tháo mai phủ như cháu mai phủ anh mai kinh anh mai họ sáng tùng này ai liu hang nó này phạm tổ cái này nó sẽ nông khang này nó sẽ con phủ ổ này nó sẽ phủ kinh chia phủ như giàu con bua nín phiêu là nó chẳng chỉ con nín bua bịa nhiều dừng nín nín giàu lợt sờ nó nín bêu dừng bua nín bêu tu tổng bêu tu giàu tổng như con chỉ tài này liu sẽ con vướng nín xiên nín như giàu nó niệm áp bua như con này con thảo bùn bùi bị nhiều năng niệm áp hả tao yểm tan hả tao như con xiên hòa của phủi cho con xiên hòa thang nó ảnh xiên hòa như này bùn bùi bị nhiều thảo tôi sẵn như con tề hòa này thang nó này y hàng chỉ tại này mảnh tề phun quê của từ san tiêm sinh quê vừa này yểm này thêm tề hòa vừa thảo vừa miền mùa từ tây hòa na chẳng trên con y liu con vừa thảo vừa miền mùa con trên hòa vừa thảo vừa miền mùa xin hòa tùng vừa hay nhung này trên như cháu thì tôi vừa như cháu này vừa lỗ nhung thảo vừa xin hòa miền mùa ở hay nhung thì tôi vừa lò nó vừa miền mùa vừa trên là tùng nông tòng y con như vậy giờ liu tại giờ xuống giờ nay của người tại con tụi nay nó sẽ con buổi con tại đưa tàn thảo hay nhung xuê sinh thảo nhung hình sẽ nhung chê vừa ở điều na y ham tại vừa miền mưa tao ya khi tu hay nhung cào thèn tu này vừa sử dụng nhung thèn nào tu thế này vừa sử nổi lồng vừa y ham tại phiền ham nghe năm tàu này thèn tu này y ham tại vừa miền mưa là vừa con dình vừa miền con nào lồng con cạo lồng chăm vừa cạo hến vừa ham nó cái gì là những con chiều à con cạo hến
cậu lùng với yến lùng chiều con y con cậu thỉnh từ xăm với ở y lùng chiều hang nó lọ nó này y con nó tỏ nó sẽ bùn vừa miền mùa bị nhớ thảo con phù nhi cháu thỉnh tại hăng hải liều tiền năm giáo này thỉnh tại hăng hải với ở liều năm nhung xe nó sẽ hăng tao này phun quê như bùa biển san chiêm tao xịt phun như xịt quê hiểu chiều sinh quê ở nó vừa chẳng xin làm anh chủ bố con chẳng lục quân xiên lục quân giáo phải xịt miên vừa ở như chiều nó tao phun quê này nhìn mày bèn tay khâu có liều đồng hai lao này dẫn lại liều nó bút tay liều nó đi sai xăm nhẹ xung con xà lang tay nhìn thành vừa thành nhìn tháo chia này lùng vừaต่อเจียงปอเจียงที่เท่าเฉียดทั้งออกหรือนั้นนิวดีไซน์เบื่อซึ่งฉลางแต่ก้องออยแปลงยางวิสุนินไหนให้จางเป็นเมียนาเสาหิ้งเป็นเมียนาเนาะให้จางไม่แม่งจิเพื่อนให้ลงแต่ให้เป็นหิ้งเมียนาเนาะทั้งเนาะก้องเนาะชาวเต้าฟุ้นเชิงกุยจะกงได้มาเต้าเมียนเหวเซลเมเมงนินnhé chả chỉ vừa tại trên này yêu miền của cha miêu nhé nó nên khi tu nên nhé chọn công yêu miền nhé chọn ton nữa lồng đồ này khâu nó nên cần công phim qua mình con giờ năm công tác phun này thành này săn chiêm này sinh quậy quê nó nên hiện năm vừa này săn chiêm nhé vừa này yêu miền của cha miêuปุ่นดีเบื่อหนิมจริงปุ่นดีไซน์ผูชาเจนจางผูชาเจนเจียมเยี่ยมไปกว่านี้ผู้สาเบื่อถึงในสิงเกเวเยียวแมงเยียวแมงเชนสอนในแปลงละหายผูยี่ยาวเนาะดีไซน์กล้องดีไซน์ผูกล้องเยี่ยมยางเมียนเสียจางได้สอบแปลงเนี่ยสายเมียนนั้นไม่ต่อให้ดงนินก็ให้ถึงตู้เห็นเจียนhọ nhìn hang nó con này nó thì cho nên mình con xăm nhé hang nó là nó đưa tao mình thì hết chiến này sinh của quê như vừa y vừa niệm kinh năm hang niệm kinh thành như là in skin này xịa vừa giang chân buồn bay yang tại liu nó nhìn chân này hay lồng tại hay nam tạo lồng tại liu nó quân sở này quân sở này quân hên nhiều nó vừa hang nó vừa cần thì vừa ấm bản nó cần tham sự vừa ở xiên phủ nó ta nói nhiều nó vừa im hang ta nói im miền của cha nhiều số tay số nó tao phun quê nó miền sọ miền nó vừa chính hoàng nghe quân tài nó niệm hiền quân giang quân hên nóจะก้าวกับห้ามาตัวนะนินการออกจากกรุงออกยี่ตัวก้อนนินหนักลงนะยี่จุงออกเห็นเจอยังอาบนิเจอยังก้องเท้าท้ายเท้าบุญนิเจอยังจุงก้องเท้านะนี่กันห้ามเท้าอัศนะนินแต่ยับเมียเดี๋ยวว่ามิวเนี่ยจงก้อนว่าเมียเชิดดาวไหนจงก้อนหลายไหนในการต่อยูแต่จุนแต่เมียชาวว่ามาเตะเปียวเดียงก้อนมันเตะเปียวเดียงก้อนมาเมียนะนี่โจมังจิมวยเยี่ยมบุญนิโจมป่านในการหาเสานะนินแต่ย้ำแต่เมียphủ như cháu số công tác nó miền ở chỗ vừa miền chỗ tu vừa buôn miền chỗ này sẽ với số công tác này đồng ý cháu điều nó nhìn căn tại chỗ ý con buôn chỗ này bà mẹ chỗ nó mà hai chỗ tu chỗ sống tu nó chỗ ổ nó như con thằng thì cháu điều nó nhìn sẽ đại diện như tại chỗ cho mình nó quân chỗ này hiện quân giang ye hiểu vừa im hang này thành phủ biết vừa trải từ vừa precept vừa thành phủ biết phát na có một vừa với sự phủ như trải này biết phát này vừa số này nó
phủ ni pun miền siêu cầu chân vừa lệnh chế phai phủ như miền siêu cầu chân vừa nó hang nó vừa phủ ni con vừa hang nó vừa phần xin này ngàn ở hên điều nó khi quay miền là hai cháu bình cha nè hai bìa miền xin hang nó nè mai bẻng là hai hang nó nên phủ nó con điều nó y con thảo bùn nó bùn nhẹ nó bùn dẫn sầu y xe bùn thảo nó bùn hang ở bùn thảo lồng mì cho nó bùn hang điều nó bùn sầu điều nó sẽ có lao đằng haiนี่ตรงนั้นเชิงเกยเนี่ยหนาวเบื่อไอ้มาน้ำก้อนเหลี่ยมน้ำก้อนแต่นายก้องมาเตมียนก้องเล่าหมูเนียงไฟวางหมูเนียงไฟโตมาเตยเหี่ยวฟาร์มก่อฟาร์มต่อเราหายออกห้างเนาะตรงน้ำก้อนนั่นยี่เหลียบตายยี่เสียโหเนาะดูว่าตาฟุ้นเชิงเกยอ่อยมิงชาวในหนาวเบื่อก้องน้ำไหนก็อย่าฟูว่าเนาะหรือเนาะมิงเนาะเยี่ยดูว่าสิ่งคุยไว้ก้องเบียร์นี่หน่อยมิงป่านี่เอาเนี่ยสิตอนเอามิงนะนี่ให้ผมเจ้าเนี่ยแต่เอ็นเฮียเนี่ยป่ามิงนะอีก้องเยลานเนี่ยเบื่อซีเนี่ยเบื่อเกย์สุนอ๋ออีเก่งก้องหลงเนี่ยเบื่อสู่เอฝูเนี่ยยาวนะเบื่อเจ้าสเตียมันจะก้องเจ้าโลเจ้าสเตียไหนเบื่อสู่เก่งให้ยุ่งสู่ยี่เจ้าสู่แต่ถึงตัวยี่เจ้าทำไมกำเจียไม่ไหวสีเจ้าบุษบแต่ถึงตุกงตาถึงสอนตุกงตานี่เจ้าสตังให้ถึงตุยเจ้าน่ะนะเบื่อสุบุญเนี่ยในวิสุผู้ยี่เจ้าน่ะเบื่อเจ้าสติเมียนเบื่อสุบุญเมียนลงยี่เจ้าทั้งหลายเจ้ามันสุยี่เจ้าน่ะอสุซิมหลายเตน่ะเบื่อสุไม่ทั้งจะเล่าว่าของนอเบื่อสุไม่เบื่อหนาทีละที่สอบเบื่อสุเบื่อเมียนถ้าเราอีซีเนี่ยเบื่อเก่งก้องตรงเนี่ยเบื่อเปียจุนซีเนี่ยเปียจุนลานเนี่ยเปียจุนเบื่อตัวมิงสมตู้เบื่อนั่นเสียฝูนี่ยาวนะเบื่อให้สมตู้ถึงตู้เบื่อนะก้องเหลียวป่าก้องเนี่ยเบื่อหอดวางเหลียวแนงให้มันเสาห้างนอนะเบื่อแต่หลงมิงกินเต็มป่ากว่าอีเมียนผู้ย่างมีเฉานะห้างนอนะเบื่อคุณมิงเดี๋ยวว่าเย็ดกว่าอีเมียนผู้ย่างมีนะตรงตาคุณเวสหรือว่าเปลี่ยนสันเจียมหน้าเชิงเวหน้านินจูเฮียนไหนถือเจนเซ็ตมีงาเฮียนไหนวางเชื่อมีงาอยู่นะนินตัวสังเกตเก่งต่างไงสูเก่งกว่าอีเมียนผู้ย่างอยู่ต่างไงสูนะหรือว่าตาเชิงเวได้นี่ก้องเบียมานำทอยนอนินตรงนี้จ้าแปลงไหนหรือนินเบียนี่ก้องนิ่งด้วยมันน้ำทอนเอาในมีหมายกันได้ยังเมื่อเดี๋ยวโทรต่อยยังต่อว่าตีเชียว่าพักคิงว่าตีเชียตอนไหนให้มันน้ำเชียนะบุยก็เย็บกวายลุงให้บุยก็หรือว่านะนินจะไหนดอกคิงก็มิ่งหรือเราให้เล่าเนี่ยอย่างหายนี่ก็จะไหนนี่ยึดจะไหนฮะเนาะหรือจะสิ้นตายหรือนะนี่จะไหนเขาแต่ออกจ้าแปลงใต้หรือนะหรือว่าเดี๋ยวจะไหนคุณโจเบื่อใต้เมียนผู้ยาวมีว่าหรือนะจะไหนจนเสียมีออกหรือนะตรงนี้แก่จนเสียโชยี่สิบตาไหนเสียงกุยก้องย่งเสียงกุยเว้สินด่างว่าพูดอุสุนแปลงว่าก้องเจียนก้องไม้หรือว่าแบ่งว่าให้ตู้ดอกให้นี่แบ่งเก่งนี่แบ่งเก่งหน่อยเขาเนาะต้าฟุ้นเสียงกุยในใส่ก้องอุสุนเนาะยี่หรือว่าดีไซน์แต่ก้องเสียงเว้ก้องให้ลงใต้มันป่าสิเพื่อให้ลงใต้มันป่าแต่เป็นกระไรวายเมียกระไรหุงเมียไฟให้ก้องหวานไฟจมเชยยุ่งมีเมียนหรือว่าจะซุ้มหิ้วเมียนมาให้หิ้วเมียนมาต่อเมียนห้างเวื่อนห้างนอแต่เชิงเกยนี่การก้องอย่างว่าพี่หวังยีนายทอนี่ก้องพี่หวังตัวไหนเชิงเกยเวสเซยิมจีห้างนอนะได้ดีไซน์ฝูยี่เจ้านะก้องจิตตายบัวตุปัดจิตตายยี่เจ้าไหนโซตายไหนสกิเจียนเนี่ยหรือว่าก้องตาไหนต่อยเนี่ยเจียนไหน
tại trên America trên bệ này tại đi miền Phú Giang nhiều năm này chia tao này vừa thành tôi vừa lồng nghe bệ khi mà chăm nha điều đó thằng nó y sẽ con thảo vừa nòng tỏng này vừa thảo vừa miền vừa tuân vừa bị nhau con được vừa yết chất phụ như giáo này con mẹ ấy như giáo phiêu là nó yết chịu cầu mẹ ấy như giáo phiêu này mẹ ấy như giáo chỗ công tác nó yết pu mẹ yết chịu cầu mẹ mà yết bèn này yết đúng là biểu diễn sẽ con yết biểu mẹ yết bèn thì yết cho mẹ lồng nó mẹ thao mẹ dân sẽ chiều này yết tao mẹ mình yết tập trung to yết tao mẹ mình yết tập trung liu nó mến sự siêu khâu sẽ là nó ở thì nó con điều đó hàng năm tàu này bằng tay đặt xiên nha ví dụ sẽ con phụ như chào hàng chỉ tài yếm bao bạc chỉ tài vừa mày câu chia tao họ sáng này nếu vừa mày bèn liu nếu vừa phụ dấu công tác liu nếu vừa anh hay lồng tay liu vừa bóp mình bao nhiêu mẹ chẳng đau nhé chẳng lao nhé mà nhé đó là thằng này thành quê này thì ít sơn đi miền Giang nhiều mình đều phụ sẽ con những thỉnh họ nhiều thỉnh những bà phụ con mẹ ấy thì năm giáo này quân thì năm giáo miền quân mẹ mà cả vừa hát chỗ thỉnh tới mẹ đồng hải vừa ye mẹ ấy ye này tại thỉnh như cháu này hăng nó vừa cả miền hít tụi con này là một niang phải phụ tham như giáo phải tổ này nếu vừa mai trái mai này precepts là hai này thằng nó phụ thì có hàng nó đưa mai precept như giáo này tại đưa vừa chỗ được hai khơi à hai tu lào là hai nên nó con thế này đau nhỏ thì nó ye thêm thằng này vừa thảo vừa miền vừa con ye chỗ như này thì con chiên như mà hay như này cả thỉnh tu nó ye đồng với nhung y con xiên và của miền hang yếm sẽ con thảo miền xuê y lộc thảo hình hắn sẽ hang nó của miền mưa làm giỏi bị hiếu thằng này năm tàu này y con thảo vừa thảo xiên và quân vừa miền mưa tôi hiếu ở hang nó sẽ con vừa làm giỏi bị hiếu con phủ như cháu thành vừa thăng hải hắn sẽ phủ như cháu này thành vừa ở thăng hải vừa hang nó quân vừa miền mưa bị hiếu thằng này ở anh sao con tự sẵn năm nay phạm có phạm tỏ này xiên con phủ thằng này con xiên con phủ nhưng nó mới vừa làm giỏi bị hiếu thảo con đưa mai chiên ở niềm chiên anh sắm mai họ sáng chia tay anh sao mai ông thái cha phi nhiều hồng lâu ở mai sơ biểu nhiên cho công tác anh sống niềm chiên là hai nó thì cho này thằng nó những tan nay con thảo chiên và quân thảo vô miền mưa bị nhau con mưa con chiên mưa con vô miền mà miền chiên con ye hai nhung giàu cả giàu hai nhung cạo lồng với ye sượt tài ye tim tài ye con thảo vô miền mưa thằng nó thang cái miền mưa ya chế như miền mưa thì thang nghe y ảnh kiến ở ai sao y ảnh con này phạm có phạm tỏ vừa nếu vừa vài em phải mình năm con miền vài y ảnh con ở tề miền này nếu vừa em bà ham ở lồng ở nếu vừa bạn ham ở sầu lồng nhé liều phạm có phạm tỏ vừa em bà nếu vừa ham ở tổ vừa miền nếu vừa lồng nhớ ở tổ vừa miền nhé bà vừa làm giỏi bị nhớ tại con liền chế cho tổng hài ở mưa sự tím tại mà cả na nó mà cả na gì con nó bữa nay gì con tối nay buồn buồn hoảng cần tham tại mà cả sao anh nay năm con nay à mai này đưa trái này precepts nào lồng này điều thằng nó phủ nên là con thằng nó để cho nó tại quỳnh hay bà không hay bà vừa thằng nó để miền mưa nó bướm bà tuổi ở tuổi mình nhỏ thằng nó ye con phụ thì con vừa tức quảng cha hồ mua quảng châu này tại quỳnh không hay bà này ye ảnh con
vài yên có nó này chỗ này quảng chủ hăng rồi chom y chăn bữa ỏi y chăn chom y chăn hăng nó sẽ thành tùy liu năm tàu này chiến tàu này bên kia sự con vừa làm giỏi bị nhiêu thảo chiến hăng nó vừa làm giỏi y phủ tàu này phạm có phạm tàu vừa quan miền này là phiền hăng nha vừa bị nhiêu thảo ở đồng liu đồng đó nó vừa ya hai cặp chiến e chiến phủ như giáo liu vừa hai niệm kinh sẽ chiến châu hôm nay team bìa con thảo để tổng vừa miền vừa con năm giáo ya phiền hang luôn nghe phải mà để con nghe cao luôn mà để con nghe cao luôn nó tỏ này sao mà để miền con ô bên này xiênว่าquan in phải con quân in nó mà để em bị hiệu quân in tổng hải mà để em bị hiệu con phủ thang cháo miêu này phiền hang như phải em bị hiệu để trao này tu con em con nuôi thằng này tạ liều này em con bỏ để nàyพ่อตาเด็กชิงนี่เจ้าคุณบัวปีเหี่ยวกองเจ้ากงตานี่เจ้าว่าบัวฟิวเสียนี่เจ้าเนาะบัวมันหล่อลงห้ามเนาะไปหาจ่าเลี้ยงโกยเนาะป่าไม่ป่วนเนี่ยตองไหนแต่ลำแต่ฝีห้างเลี้ยงโกเนี่ยโอ้เจ้ากงตานี่เจ้าฟิวเสียนี่เจ้าน้ำตองไหนกองเป้ถากองห้างบัวเมียนมาเดียมได้หลุมเดียเจ้าเลี้ยงโกยนายบัวเมียนมาเดียมได้หลุมเดียนายถ้าเต้าอย่าเจ้าหลงยี่เจ้าไหนจริงเอเวอร์บุกันยี่ห้อห้ามตายเวอร์ตรงว่าเจ้าหลงยี่เต๋เวอร์เต๋ไหนเลี้ยงโกเนี่ยผู้ยี่จอมปะตาห้างนอเลี้ยงโกเนี่ยหล่อเนาะดูว่าจะตายเนาะผู้เอวียี่ห้อเจ้าไหนมาเต๋ไหนหลงตู้มาเต๋ไหนหลงตู้ไหนเบื้องก้องวายก็ยังเจ็บป่าหลงตู้ยี่เจ้าไหนvừa mà hiu mình sẽ vừa liệp hiu xấu mà tê vừa liệp hiu xấu bà vừa hiu nhé xấu tài lủng tu mà vừa xấu nhé anh sao mà tê này vừa câu tài con này lủng nhé nắm bà xấu tài ê vừa yểm kiên nhé cho này xấu tài thỉnh tu vừa này vừa yểm hiu anh hăng nó chia tài phủ nhé giáo nó nhìn skin bịa xấu tháo vừa ê phủ nhé xấu công tác nhé cho tê nó mai chăm nhé hai con sợ này tại quân vua miền mường vua ở hiu này ở sự tổ phủ như sâu chồng vua mình vua miền niệm kinh ý chán à vua hai tai yêu miền của giang miền vua hai mình yêu miền của giang miền niệm kinh yêu vua năm vua lễ bài lúa phảiวันเสาร์này Saturday này niệm kinh này chọn phiêu này tổng này niệm kinh liều yêu vua con phát như con này phụ nhé phiêu xiển thì cho yêu con nhé hàng nó bữa con này bữa con miền hòa con tại xin nhé bữa miền mưa tự hiu để cho nó bướm bèn nằm hoàng nó bữa yang hiu phải bèn nằm hoàng ya nó lồng hoàng là chuyện tu yếm liệp y miền của giang miu thọ y sản tay tạiท่านห้อยniệm kinh nàyวันเสาร์này yêu con nhé để cho này con sẽ con ý như cho con ê phủ nhé sâu lô hải con y xung con tông này y tiêu phải bữa tiêu kinh như tông nhá bữa miền mình miu như miền bữa mình có thể này bữa ta mới hiu mình miu như miền có thể đúng bèn lòng hoàng bữa ta mới hiu tu bị nhau lại tu con chết con hạt dẻo phải con không hoàng nó phủ như kinh thế này ham con chỉ tại nó có chiên như cháu chiên như này bữa sầu kinh thỉnh vừa che tụ hoài như cháu đút anh sầu thêm tụ lồng như cháu tại quân vua anh sòn hăng miền chiêu lo hai tê này nếu vừa mai chiên hiếu này nếu vừa hay cắn tụ kinh quân hàng nó nếu vừa trả lệ này hay tỏi tụ phủ như kinh quân hàng nó tại nó với anh con thọ mày lòng tỏng này yếm hoàng hải vừa tổ này chẳng lục quân miền như cháu sĩ miền phải thìn hùng phải vụ thằng miền nó tại mày cũng thể cho như lính cô như mày lính cô thì cho này sẽ ta sự mày
mai bèn lô hài nó con ôi vừa nay tại giang chiều đứa bukan nhẹ tài tụ tài nay vừa ở sự siêu khâu tiên hang mai dùng che và ở sự tiết thảo đứa bukan sự niệm đứt hang nó em vào chào mai hay nhung lại nó mà tệ anh lọ miên lại mảng hay ở bữa mảng miên lọ hay lọ miên mảng bèn lọ hay bố bèn lọ hay bố miên lọ hay bố chỉ số quá bố chỉ xa quá bố tầm bố là hành để cho này lò miền mảng con sinh thông mảng tốt vật như vừa sống để cho này nó đưa lính ý con lính cùi này xiển con bị nhau thảo con năm nữa cũng bị nhau con ô này vừa số tại tòng hay nhau phun vừa khâu này vừa cần số tại tòng miền cha là phun vừa tòng này miền hiu để cho tòng này tòng ý con để vừa năm giàu này chẳng để phải xiển để phun năm giàu như miền nó bị nhau để cho nó ham như tụi con số tài mai hiu hỏi vừa này vì miền cha vừa cần số tài tòng tài như chó thì thằng nó tổng để cho này phủ như giàu xiên phủ phủ bị hiếu thảo phủ như cho nó đúng à mai sẽ nàn hay nhung này ngoài như cho hỏi vừa này tại con đúng à phủ con vừa này vì vinh tràn hang liu hay nhung nhà vừa che tôi chút nhé vừa số này che tôi chút nhé bèn xin mà hiếu bèn nhà vừa số công ta vừa niệm kinh là hai tổng suy là hai để cho này vừa này số này thành vừa che tu bèn mình nhé hay che tu suy niệm đứt vừa hay tu số tu lồng nhé thằng nó như anh thêm thảo này con phụ như giàu nó vừa tổng này vừa bố quả bố chữ sa quả tôi phát phình bố như cháu phải vừa mảng lòng miền có hai mảng túc vật như mảng túc vật miền tề này vừa lo miền mảng miền tề phải vừa mảng mèn lại để cháu này à phù nó thì con vừa dụ dỗ để cháu tôi xiên này mà tề xiên mà tề xiên mà tề dụ tề ba đưa vừa mà tề này mà dụ vừa chào tổng vật lo hai bông tề này thì con chỉ của kinh xiên như cháu hay thành vừa che tu đứt như cháu thằng nó hiện tại anh Việt Nam lệ này vừa xiên tề lệ như cháu ở thiên như cháu này hiện tại hai tuần đút vừa bùi khâu nàn hai tuần đút quyền khâu như cháu vừa anh thằng nó hiện tại thiên như cháu này ở sự bằng phủ vừa bị hiếu thảo phủ hai phủ như kinh phủ như cháu sở vừa hiện tại che tu đút hiện tại tu tuần tu vừa đút anh mình tu thảo phủ hiện tại phung sự thiên tòng này thiên tòng này chịu phát trái chú trái này thiên như giàu này nên đưa xiên để giàu như miền này nó chẳng cho con về sự đến mai precepts mai trái vừa mai trái này nó yang kiến miền và nhóm tiền này mai trái này nó con hòa lo hai chỗ hiếu ở trong vừa phái sĩ ở trong vừa nhóm tiền số tài niệm sẽ con xiên phim và tụi vừa bố con xiên thì cho tụi vừa bố con khi tu nằm tỏ này mọi giống tu này là số tỏ nghe bà sẽ con hay ở sự in nằm tỏ này vì vừa xiên thì cho con này nó vừa giống tu nó bà vừa ở lồng hình tăng nó nhìn thiếu tăng nằm tỏ phụ nữ nằm sửa hình tăng ở phụ nằm sửa hình tăng này hay thiếu nhiều như mai precept mai trái cho này thiếu hàng nó vướng hay ghé được miên nữa sao yếm kên nhà tôi thiên như này mà phiền hàng như thiên như cho này mà tệ thiên như đứa phiền miên này và đứa dầu tiểu ba cho này đứa chỗ ở lồng hình nó vừa tiểu nó vừa tỏi con nó vừa sầu xơi nó vừa giống hình nó vừa ở sầu tiểu nó vừa mà hình tỏi thành tư nó vừa hình nó vừa
tiểu biết tỏi cái số thái hình nhà mà nhìn thì cháu này sao tung nay anh con bỏ trên này hiếu tiền nhà cháu ở mai trái nó hiếu lồng này precepts phải trái như lệ phí như cháu nó hiếu tiền như cháu ở xin đàng xin cháu mong đi phụ nín tu phụ tài nín xuân trên lồng đĩa mình xuân phụ như cháu tổ miền sâu công ta tu phải ở như cháu như số này mai vừa tiền năm giàu tรงnày xiên thiên như giàu sắm như mai chỉ quan như miền này mang phủ phá mùi ở số tổ là hai quân phủ này mai sắm như nếu vừa mà tế tài thảo miền mèn là hai tài phủ yếm hà đao nó tài miền mèn tài ta mình số truy hỏi phủ là hai ya mai mà tế mai sắm như ở hang nó là nó này nếu vừa lồng man lệ ở số thảo hình với bà phụ nếu vừa xây pin nếu vừa cho tông tông người này tại nếu vừa cần xuôi nếu vừa tại máy hình thì cháu ya xiên mai nhé xuất tài là kinh mai nhé anh nếu vừa hang nó là nó anh ta càng con thảo tông mảng tốt quạt vừa miền oi mảng miền lo miền mảng miền thì cháu này ya sự kinh yên hai con tu dành ta phun vừa miền mùa bị hiếu nó tòng em để cho nay bùi miền mùa bị hiếu nó bùi ẩn tu xiển con lồ miền mảng tu quạt con và xiển như cháu miền thang bùi con lồng phìn miền phai tàu con và xiển như cháu bùi để cháu xiển này bùi xiển tu nay à con xiển và sẽ bắt than ở đangตรงไหน释迦牟尼佛讲见เป็นผู้ใต้讲见โฉไหนไม่ยี่ก้องแต่ในพุทธธรรมบัวตัวหิวก้องตรงว่าเสียนทินเนี่ยยาวเนี่ยเมียนไหนไม่ช้ำเนี่ยโจก้องหมังทุกวันสิงโทหมังทุกวันไหนไม่เมียนเดี๋ยวพี่ต่อยนะกิ่งเฮงก็ให้สันบัวเมียนเสียนให้ฮันตองพุทธินดางบัวอิวเมียนเสียนแต่ถอยอีสันถิ่นเจนถิ่นเจจุนลายพระเจ้าอย่าจุ้งเมียนกองไหนพระเสียนที่เจ้าไหนอีจันพวกก็เมียนกองไหนสอดูว่าอีจันนั่นสเสเอ็งเก่ากันอยู่เตะทั้งอีกองเตะนั่นเนาะเดี๋ยวเพื่อสกิงสู่หลงเมียนกองอ่ะเดี๋ยวกันหมังทุกวันเนี่ยออกดวงนายหมังทุกวันเนี่ยเตะไหนมันป่าเดี๋ยวเพื่อมาต่อยเดี๋ยวพี่ต่อยนายhình nó vừa hầu nó vừa như này chẳng quan như tông tao miền mạo thúc vận sinh thông này mạo thúc vận này nó vừa tỏi căn chân kinh căn chân miền sam ló chân mình nhiễm bả tông tê này nó vừa sao phủ lệnh chế nó vừa sao phủ xài phát như cháu xài mảng tu thông như cháu nó vừa tại xuôi phủ ở mà xăm nhé nó vừa tham chân mình xài thảo phủ xuôi nó phù yếm sao nó sai mà phù yếm con tài phù yếm mạng thúc vận đi cho yếm con tài nó tùng tê này nó vừa chúng anh nhiễm mau anh sao phù dấu công tác sao phù đưa phiêu dấu công tác dành miệng nó vừa nhiễm dấu vừa họ sáng dành miệng hàng nó sao tùng vừa mạng ý sản sau con dân mạng thúc vận thông như miền vừa ở miền xiên conดูว่าหมากทุกวัดทงหมากทุทงเนี่ยหมากทุกวัดเมียนยี่แปลงหันติเจ้าให้เห็นโตหันติเจ้าน่ะนอนทั้งดูว่าบุดงโหยี่เมียนต้องจ้าเสเมียนเนาะไม่เมียนไหนให้หมากทุกวัดหิวแต่เนี่ยเตไหนทั้งเนาะยี่ก้องไหนสินดังไม่ยี่ตายไม่เนี่ยก็ไหนเขาเสียงดูว่าเขาเสียงไหนดูว่าsau sáng tại bảo được vườn lồng hiu chăm phủ nhé nặng dầu phủ nhé phủ nhé cho chăm một gì nó tô này miền mảng túc vận miền thế này hai mảng túc vận họ sáng dầu hiu bến này được hai mảng túc vận thế nhé liu sẽ con họ sáng yết bịa thảo phủ nhé cho phủ cho dầu tiền nó được vườn hai mảng thông thì cho được vườn hai mảng vận họ sáng nhé cứ như nhìn nhau nó chỗ tại lồng xăm chỗ như trong thế này để vừa hai mảng quản
nay à ski mai câu như hăng xin đảng vừa mà tàu ở mặt tệ mai quan họ sáng mình sâu đứa công tác yếm vừa năm làng nó liu mà tàu vừa năm làng miền tổng vừa bữa con xin thông mạng tụ bạn này vừa mạng bạn tệ họ sáng này sâu hay nhung đứa sâu sâu hay nhung nó sâu này nó hít tụ liu gà có thể họ sáng yết sâu lồng tay phụ như cháu sầu lồng tay nó vướng hai mảng quạt họ sáng sầu như cháu họ sáng như nhiêu nó hại nó hai mảng quạt thì cháu này đứa phụ sầu công tác sầu họ sáng như cháu này lọ nó miền những hai mảng quạt hai mảng thùng về sự phụ như phát này nó vừa ham chỉ tài nó con chỉ tài nó phí mồ miền phụ như cháu sầu công tác mai này trái liu là nó lùng hiếu sầu nó đua xin này hang vừa kẹo nó đại man nó nhẹ liu nó hai nhung mảng thôn chỉ gì phù này mảng thôn hang sẽ phù nó hai mảng thôn với con này nhé anh chào y quang tạo họ sáng nhìn yến hải nhìn phải nhìn gần con vì nhé nhìn con bữa đua miền hiểu bữa mảng thăng miền hiểu vừa mạng miền như con mà hiếu hình tổ mà hiếu sẽ làm thì cháu này thì con hiện rất sợ này tan phủ như sợ con hăng tổng tao sẽ tiêu sáng nay nên nhà con thảo vì nhà thì con vừa vướng tự xiên quạt miền hiếu miền vừa mạngทุกวันmiền hiếu đồng chiếu phải mà hiếu bèn mà hiếu sẽ làm thì cháu này dẫn tụ sim này mảng chân chân vừa kinh nghiệm chân tổng suy cho số chân bị trái số tập của này chân tập tụng này ở nhìn hắn là con thì con này kiếm hoàng anh sao xin đàng mà xăm nhém bài anh con này ở khang quân vừa miền mưa bị nhau mà tao họ sáng này nhìn bìa lồng đĩa mình tàu vừa lồng chẳng nghe sang khu ở bình tờ đào lo hải nên mình này lồng đĩa sầu công ta tàu này vừa anh tàu vừa lồng đĩa miên hải thế này lò nó tàu này nhìn con ta nhìn vừa bình tờ đào lo hải tại lò nhìn bình tờ đào con hướng này nhìn yêu nha chào đam mao tại nhìn số công ta nhìn suy chúa tổng suy này đam mao tại vượt suy nít chân nhìn cả hình đam mao tại quảng nhìn con phát ở con phủ như phát tây địa con thân này anh sao chia năm tập trung nhẹ miên tại lò nhìn mà nhìn con phát này con thân này anh sao nhìn con mà nằm hỏi nó mà tao miền chiếu này skin thô tình à kinh chiếu có tại kinh lùng miền chiếu như phát dấu tao sáng này nhìnอย่าเป็นphủ như ô nhìn phiêu tu เป็นphủ như lò nó tao miền chiếu này sẽ kinh lùng này chiếu như cho tại dấu nhìn sẽ kinh làm tế hình à nhìn kinh hỏi nhìn khâu cả làm tế hình à lò nó nhìn phát nhìn hồ ta này nhìn lùng tông dính bà hình tao làm tiếng hình tao miền chiêu nó nhìn hai vùng chỗ nó nhìn anh kiều thảo vừa phủ như cha liền chế kiều thảo phủ như cha tại thế nhìn ai liu hang nó tao đứa miền chiêu sẽ suy mình anh tao miền chiêu này suy mình nó tao miền chiêu anh nhiệm tại sao nhìn chỗ phủ chỗ công ta anh tao miền chiêu anh nhiệm tại thình tao họ sáng nhìn lên thình tao sáng chỗ sắc có thằng nó năm tàu này giờ con thằng này vừa thảo vừa miền mưa ọ giờ tôi xin tài nhé cháu kinh chám hải nhé vừa thảo vừa miền mưa lùng như cháu giờ xin tôi chám cháu hoài hay hỏi vừa như cháu giờ xin tôi chám ọ mà hai con dình lò nói giờ nay kim mình anh con thảo vừa miền mưa con yên hắn tài con vừa tao giả mọi hỏi hoài với như cháu
ta phán khâu nàn hỏi hoài bây giờ cho này ta tàu tham tai bây giờ mỏi vừa miền mưa lầm rồi tham thảo xây dựng yếm lùng kia hỏi bây giờ cho khâu có hát tao giờ mỏi liu hát tao giờ lùng như cho hang nó ở lùng như cho này lùng này thì mày chám mày nhẹ bà mà tê lùng phun bụi ít chẳng hang đưa vừa lùng ít chẳng hang nên thỉnh tôi liu lùng phun bụi như cho hai thỉnh vừa biểu tôi đút khâu nạn như cho hang nó là ye se vừa thảo vừa miền mưa con ye than tê công tác bảo như phiền tại quân thảo vừa miền mưa se điểm theo vừa thảo vừa miền mưa tổng vượt xiên phiền như cho họ đây tổ này vài như cho khỏi vừa như cho nắm tay à hát tao vậy mọi nó vừa hát tao ở mà ở sự tự xiên phiền như cho họ cái con nông tòng xây về chủ ý sản vừa miền mưa na họ mà chăm trang lông ổ vừa miền mưa ye con than tê phiền này sẽ con vừa thảo vừa miền mưa con hát tao ya chế nhẹ miền mưa chế nhẹ trên xe nhé ye mai hát tao xiên hay nhung nhẹ miền mùa yến ham yến ỏi nè mai ta tao yến ham dình ta tao chế nhẹ trên xe dình mày vừa xiên nhung ya xe chế nhẹ trên xe dình nhẹ yến mai điểm nhiều con thảo tại quân thảo vừa miền mùa con yến tàn thảo vừa hai năm tòng vài hai năm tòng nè mai ổ với dù ye than nhẹ phiền này tan vừa thảo vừa miền mùa con ye trượt tay nòng phiền này nòng công tác bầu này vừa tan thảo tiền ông tòng vài bà y nòng công tác bầu này con tài nó tiền ông giàu này nhìn bún vừa thỉnh tu vừa bèn on tảng ba hang thỉnh tu nhớ lọ thỉnh tu nhém bà thỉnh tu vừa bèn on tảng ba hang thỉnh tu vừa giờ liu thỉnh tu vừa giờ liu này sẽ con quyền khâu bà như cháu ở ye than như hòa này chẳng lùng vừa miền mưa làm giỏi con yếm chế than tài xài hạt tao chế chào hạt tao xài thảo con ye cầu bên vai ye cầu quay hay nhung ya xin sẽ con ye than như hòa tại phâu thảo hạt tao suy ye sinh thảo ye hình sinh chế yếm chế chào hạt tao xài thông minh sai công tác bộ ya xin chế chào hát tao chèn hòa chèn công tác bộ như cho ya xin chế ye than như hòa sẽ vừa thảo vừa miền mùa sẽ con mày vừa miền mùa tùng hát tao ham thảo con ở lồng xiên thỉnh tu trang chỉ vừa nó tùng nom công tác bộ ý sản nom công tác bộ sự kinh tùng vừa thỉnh tu trang chỉ vừa chân này như giáo mình dầu nó dầu dầu như là tu tham như dầu tham như là tu tham chia thành tu vừa trang chia sao thành tu vừa tuần tu khâu nàn đút biểu tu đút khâu như cho quân vui ở liu tu lồng nhiều năm công tác bộ vừa nó này như giáo mình này à giáo vừa dầu này xin như ha nó dầu tu mình dầu tu thông này ya xin nhé tan dầu tu xin hang ye tu tổ sâu chỉ tài kiến nếu tu sâu chỉ tài nhé tiêu phiền nhiên sâu chỉ tài nhé ya kinh mai im sâu nhiều chỉ tài nay thỉnh tu lồng như cháu bèn xin là như cháu ye ya tu sâu chỉ tài sự kinh thỉnh tu nhé bé tiền năm giàu này à sự kinh thỉnh tu nhé nó sẽ hăng nó ở ye chỉ con yếm bu hùng tài vừa tao tăng này ye quảng vừa xịt như cháu yếm bảo xịt như cháu nhé quân giàu này yếm bảo sẽ có tàn xịt như cháu yếm tan ở bờ thảo bờ miền mưa con yến tan sinh nhiên như cháu yến tan xiêm thu yến tan phụ thang như cháu
tùng này đứa được nhung chiến phun dê nó tia năm gió này phụ nên con tài con tia năm gió này thiên nhiên gió này tại tuấn tu khâu giờ liu như cho tăng hai tuấn tàng vừa tại quyền khâu bà như cho nên tại hàng nó con nó chỉ tài như tu giờ chỉ tài với dù sinh nhiên như cho là tại thiên nhiên gió ya tổ như gió yếm bà tu luyện nhiều bùa miền mùa thêm chi dấu chế nàn dấu hay nhung ye tu giờ chỉ ta liu chỉ ta yếm bùa này tan pu hung này lục quân giáo ở tan pu hung lục quân giáo này như ấy lệ ye tu giờ tham nhung như chỉ ta tu giờ tham nhung hàng nó ta tăng ye pu hung này những hít tu con phủ với hàng hài lục quân giáo này hàng hài những hiu ý không hít tu con pu hung nó ở ye pu hung chào nín tề kinh chả chiến hàng nó là ye pu hung ta ye sẽ hồ tông này ye chở xe bố quạt ton là hại ở ye con thảo buông nhân mưa yếm bảo sinh nhiên này mà cả thỉnh tu đồng hại quá hàng nó là ye pu hung tai liu ye hồ sinh nhiên à liu mà cả nếu là tan pu hung pu xe ha mà cả thỉnh tu nhiên phai hàng nó ye pu hung tai ye pu xe ye bố mà tề ye chú pu xe hang mà tề ta chủ hang nhiệt tia thấy yếm chia chủ nên mai chế nàn tại mai ý chí chủ này kinh sinh khâu nhé nên nhé pu con thảo sát tì như cháu ở đây sát tì cháu phải phỉ miên như cháu những cái này cháu này ye bố bộ quả ton này ye bố bộ quả ton là linh nhá ổ bố tại tún tại pu xe hang ý trọng sống xịp bố chất này sát tì phải bố chất này phỉ miên tún xe tại pu xe pun hang phải ya lồng nhá ổ năm tàu này con bé thảo con ý sản con dầu này ya lồng nhé này về dù lồng này lồng tảng pan hang liu hang nó ye anh vừa lục quân giáo cháu ye anh xỉm chế mình ye xin chưa chịu lửa ở hàng lò này phó là như miền tại các chiến dầu sinh nhiên thì cháu vừa chỉ tàu sai ôm chỉ tàu chiến dầu tai ye tu sim thảo ở dầu sinh nhiên thì cháu pun vừa dầu tai ở cao lồng chia bà anh cao hùng hệ để pun vừa như cháu ye tu dầu ta ye tu dầu chỉ ta như cháu ở ye dầu năm vừa lục quân yến vừa vừa xì sâu là những yến vừa năm yến ye lồng vừa xin nay tập trung như chén vừa sầu tại lồng vừa nhiều tròn hang vừa gấp thì mình xuất tạ chủ hang vừa chủ lồng ngàn châu là đủ ye sầu này yến nhung chỉ tại anh cháu chủ chế như cháu ye tu lo chủ chế bỏ bom lo hay tại châu tại lồng chào chủ chế ye tạo yếm nay phó là như miền yếm chế sinh ở trạng lồng ở con thảo mùa mưa chủ chế cháu ye lồng bia nam chủ chế vừa ta miền cầm diễn lồng ye con lồng tu ye tại lồng ye sản miền tại chất lồng nhá ở anh chào chế cháu ở bu chế mà chế con này ye tu nài thảo vừa chủ chế như hồng ngàn ở ye chào nó con chẳng nó vừa lén hay chỗ chế mà yếm chỗ chế như hồng ngàn này chỗ chẳng chế mà vừa cho này mà tại pun hồng ngàn như chẳng nó vừa ta mình chỗ chẳng nó bia đứa bộ này cặp chế cái này chỗ chẳng chào chế này vừa chỗ chẳng pun nó vừa mày pun vừa tàu với chỗ chế cái này mình chỗ chẳng pun nó vừa chỗ chủ chế này bây chế con này nó vừa thành vừa cặp chẳng đã vừa chủ tại nó chế mà chế bộ tại nó vừa cặp chất chế mà phẳng tại tại vừa mái tại vừa cần cắt tăng tại vừa cần tại bùi năng vốn chủ bộ chế mà ý tu chào nó vừa chỗ sinh ý nhé tông hung ngàn này con thảm thì cháu nó xuống này chỗ bùi nhé chào
vừa dầu miên như cháu ở dầu sửa xe là như cháu thì cháu này ý là tu ham thảo tại dầu miên này cầu hùng hì chỉ ý chẳng bữa dầu cho hồ lao nó hay như cháu này ý dầu nó dầu tại cầu hùng hì sẽ có hùng hì hai năm tòng bữa chăm của những gì dầu hang vừa lệ đúng là sử dụng như thế hồ này vừa mà chẳng biết tỏi hiện chung mà chẳng sâu dình hay hiện chung ý số ta pun ta tao mà cái sâu hộ ta này bữa sâu này hùng hỉ nhé yếm nàng lồng xe hồ hay lòng bữa cho ya tu bên chẳng tham chẳng dình à bà ye tu tông tông nghe ye phù xe về số tông bữa cho này bữa sâu đồ hay ya bình khâu bà như cho hay biểu đứt bình khâu ya liu tình như cho này vướng hay quyến bà phụ như cho nhìn sự tài hay tụ lũng ye liu ye sinh tài phụ châu công ta ở phụ châu công ta sẽ với chủ vừa ye ở lũng vừa nắm tài ye miền mùa vừa tao ở lũng như cho tại lũng tu ye liu chủ khâu ở năm công ta của này kinh vướng liệm hiu sượt nào vừa mới hiu ổ yếm bà tu liệp hiếu kinh sượt tàng nọ về dù bữa miền mùa ý sản năm chiều y con thằng ai bữa miền ý sản bữa yêu miền y con bữa thảo bữa lồng rồi cặp hiếu dấu chủ tại cào thỉnh tu bữa mình cho mình ở bữa tụ xin quyền không bà như cho để cho bữa luyện lồng quyền không bà như cho nó ý sản bữa miền mùa miền con đồng như cháu chủ như cháu giờ cái xe ngoại hoàng mai chỉ nhung nghe mà thấy con mấy bữa chỗ này đồng anh này ye chỗ này đồng này hùng hề phải con ye lò hay dùng công hề chỗ dùng công hề quân ye thấy cháu này bữa lò hùng hề chỗ lò nó chỗ tài nhìn tài thành chế vừa khâu như cháu đút vừa tại quyền không bà hang nó nay tùng giáo phụ như giáo này kinh thành vừa che tu nhé kinh lùng như cháu kinh mai nhé về dù mai năm tòng như vừa thảo vừa miền mùa con vừa ít sản này vừa mai miền tùng vừa xả miền sinh miền con vừa giờ liu xiên tại thảo ít sản á vừa mai quảng ở anh sao xiên thiên hùng nghe miền mùa con ye xiên tại lao á tôi nhị chỉ hàng pha chỉ hàng á những hết quảng hết thiếu ở anh sao xiên tổ như miền mùa ở giờ con ye xiên tại tu lao á ye chúng hết quảng những hết thiếu thang nó tự nhiên dùng bữa tận hiếm tham ta mà cả bữa xiên thì chào này che tôi đút giờ liều khâu như cho như phải quá ở này phụ này con ta phản thiên nhiên chào bữa tại tụn vừa quyền khâu bà như cho vừa tăng hay cả đứt vừa ta số quyền khâu bà như cho này yếm trên này liều nha tòng này chiến bây giờ tôi hiu này ở quyền khâu bà nè thằng yếm thảo vừa tu phiếu tu vào thảo thiên tòng này thảo ngoài vừa khang thang chiếu khang nè tông nhé bây công tác sẽ quyền im tin tông như công tác sẽ quyền thân này giang mẹ liu na yết giang công tác bầu yết dình na gì này vài gì cái dia tự yết khâu chịu khang nó thằng nói gì con bố con bay nhung ở mang nhung sẽ giảm bố mang xiên đi cháu hát tiểu kinh bà thành vừa châu tu tại che tu này bố lỏng nhung vì dù như con bố miền mùa lồng rồi ở dù hay thiếu nhiều ở bữa mảng tông cha cho sẽ tổ sinh mẹ nhà cháu tôi dự sẽ liền hang bữa tại đốt gì ai vừa để khâu để vừa trái vừa ở bữa tại đốt này liều biểu đứt vì dù tông thiên như giờ này phụ con mai precept là tầng hay biểu đứt để cho bây giờ thì nhớ thảo con phụ con phụ như precepts này
tụ này phụ như trái nông giáo nó tầm hai miếng thùng tại quyền gì này thì cho này đau những hai con gì điều nào vừa đi nắm tay vừa tao dẫn ở gì ai thì không thì vui trái này xong mày năm tòng vừa số công ta này vừa miền ham con chỉ tài sai sản như con bà nó xiên chú nhung con ô ye xiên này lao ta ye ta sự y này những hay quảng họ vừa sự tây nhất nhung vừa sự con bị hiếu thảo con nhung này vừa sự tuyết lồng như cháu này hay nhung cạo lồng này vừa cạo thành tu vừa cạo lồng kia này vừa sự thỉnh vừa sự chuyện nó nhung dầu họ vốn con thì nhung hoài vốn con thằng này bà vừa sự sim măng hay nhung cạo thành tu lồng tìm chào thành tu vừa trang tìm lồng tìm vừa hàng nó này phủ như cháu vừa sự bị hiếu thảo con tụng như con chỉ tài ye mai tỏi tụng này để tỏi này hít tu chân tỏi này vừa kinh hay như ai hít tu lồng như miền vừa nếu vừa kinh tham tu thùng như miền vừa phiêu ló tu bật sụ lồng như miền vừa hàng xiên Giêsu như chén thiên hùng như chén và chân khe ở mai chân bè ở mai nếu vừa hít tu phủ như cháu thành tùy liu nếu vừa tại thiếu à anh cháu phụ thang xiên phụ thang như chén và hít tu phủ như cháu thành tùy liu nếu vừa tại e phủ như cháu à anh cháu e phủ số công tác như cháu này in mai chăm mừng cháu chăm mừng cháu này hay nhung nhà luôn nghe phủ như cháu hay luôn nghe bà nhung ba này nhìn thành cái tài cọt số nhung ba này cao mình tu trang cao thành tu trang họ cao thành tu trang này tôm giáo này tôm yêu miền tu trang nhiều này tôm giáo này chân tệ và nếu bây giờ mà hải dân na nó họ non giáo này tôm giáo hang nó là nó hang giờ nó nhung dễ giờ vừa thảo vừa miền vừa con vừa ở sụt sim vừa xiên vừa nhung vừa xiên tay làm bà hai thành vốn tụ nó vừa hai nhưng cào thành tụ này vừa sự thiếu này vừa tại về lưu vừa tại quyền không bà ở hàng nó này con thiếu cào lồng như cháu này vừa thảo vừa miền vừa ở hàng ye tụ mài qua trên Việt Nam họ sáng tỏi này nếu vừa hít tụ trên Việt Nam trên Thái trên Lào họ sáng này nếu vừa căn nếu vừa xiên phủ này bà chân lao chân thay nhé giàu này phiêu giàu nếu vừa hít tu tôm giàu thành tu nếu vừa tại thiếu anh cháu tôi có chỉ tài vừa mà tao chân bè nên sẽ có nên chồn ham thiên hùng phải Giêsu ham rồi nó nên học sự chồn xiên thiên hùng phải Giêsu vì dù nên hít tu phủ như cháu cả thành tu nên ta xiên phù ewa nhị bún nhé phù nhé giáo nên xiên tung hung chỉ hàng mẹ giờ họ sáng tung hung chỉ hàng mẹ chứ có xiên hàng nên giờ họ sáng tung hung chỉ hàng mẹ nên hít tu Việt Nam nhé giáo anh có đúng tế nên chưa ai kịp Việt Nam nhé giáo mẹ nó dùn hoi nó chân Việt Nam chân Lào nhé giáo này nó vừa có lồng tế có thành tư trang tế nhị bún nhé nếu vừa hít tu tôm giò này nếu vừa chân khe Thái Ban như tôm giò này cao mình tự trang nếu vừa tại anh thím này tôm giò biển với miêu tại chỗ nếu vừa tại ấy trên này chỗ chứ mình thà chân Lào chân Thái chân Việt Nam này nếu vừa xiên này phủ này tu y xin lên hàng ở y xin y hàng này y xin bé lửa chiếc yết hàng ở lửa chiếc hàng liu nếu vừa tàu này lao nếu vừa sung thiếu ở hang nó vừa xiên phủ vừa tại xiên tỉnh phủ vừa tại cả đồng liu vừa bê thảo hang vừa xiêm miên chân khe nếu vừa tại thiếu được quân giáo nó thiếu biểu phủ liu Giêsu như chén xiên tô phụ thang như chén này nếu vừa tại bịa phù dành liu thang nó nông tòng bún với hít con xiên nhé yêu miền của trang mình này yêu trượt tận xiên nhé mất tòng nay còn mình tụi trang thì cháu tia phím mũi con mà nhung
mà nhung mặc sẽ sáng mà nhung chuyện sẽ sáng chia nhung vừa tai con yếm sầu nhiều kín chia phủ như sâu kín chia tai anh chia phiền chén nếu bữa sung thiếu ở nếu bữa sung thiếu bị na tông giáo mà ye con thảo cho họ sáng như cháu cho sạch cháu lò nó trên Việt Nam trên Việt Nam này nếu vừa như thế pung này nếu vừa tại xiên phủ tê này nếu vừa mai nếu vừa họ sáng như bà nếu vừa ít dần nếu vừa hít thu ai tông giáo Thái Lan như giáo này trên khe giáo này còn mình tu trang là vừa tại yếm này America tập trung này là vừa mình này là vừa trên Việt Nam tập trung như họ sáng này là vừa anh tại này America tập trung này hồ yếm này America tập trung này rồi họ sáng anh rồi chứ mình hồ thảo là vừa hay America và cao tu lồng mình Thái Lan ní phải hồ thảo chân khép và cao lồng là vừa hay mình Thái Lan biết tu này tông giáo em sẽ tía là vừa tại Hà Nội rồi ở nhiều năm tòng như xây vừa thảo vừa miền mưa con sẽ giảm lồng bia vừa ở sự tu sự lồng như cháu thành vừa hai hung hề đó nó trở tại quân vừa này thỉnh tu vừa lao này vừa trở hay ý sản tu bạch on hang tiền hỏi khâu chẳng hai thảo tài này vừa hết thỉnh vừa tuấn đôi nè là tổng con chỉ tại bình lùng bình đao bình ông thái giờ chiêu bình mảnh bể na ở thằng nói như vừa thảo vừa miền mưa tao phàn mày vừa hai tao bị hiếu thảo ở lùng cậu lùng chia như cháu vừa lùng rồi phải trên cặp hiếu trở mất tụ ngày mất tụ thủy xế hay nhung em chào tông mày vừa ý sản như trên đảng như hai ý sản như hai vừa miền mưa tông mày vừa mày chăm như con thảo si con tông vừa miền mưa mày vừa hiện xuống con ye tông hiếu cấp trên hiếu chỉ xin tại thành tỏi ước dùn ước tề xây lồng hà anh chào ye vừa thảo tông vừa miền mưa mà tề con ye anh kén chiếm sự lồng ô ước tề vừa hoàng trên hiện xuống hoàng liu như vậy mà cả nó anh chào tăng yếm tụi người này ye con tề vừa bị hiếu thằng này hít tung tề cháu mà cả vừa ngày cả lồng phải vừa số cả lồng vừa ở em sao mà tê tông vừa miền mưa con ye ở sữa thảo nhưng mà như tia phải như mưa tỏi dân xế mình ye chính ta hay xiên phủ nón tê yếm vừa sung hoàng tăng ít phát nên tê hỏa này ye vừa thảo vừa miền mưa ổ vừa kinh mà hung hề ổ em sao mà tê miền mưa ye hay mà tê miền mưa con ye mà cún này nhung ổ ye nói tôi nhỉ nè bà chân hoaเป็นhiếu bà ye mà cún vừa ý sản vừa mà cún vừa hung hề con nghe bà giang hai nàng nói vừa mà con bài hay nhung bà vừa chạm tới điều vừa mà làm sổ vừa thảo vừa thảo chia sổ dùn nó vừa mà hung hề tia ý con thân ái buồn thảo vừa miền mưa mà em thảo vừa miền mưa tổng vừa miền mưa con ý xiên nhung với nhung ở ý xiên tại lào ý nhà lồng nghe nè yếm con lồng ở bà chạm trên con phủ con quỳnh vừa biểu vừa quỳnh khâu như cho bà vừa chủ ở quỳnh khâu bà như phải vừa ở quỳnh khâu bà như ở thằng nó ở biểu tôi đút quỳnh tôi khâu bà như cho vừa lồng hải năm tòng này ye anh chào mai quang chào miền mưa con thảo ở ye chào miền mưa con thảo nữa con bà là đắp tình yêu lô này sự pin là ye tập chân này ý sản tu tập hệ nên chia tập chân hệ nên thiếu đắp tình yêu lô tập bà là thảo đắp tình yêu lô bà ở ý con mình là con này hung hề hả nhá bà mình ham mà cả tình yêu lô này chỉ mình đồng hành khâu mà sự hiếu tình yêu lô khâu cháu con thằng này ở vậy con tình yêu lô này ý sản bún quạt nó vừa mà tây miền này bún xiên con con tình yêu lô này mà tao mình thao liu tà gan tại quạt bún hiếu này sao con phao thìn tong bữa tà gan bữa mai mìnhจะthao quạt tà gan tai nó thang nó hay nhung hòa mình miền con thang nó gì hại mình miền con tình yêu lô này bữa cái thao chía
bữa thảo chăm tình á ồ Queen chăm tình á liu bà thiên tông nó chỉ ồ bà phụ như cháu này hai tụ nhé liu sau xe em mi phụ như tập phun này các năm thiên tông với những hệ thiên tông này các tụ đồng chỉ với ồ hắn rồi anh tùng ye chán để miền mưa nó có thảo bà lo đất để nhựa lô này tập chân hệ nên đứa thiên hùng bún như đất để nhựa lô vậy quang hiếu như nói con mấy cái hai ỏi này nhé nhưng con đất để nhựa lô ít chán này ít tiểu cháu của mẹ si con lùng tôi dùng thô có mẹ xuất cảnh khao mình tôi dùng thô có anh choáng có mẹ yếm mua cảnh khao bún nhuận búnว่าlùng bún dùng liêm nhận hoài chào anh choáng về yếm cảnh khao nàyไม่อยู่กันตรงไม่สวยจะbún nhuậnด้วยbúnไม่ตรงbúnไม่จังห้อยบúnอยู่เลี่ยมทำหางนั้นไปอย่างห้อยบúnอยู่เลี่ยมทำหางนะแม่ทุกคนอย่างห้อยหางนั้นไม่เสือนเปี้ยวนะแม่ตู้เสือนเปี้ยวเนี่ยไปให้ไม่สวยอย่างห้อยcảnh khao này búnแม่บúnอยู่เลี่ยมnhậnห้อยanh choáng nhậnห้อยnày mềm mà những cái này thong này này chế chỉnh là hồ này mình sầu tí như vậy con nữa nóนี่con hồ này hiếm mọi số này anh sao vậy anh con thì nó nhung chế rồi con nhiều tuổi nhiều tổ chiều quá nhiều tổ chiều quá chỗ hiểu mình suy kinh khao nhận thôi suy kinh khao này nhận thôi số là hồ á cũng nhiều chẳng hơi thui thằng hoàng cho nó thui hoàng mình nắm tay mình xỉu tí như vậy mà ỏi như vậy nhiều có mọi ỏi như con hăng nói như vậy con ham thảo thiêu tình yêu lộ con ham thảo con thiên hùng bún suy đứa hệ tình suy đó tình yêu lộ tình yêu gai nhá tình yêu lộ là mong nghề sẽ con tông nhận thôi vì mình đó mình nhận liu nắm hay là xuất vợ sẽ con tình yêu lộ nắm con tình yêu lộ hăng mai siêu suy hỏi siêu khâu nàn như cháu cào khâu chỉ vui chẳngอย่างเป็นเสียจังจุ่มเมียนเหมบัวเมียนหมางฟ้าเหมยบัวจุ่มสินจุ่มยานkhâu như cháu nàyบัวอย่างเป็นนะphủ conบัวtuอีจันนะบัวเก่าหลงเจียทั้งโนนะphủ như vậyนี่có thảoทั้งโนนี่có hiểuบัวไม่ยี่แมงทอดแซงเป็นเมียนะแมงลงเชียตะยัดหัวแมงลงเชียตะยัดหัวจะยุ่งบวมสุยมไอเข้าแต่ปุยจ่ายไหนถ้านั้นหล่อนี่ก็เหี่ยวเบื่อหลงกงตาอีจันเจ้าตัวไงตาอยู่แต่กองถาวสุกงตาตัวไงเจ้าเองชาวเบื่อทอดแซงเป็นเมียนนายเบื่อสุกงตาเหลี่ยมเหี้ยวแปลงเหี้ยวแต่สุกงตาตุซ้ำเจียบัวไม้เมียนมาเนี่ยเปื่อนซินนะเจียนแปลว่าก็ human body บัวไม้เมียนเนี่ยเปื่อนซินนะฝูก้องบุษกงตะนะตุโลเจียตุซ้ำเจียตั้งนอนเนี่ยก้องเท้าบัวลมจอยอสูรสุนทรนะยี่ก้องเท้าบัวลมจอยอสูรปีย้อนจัวนะchiến chia bữa sự bình thường thằng này ở sự tham thảo nông tòng này chiến đồng hải phun bữa phụ đi con mê ý chán mê đồng hải khâu bà mẹ sự tía mẹ sự bình thường thảo cùng tại như cháu ở sự lồng dầu tùng cùng tại như cháu mê ý chán mẹ phun xin đồng hải chùm đồng hải khâu và mẹ dầu cùng tại cầu tự tham chia sự con mình ở dầu cùng tại nó mẹ sự bị nhớ thảo năm tòng này con bị nhớ thảo năm tòng này con mẹ hai khâu hai ông bà mới cầm dìa mẹ thọ sen dìa vừa ai vừa khâu để vừa trái này con mẹ ở sự cầm dìa chiều vừa thọ sen dìa ai khâu để vừa trái dìa ai để khâu để vừa trái mình nó này con máu nghề hai từ xưa đã Queen hai bà nó Queen hai bà ai thì vui chạy thọ sen gì ai thì vui chạy con chia thảo vừa nhận mười nhé ý sản yếm con nghiệm năm tòng em phụ niên con thảo thọ sen
gì ai ưu tế khâu tế bữa trái nó thì con như mình này siêu khâu như cháu xiêm xinh này hai xóm xiên thì cháu này yếu hai con mượn gì này bữa thảo bữa miền mưa dù ham thảo con ai tế bữa trái này mà dịch trái thoát sang bữa trái thoát sangเป็นหมู่มาแสงคู่อ๋อหมู่มาแสงคู่เหมือนห้ามกาเจ้ตุงหยุ่งห้องแก่งกล้วยหยุ่งห้องไหนเปเสียมสิ่งตรงหายออกสู่เมียนเพื่อนสู่เมียนงานเป็นเพื่อนางคงหยันอ้อนห้างหยันอ้อนไหนเพื่อมาเตหรือว่าหยันยุ่งก็ได้ไม่จางโลไม่จองละหายไม่ยาไหลเจ้าแต่quyết là vì nhà nàng như xin thông người ta tài nữa liu để xiêm chinh hai con gì mà cần tham chỉ tai thọ xanhเป็นđọt nạn miênตัวnạn miên ở ngõ mai miên chịu cầu kế ngọn hăng hay nhận cái này ồ sẽ có ngọn hăng anh bề si mai anh suy đưa siêu suy niệm ở siêu suy niệm tế bữa rồi hít tu con những hai con dính như này đau tình bữa rồi bị nhớ thảo con tế xiêm chinh này nó hay khâu ở tế này y trái dừng thọ xanh thảo đót thảo tình nhớ lô này tếยึดtrái này khâu chia tế này chia thang nó phủ con mê anh nuôi bà y sàn mọi chỗ bà mà chỗ xiêm thảo chỗ thọ xanh đót ai tế bữa trái khâu tế bữa trái liu mẹ lồng đống mà hay y sàn xế này mà hay số tụm cùng ta ta như tại số con số tụm cùng ta như cháu cùng buồn miền mười bị nhớ ở điều này con mẹ ở lồng mình tháo như tập cung xế này mẹ hay tu phiêu mà hay tu mình cứ tháo như tập cung nhớ ở mình nó con liu tan nên con tháo mẹนั่นsẽ ye phiền hăng mẹ vừa tao phiền hăng nhớ ởนี่con mẹ ở lồng đống mẹ sẽ phiêu tháo mẹ ở clean mẹ tông mẹ ở clean tháo mẹ hăng tỏi clean tháo mẹ toàn chơi vừa tự nhiên mẹ chủ bị nhớ tháo không như cháu mẹ bị nhớ tháo không như cháu mẹ tu khang mẹ toàn chơi tu khang mẹ miền mưa trên xe vừa là vừa hiện chúng tháo cho mẹ chỗ cùng ta về chủ vừa miền man tàu này phủ con nhẹ giàu biết ni farm trái này mai này trái này trái chịu trái tùng tê trái này precepts này nó nên ta conแต่ปูเหมือนเยอะม้วนเบื่อแต่ทอดแซงยี่ไอ้แต่ปุยจ่ายเนี่ยทางนอนี่ก็เห็นเบื่อหลงอีจันเสียเฟียวว่าตัวง่ายออกตัวง่ายเมย์จู่หัวเฟียวเมย์จู่เบื่อเมย์ตอนช่วยเมย์จู่เบื่อเมย์เอาช่วยจู่เบื่อเมย์มีเหมือนเช่นเช็คชัดเจนไม่เฟียวออกส่วนเองก้องถาวก้องเมื่อเบื่อจางลงก้องphủก้องนี่เนี่ยยาวเหมือนเสือกงตาเนาะตรงว่าเบื่อนั้นเบื่อซอเบื่อนั้นนี่ตายยังบุปผาเตะไหนเบื่อฝูนี่เจ้าเสือกงตาเตะไหนเบื่อให้ตู้เป็นฝูอย่าให้เพียวตู้สู่ทอแสงอย่าไอ้เข้าแต่ปุยใจไอ้ชาวให้ตู้มีเท่านี้แต่ปุงทำไมตู้หลงนี่เจ้าอ๋อนี่ก้องที่เจ้าเท่านี้แต่ปุงอย่าลืมตู้หลงไหนทั้งนอเบื่อจะมีเชี่ยวถาวก้องตีน้ำยาวอ๋อตีน้ำยาวในช้ำติ่งอ๋อยมหนุ่มดีได้บุญเมียนเสียนอีสันน้ำเจ้าบุญเมียนเสียนลูกเว้นยาวทินยาวทินต้องแต่เยซูไฟทินหุงไฟผูทางแต่น่ะทินยี่ยาวเสียงเสียผูยี่ยาวเสียงแต่นั้นแต่กลิ่นเขายี่เจ้าเปล่ามันทุกหน่อนั้นสี่ก้องตะหอยตะอ๋อยี่ตรงยี่ก้องถาวบุญเมียนเมื่อบุญไม่ลงยี่เจ้าลมจอยให้ยุ่งกับหลงเกียvừa tại than vừa thảo vừa miền mưaว่าอ๋อนี่ก้องvừaให้เรา走ทุกกงตุ่มกงตาอ๋อนี่ก้องvừa mai phủก้องvừa maiเปิดสินีเจ้าvừaให้走ทุกตุ่มกงตาโทเจียอ๋อphủเนี่ยตุ่มกงตาnày vừaนี่เจ้าเรา走ตามก้องvừaเช่นนี่เจ้าเรา走vừaสุดทอแสงยี่ไอแต่ปุยจ่ายทั้งเรียวvừa biếtเช่นหึงจ่ายvừaเสียvừaให้มีเท่านี้แต่ปุงเนี่ยเบื่อหลงต้มกงตานี่ก้องเท้าบุญสิงนะ
bữa hi tu nào bữa lại tu biên sinh cái này phung mảng này mảng tu trắng vật ngoài luồng vật hà đau mảng tu trắng đồ này hang này con biên sinh cái này phung non sinh này cả mảng tu trắng chia cả mảng tu cô chia nó bữa này giờ mình sẽ công tác là bữa non sinh cái này phung non sinh giang tại cao trắng chia này cao luồng chia anh sao này con biểu sinh nó ở bữa miền man này sinh này bây giờ nhẹ cháu bị toàn chơi bị trên tia trên ba cái chúng bữa miền mưa trên xe những quyển xin này miền man những quyển xin này bữa phủ những cháu sẽ công tác bữa xin này con hang bữa khói nó trắng hang nó bữa chỗ công tác bữa rồi bữa trên xe chút chỗ công tác bữa trên xe này những chúng phủ những cháu chỗ công tác này bữa to dày mình phủ những tập trung liều bữa miền mưa bữa tu bèn on bữa miền mưa trên xe tu lồng dày ngọn này con dừng bây giờ xin này con đồng Việt Nam tôm giang này vừa miền giang kia sẽ giang này phụng con miền giang này lồng cái tôm khói thô chiếu ở này con thằng nó vừa hay to tốt hỏi chăm mình ở này con thằng này thế cháu nó chăm hay con dình điều ứng gì con thằng này vừa thảo vừa miền mưa vừa kín mà cá lồng cái mình quyền không phải như giàu phải lồng cái phủ tôm giàu này sau công tác mình tuần tu vừa khâu dự điều như cháu tuần tu vừa khâu nàn tòng dình điều vừa hai tụ đồng dự điều vừa anh hay sau công tác tại tòa chân vì ông thái trả phim vươn số quay của ông thái trả phim vươn sau này liềm với ông thái trả phim to dình yên dình mình vừa hai to tu dình này ha nó tuần tu đứt vừa bình cha sẽ chưa dình vừa hai mình đứt dình họ hang nó vừa tham tài cả kinh tài lồng hải họ ye khi tụi con hang nó là ý con hang nó có lồng na họ ý kinh tài ye lồng nay ý step của thảo của miền mưa lồng roi tổng hiếu họ vừa hai năm phiền mày vừa hiếu tế lồng roi xào chân ye cặp hiếu chỗ mày vừa hiếu tế lồng roi hộ sai chia hộ ye hộ nhớ hộ ye mua hai con đồng nay phải ye ta hộ chứ mình ye chỗ chứ mình phụ như giáo bữa số công tác bữa số chứ mình bữa hộ chứ mình công tác chăm chứ mình bữa hiu chứ mình chăm chứ mình thằng nó chăm chứ mình là hai con gì ngọ sự kinh chăm hay tu kinh tu chăm hay nhé nên chỉ ye sinh ở con thảo phụ như vậy bữa thảo bữa miền mưa bị nhớ thằng nó là ye con thảo bữa thảo bữa miền mưa con ye tu số chia tu sim chia tông ye con cái tài để cho vừa lồng giải cặp chân số á phụ như giáo này tao bây giờ lồng nhé bướm mai mảng phụ nín cho như này suy tỉnh suy dầu xuân dầu tổ miền phụ thằng nó bữa phụ dầu công tác như miền tao giờ chế vi trên xe gì tao giờ chế vi miền mưa gì bướm mai đứa tuần tao bữa tao ở lồng bữa chín tao sáu bữa dầu công tác này bữa chế dầu này tao bây giờ lồng dình tông hiếu dấu dình hai cái tề lồng roi thành chiến vừa tỏi hai cái tề lồng roi sượt tài liều vừa anh vừa trên tao sượt tài tại anh vừa trên vừa hai cái tề mình ở hay những giảm không hề chưa tu vừa số này vừa tu nhé vừa hộ này vừa tu nhé nó hay phụ như giáo này chẳng lồng ở phụ tông giáo này số công tác mai xin mai nhàn nhà lùng nhớ ổ bố quân sẽ cặp chân số mai xin mai nhàn nhà lùng nhé liu mai xin mai nhàn xiên tự xin nhàn nhà lùng nhé với chung mưa xiên tự xin nhàn lò nó mà bố quân tòm bị chạ số cặp chân sẽ lùng hiếu số này tụ nhé mười bữa bị hiếu thảo ở lùng tổng công tác mai xin nhàn bữa xiên tự xin nhàn hát tao yến sẽ đương với xin nhàn hát tao xiên tự xin nhàn dùn mẹ vừa anh lồng với xin nhàn anh thêm tu với xin nhàn nhẹ công tác vào anh cao tu tham thằng nó mẹ vừa cho tu sẽ tài trợ tu hiếu lồng rồi anh cao tu tham ở hàng nó như hiện tại con tế quả tại quảng thảo vương nhân mùa vừa lồng công tác tu ngày in hoi chỗ chỉ con chỗ vừa nhẹ khâu nhẹ cho chỗ trên nhẹ đứt chân mình lồng như cháu mình tài cái tài á vừa mất số này phụ nên là con mẹ mất số
in hoi cha anh hi tế ngài hàng hoi anh cha hàng hoi anh hi tế sầu hoi anh cha sầu hoi anh hi tế mấy quang hiện hàng mấy ngài hiện hàng mấy anh cha hiện hàng nhé ngài y hàng cha y hàng nhé khâu ở này con không để cho tao tia mà cần tia nên tại nó con liều hang nó sẽ vui lòng rồi liều nó hiếu tại số nó công tác họ nó công tác nó số từ mình ye sẽ vừa thảo vui miền mưa ồ ye số những mày tham co ye tu số chỉ tại như cháu tông cha số sẽ như cháu ye tu lòng hiếu thành miền mưa tu số hay những mấy những ye số từ mình bà bu con lòng sinh làm phim số tại như cháu này sắm tế số tế hang ye thành tu miền mưa nha thành chỉ tại như sẽ hồ y tu thành chỉ tại tế những hai miền mưa con mẹ thành ye này kinh sức vài có ye mọi lòng mẹ thành này những hai con họ ye hai tao miền mưa ye tu lòng hiếu thành tài hai thành tu đồng hai tế miền mưa tao lại con lén xin ha họ ye hai tao con ye mẹ thành lý này vài có bia này những hai miền con họ thang nó anh giờ nó nhung xí sẽ vừa thảo của miền mưa con ô ye tông cha châu cung thành miền mưa cháu ye tu thành bự xía miền mưa anh ấy nhé dồn điên hắn tài con anh bị hiếu thảo này khâu nàn thì cháu ở nàn xin hỏi buông bước khâu nàn hỏi buông háo tỏi để khâu nàn này ye tu siêu chia ta hai nàn tu lũng ye sửa tu tài che tu lũng che tu đút khâu như cháu anh vừa gái hiên con mình tu thảo phủ như tập phun này vừa mình cái thảo vừa vừa mà quậy như tu bà chén nó vừa sửa chia tài ye vừa tu quang chén con tại vừa mà làm tòng con khảo tụ uyên tham tụ nhé năm giờ này kinh mãi chiên nhé hai gì con tại chỉ năm tòng bên bụng mạng qua nó nói gì tu năm tòng này được năm giờ này vừa sửa tại hai mình tụ thành tụ vừa nhé thành tụ miền mưa trên xe nhé ye sinh tai than năm phiền con năm công tác ở tại vừa thảo vừa miền mưa mẹ vừa lồng rồi chả chiến sầu ở giờ này vừa sầu công tác này vừa nó sử dụng màu như cháu nó sử dụng dưới như cháu vừa cần chào thức dưới ya lồng vừa mai xin mai nhàn ya lồng vừa mai xin mai nhàn vừa ăn sụp chi miên vừa mai thông minh vừa ăn sụp chi miên sau vừa màng có vừa ăn sụp nhẹ miên vì chú vừa sầu công tác này vừa kính lồng như cháu ở vừa lồng như cháu vừa là khu vừa quay như cháu màng miền phòng mình cháu để cháu vừa là khu này vừa lồng rồi con mày thành mẹ vừa lồng vừa này ha miền húng vừa à vì chú sẽ miền ỏi húng miền chôm nhắn sẽ có miền vì chú miền ỏi chôm vừa rồi vừa sẽ ăn hết mà tao vừa rồi vừa sẽ ăn hết vừa rồi vừa ăn hết và miền màng vừa sẽ có ô nài miền sẽ miền màng tai miền ở dưới nhé thằng nó vừa mà hiếu sẽ vừa làm giải vừa tỏi vừa ở nó nói vừa thảo vừa miền mưa thằng nó sợ tôi mình vừa ở thằng nó vừa con nằm tòng chiến nhé vừa miền mưa Isan yêu miền của giang miu mà năm con này mày vừa ở lồng lọ nó lồng roi chảo trên dìa cắp hiếu cắp cha cắp sẽ con dìa đuông vừa tại mình tu sẽ dìa đuông với nhàn tại lồng với nhàn sẽ dìa con này skin vừa skin cắp cha cắp sẽ vừa ở cắp cha cắp sẽ nó Isan mày để đào tới hiện nhung yếm pun yếm mày bây giờ phiền con tế bào qua mày phiền như này qua mày thằng con phòng nào qua ở mày vừa phiêu trên này phùng dần tài hết chết mày bây vừa yếm này miều niềm chinh con gì hai tao mày vừa hai ta này niềm chinh vừa ta này niềm chinh tới hiện vừa mà năm con mày miều vừa mày vừa yếm hai năm tập pung yếm hai năm ung yếm năm tòng sẽ vừa chuang Isan cái mày miều chăm mày nôm nay mình tuy nhiên miều mày vừa cặp chiến nó mày vừa yếm chiến miều niềm chinh liu phù chiều cầu vừa khoáng tỏi liu thang vừa ta nay miều nhẹ miên yếm nay miều nhẹ miên vừa tay yếm thôi niệm anh sầu ya y dừng chinh
อีจานนี้เพื่อนหนิมเพื่อถึงจริงออกเพื่อปานจริงลุงดอมลุงอ่านลุงเหมือนหนิมแต่จริงนะไม่เบื่อใต้สายเบื่อหนิมเทงเสียงเบื่อยึดซุ้มเมียนช้ำเนี่ยข้างนอกไม่เบื่อหาตาให้เช่นเบื่อเล่นเจ้เช่นเบื่อแต่phụ lên chết chỉ cầu vừa nhẹ ổ lò nó mày vừa cặp nhiều tài cặp chân bún chân để cùng ta xin tài liu lò nó vừa nhìn chinh thèm chân vừa liu mày vừa yếm mày vừa hát năm tòng này mày vừa xài tùng hiếu giờ này y vừa mày hang nó vừa xài cặp hiếu giờ ở muốn sự xịn nhân nè sự xịn vừa cho liu nó mày vừa niệm chiên nè hang như con chỉ tài vừa giờ niệm chiên tổng giờ này phụ như giờ này vừa giờ niệm chiên vừa yếm chú trái thiên tòng như trái này thành thảo của giết để nhựa lô gì nhẹ vốn số ship của tề muộn nhẹ miên nào tổng vụ con vừa ship được quân giờ ship tề miên này là vốn số giờ vừa giờ niệm chiên niệm như tài hung vừa thiên hung vừa yết dung phạm sinh phạm phu vừa này thành gì nhẹ thành thảo của giết để nhựa lô nhẹ mà vốn số tài để sành khu số lồng sành khu như nhẹ số bền liu chiên này mày đau mày năng mà vừa ở niệm đau vừa cặp chân siêu chất kinh sơ mình bà ý sản yết tiêu chiên này yết mông niệm như chiên như vừa mai liu vừa năm siêu niệm xe tông yết tiêu chiên như vừa mai phải năng thảo chú chiếu hỏa nhé chiên chiếu này vừa mai họ thằng nó này đồng này cũng hề mai họ liu bà vừa chỗ này vừa chủ bữa ấy tụi cháu sẽ chơi bữa cháu bữa chú nó có hỏi tao có bữa lồng sẽ chơi cháu bữa áo tụi cháu nhé bữa chú phù nín tụ phù nín nhà chú em thì cháu cháu ở ta bữa hàng nào bữa ấy chứ này cháu phù con tụ nhé bữa là tụ nhé bữa cháu chơi tài thành bèn xin nó hai này tụ nhé liu xin nhàn nó hai bữa bận chén tiêu phí nó bữa cháu tài kinh hoàng suy nó bữa như vậy nó bữa đứa quặn như phiền này mày vừa hoàng liu mày vừa phiền tề form ta gang phùng dẫn tài liu hang nó y vừa chăm vừa slang vừa mà anh niệm tiêu kinh quá y vừa liu mày vừa hai tu niệm kinh này vừa yếm mỹ béo và niệm tu mày vừa yếm mỹ chia đông hàng nếu chia mình hắn tòng vừa tình cứu chia tài phải bị chia mình với niệm nhà tu yếm vừa sờ công với niệm nhà tu ở vốn niệm kinh tại yếm với kên chào hồng nam y nông tòng này ha vừa mình chế bùi như tòng ở chào bùi tòng này vốn niệm kinh chào yếm với kên niệm kinh ha thì mình có thể này bây giờ niệm tự kinh nha vừa mai miu vừa chả chân miu yếm với miu niệm kinh lủng cao lủng vừa mai là vừa yếm cho giờ năm tòng bữa niệm nhà tôi nhé chỉ có tỷ năm tòng tại để bữa đây niệm tí nhé họ ê rồi cùng ta như cháu mình tôi như cháu ồ y vừa thảo bố nhận mùa hang nó mày vừa sẽ chết như vừa y thêm chiều vừa thảo bố nhận mùa con phùng xin nhàn bịa miu rồi cùng ta như nhàn phù như giàu này rồi cùng ta bịa miu như cùng ta xin nhàn này bữa sự lồng tất xin nhá ổ dễ quay lồng bữa ở lồng hăng hải lồng dễ ổ bữa miền pun xin nhàn bữa dầu công tác thành miền nha liu dầu công tác thành miền sẽ hướng bạn nam miền bữa niệm kinh thành miền liu tề nhàn bữa bị tài bữa hết miền thành bữa miền cho nó liu sẽ con đua mẹ bữa hát to bị hiếu thảo ở lồng tùng bữa cấp kinh lồng hiếu dầu tỉnh bữa tề đỏ nó hai chỗ tôi mình nghe ý kiến con một bữa ý làng tu con ý làng tại đúng là ý cảnh chỗ dính sẽ mấy bữa sau khi các chiến bữa ến nom chào mượn nát chỗ là bữa mình tôi nhớ ổ ý tu chỗ chỉ ta khi tu mình tôi nhớ sai con bữa thảo bữa miền mưa nom chào này giờ lồng như cháu tụi con chỉ tay này anh chào bữa đúng là bữa mai chín mai nhànไปthảo bữa sĩ miên nào lồng bữa che tung nhung hồng này bữa giờ sử lồng xin lồng nhàn lồng chiều chỗ hang nó bữa trốn thì giờ này bữa sử lồng thì cháu anh mai chí nhung này
mai lùng như cháu này ngay xong gì họ thỉnh vui che khâu như cháu này đứa vướng ngoài cháu này thỉnh tu tham chỉ chung hay xong gì vừa con thằng này vừa thảo vừa miền mưa nó tông về vừa miền mưa hay tao tông vừa con nhung cái tình sam số để vừa mày vừa à quân liệu năm nhớ tài như con sam số như miền này mày vừa xin miền này sẽ chế vừa xiên tiền năm giàu miền năm giàu ya con phiền hang nhỏ mày vừa ở lồng thỉnh hay nhung như vừa ya hay mình đứa phụ như cháu na hay thỉnh tụng vừa phiền hang dễ ổ về dù hay con nó niềm kinh như cháu này liêm như tài hùng vừa yếm thiên này xuống thỉnh dễ thiên hùng vừa xuống thỉnh dễ hay yếm cho con quậy con vừa xiên như lại thì sinh hiền và cha và vừa cho khơi phụ như sơ ổ cái con thao khơi phụ như sơ mà vừa miền ý chán này mai miền chấm nè con ye hay nhung ya hiu như là hiu ở sẽ có hàng nó một con vừa hiu nhé nhưng nó mới vừa ấm số con ye mọi số xiên phủ phải ấm số xiên này số dầu này số dầu này thì cho là bút quảng thì cho ở thế và này chấm hay con gì hiu nó ye anh vừa thảo vừa nhìn vừa con mới vừa hai năm tòng ye con tài như vậy này tham tài như vậy này mày vừa bị nhau mày vừa cần liền chế vừa chủ khu à này ồ yến sẽ con tài xài sẽ con tài phô hà tao với chẳng đồng ồ vừa làm giỏi tốt đồng như cho hăng làm giỏi sau đồng như cho hăng vừa hí tốt đồng tệ vừa làm giỏi thành kiến vừa hay con sắm như chế tài nhiều tệ vừa sự này chiên vừa sẽ trở giỏi cho vừa phải con cha như cho vừa nhất con chỉ chú chủ phụ như cho nó ý chán vừa hai người con như ổ vì dù vừa lồng công tác lồng chỉ vừa tại sự ý nó tầm giáo phụ tầm giáo này mình sẽ con vừa hát tao pin con và phun chủ đưa chỉ chú chủ này phụ như giáo nó cái yên vừa chiếm sự lồng phụ như cha nó chỉ ổ dễ về phụ phun vừa dầu đưa phun vừa dễ về phụ nên cho suy vừa phụ những về nên cho suy bảo vệ chủ yểm kiên như cháu này đứa yểm kiên như cháu này nên mai chỉ rằng chỉ yểm như tài thong vừa chỉ rằng chỉ yểm như tài đứa tài tam vừa hăng nọ về chủ phù nên hai mình tự tháo này nên quản liu nên nên để cháu mình nên cho sang mình tự tháo bên phù đã tụ để công tác bảo nên sẽ tài khi tu hăng này cháu vừa lồng này vừa ý kiến như cháu được cháu vốn tu con hòa phun phủ như cháu tu con hòa sự sự như cháu con hòa sự sự như cháu nó đưa tùng qua vừa con hòa tổng thì công tác của này đưa quả rồi cái vừa lùng thao phủ như cháu nó tùng vừa con tấn thế này cần hỏi vừa cần hỏi vừa tu con ý chẳng vừa yang kiên cho tài suy niệm thăng em mai tổng bữa nay cái là tu hai mình thông ổ điều ứng thế cho nó xăm co yếm hay con gì điều nào y con thằng này vừa thảo vui miền mùa vừa ở lồng nằm dài tổng hiếu y chẳng tu xuyên tu ngày y chơi ngày để chơi vừa chưa thảo sản nhà vừa đại biểu đứt khâu như cháu vừa lồng như cháu này vừa chưa thảo sản nhà ni cắn tay vừa lồng vừa đại sản in nằm giáo này mình y tu tổng này thằng y sẽ tiền nằm giáo y con vừa mới y chữ chăm chỉ ở yếm này đồng đi mai miên man xiên cụ chong lô hai xiên nhung hong mai dính hay con dính ở liu non thế này con thằng này anh chỉ tại vì con thảo linh chế con ít chiều phụ như cháu vừa走công tác này vừa bê thản hang bì xia xuất kèng bùi ấm xuất xét miền khu ở tùng hang vừa miền ô hang vừa mưa tỏi xiên Giêsu xiên hay nhung lô hai vừa chạy miền khu quảng phải tạo miền nền tài miền vừa sự chạy miền khu thì cho đúng sự số vừa nhất xiên phù này vừa nhất béo miền gì miền vừa số cùng tại xuống thành gì miền tùng hay tao con đưa nhẹ bùng với trà phim tổ nàn kia phan can chiều là hắn để bây giờ thành dình miệng muốn chủ mạnh thì cho chủ vườn siết ton tông vườn siết ton vừa bê thảo vừa sĩ miên giờ vườn siết ton
vừa xuất kèng trốn nàng bến tờ miền chẹ vừa miền khu và để cho vừa giờ tia chiều ma như miền vừa mưa tỏi miền là sẽ chế vừa giờ ton mưa tỏi miền vừa ấm rụt chẹ vừa mưa tỏi xịn như mưa tỏi miền khu quảng để cho vừa ấm rụt giờ vừa dù vừa yes phủ như cho chỗ công ta phù nên tại thành vừa tim dính để cho miệng vừa yes chỗ đồng nên tại đồng như cho nên tại dính liều thành trên vừa che trên vừa hoài cho mình vừa mưa tỏi xuống tu đồng dính vốn chỗ cầm dìa con ta mưa tỏi nênตอนนี้เสียนี่นินตายมินที่ได้เป็นตัวนั้นเมียนตายหอยบัวตายอุดบัวห่างต่อยแต่เมื่อบัวนั้นเสียห่างเนาะแต่ไหนเยก้องท่านให้บัวเท้าบัวเมียนเมื่อทำตาเซบัวลมจอยกับน้ำเหี้ยวตรงเหี้ยวยิงให้ก้องเสียงโอไม่บัวตาเต้าเมียนเมื่อตาเต้าไม่ชงมิงบัวก็เมียนไม่ก็เมียนเนี่ยชงมิงออกลมจอยจอมเบียว่าเสียนเนี่ยชงมิงเหี้ยวกับตายvừa cạo tiếng sờ na thành vừa diều về vừa nhiệt xuống xiêm nhỉ tiếng yêu miền vừa tùng non giàu tùng vừa con ở lồng chiều vừa tùng nai tùng vừa con tùng hiếu sờ tụ lồng chiều vừa tùng nai liều bùn vừa xuống ở trụ đầm giỏi các đồng hiếu ồ